Sau vài giây suy nghĩ, Ẩn Hiệp nhắn thêm, nhưng mà, tôi cũng biết về cô ta. Cô ta đáng bị như vậy, cứ yên tâm, tôi sẽ lo liệu mọi việc. Sau khi kết thúc cuộc trò chuyện với Ẩn Hiệp, Trương Dịch cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Từ Khả Hân hiện đã có thẻ xanh tại Mỹ, vì thế dù dư luận trong nước có phẫn nộ đến đâu, hay truyền thông có lên án mạnh mẽ đến mức nào cũng không thể gây áp lực pháp lý đối với cô ta. Đó chính là lý do cô ta dám ngang ngược, bất chấp tất cả. Nếu luật pháp không thể chạm tới thì sẽ phải dùng đến những cách khác. Sáng hôm sau, Hội nghị Internet toàn quốc chính thức khai mạc. Cuộc họp kéo dài trong một tuần, với rất nhiều chủ đề được đưa ra thảo luận, nhưng ngày đầu tiên sẽ là buổi họp toàn thể để công bố tinh thần hội nghị. Khi Trương Dịch tỉnh dậy, hai cô gái lập tức đến giúp hắn mặc đồ. Họ rất tận tâm với Trương Dịch, dù kỹ năng không quá thuần thục nhưng vẫn cố gắng hết sức để giúp hắn chỉnh trang quần áo và thắt cà vạt. Được phục vụ một người như Trương Dịch, một huyền thoại trong giới doanh nhân là cơ hội hiếm có mà không phải ai cũng có được. Trong tương lai, họ thậm chí có thể tự hào kể lại câu chuyện này với chồng và con của mình, rằng họ từng có những khoảnh khắc gần gũi với một người vĩ đại như vậy. Trương Dịch mặc bộ vest xanh sẫm được thiết kế riêng bởi một nhà thiết kế người Ý. Bộ vest ôm sát dáng người, khiến hắn trông rất phong độ và thoải mái. Đứng trước gương, hình ảnh của hắn càng toát lên vẻ chín chắn và trang nghiêm. Tuy nhiên, khuôn mặt của hắn vẫn giữ nét tươi tắn, có chút tự tin ngạo nghễ, không mang vẻ nghiêm nghị thường thấy ở những doanh nhân thành đạt. Dù là một ông trùm trong giới kinh doanh, Trương Dịch hiếm khi tỏ ra kiêu ngạo trước cấp dưới. Phong thái của hắn rất tự nhiên, gần gũi, không có vẻ gì là xa cách. Nhưng điều quan trọng nhất là hắn có tiền và còn rất đẹp trai. Khi hắn bước xuống dưới, được đội ngũ bảo vệ hộ tống, Từ Bình đã đứng chờ sẵn từ sớm. Tổng giám đốc Trương, anh đến rồi, xe đã chuẩn bị sẵn sàng. Hôm nay, Từ Bình cũng diện một bộ vest, nhưng bộ râu dê của hắn ta trông hơi không hợp với trang phục trang trọng này. Trương Dịch cười nhạt, hôm nay cậu còn đặc biệt đến đón tôi nữa à? Đúng rồi, là chủ nhà, tôi phải phục vụ thần tượng của mình thật chu đáo chứ, Từ Bình nói với vẻ đầy tự hào. Trương Dịch hiểu rõ rằng Từ Bình có thể thực sự kính trọng A Hanh, nhưng chắc chắn cũng có ý định dựa vào mối quan hệ này để khuếch trương thanh thế của mình. Dù sao, việc có thể tiếp cận được Trương Dịch, người đứng đầu tập đoàn Thịnh Thế là điều mà rất nhiều doanh nhân mơ ước. Trương Dịch cảm thấy khá ấn tượng với Từ Bình. Hắn ta có thân thế và địa vị xứng đáng để làm bạn với Trương Dịch, lại rất biết cách làm vừa lòng người khác. Nếu có cơ hội, Trương Dịch không ngại gì việc nâng đỡ hắn ta thêm chút nữa. Anh dẫn theo hai người đi cùng chúng tôi là đủ, những người còn lại ở lại khách sạn, Trương Dịch hờ hững dặn đội trưởng bảo vệ Lưu Tử Hào. Nơi họ sắp đến để tham dự hội nghị là chốn tập trung của những nhân vật hàng đầu. Mang theo quá đông người chỉ khiến người khác cảm thấy mình đang khoe mẽ. Người có thực lực thật sự thì không cần dùng đến những chiêu trò phô trương như vậy. Hơn nữa, Trương Dịch muốn âm thầm quan sát tình hình, xem thái độ của các quan chức và lãnh đạo ngành về sự kiện tranh chấp lần này rồi mới quyết định cách can thiệp phù hợp. Khách sạn Red S nằm ngay trên tuyến đường vành đai 2 của Bắc Kinh, nên chỉ mất hơn 20 phút để họ đến được trung tâm hội nghị. Hội nghị chính thức bắt đầu lúc 10 giờ sáng, nhưng Trương Dịch đến nơi vào khoảng 9 giờ. Nội dung cuộc họp buổi sáng không có gì quá bất ngờ. Mọi người đều biết sẽ là những thông điệp mang tính chiến lược, cùng với việc thảo luận về những thách thức và cơ hội trong phát triển mạng lưới hiện nay. Những điều đó đều là lý thuyết, những vấn đề thật sự quan trọng không bao giờ được đưa ra trước đông đảo người tham dự. Thông thường, việc nhỏ thì mở hội lớn, việc lớn thì họp kín. Những quyết định trọng yếu luôn được đưa ra chỉ trong cuộc họp giữa vài người có quyền lực thực sự. Khi họ xuống xe, bên ngoài đã đông đúc như một biển người. Có ít nhất 200-300 phóng viên từ các báo đài lớn đang giơ máy ảnh, máy quay phỏng vấn những người đến tham dự. Liên tục có những nhân vật mặc vest đen từ các ngành khác nhau xuất hiện, bước lên những bậc thang cao để tiến vào trung tâm hội nghị. Trương Dịch và Từ Bình đến nhưng không thu hút quá nhiều sự chú ý. Dù sao, cả hai trông khá trẻ trung, không giống những ông chủ lớn đã thành danh, mà có vẻ giống con cháu của họ hơn. Trương Dịch với dáng vẻ cao lớn, gương mặt sắc sảo, vóc dáng 1m85, thậm chí khiến nhiều người lầm tưởng hắn là một ngôi sao trẻ của công ty giải trí nào đó. Do hội nghị lần này có tới 400-500 doanh nghiệp và tổ chức lớn được mời, sự xuất hiện của những gương mặt mới lạ không có gì bất thường. Hừ, nhìn mấy ông già này mà xem, chẳng coi ai ra gì, Từ Bình cười lạnh lùng. Trương Dịch liếc hắn ta một cái, thản nhiên nói, họ không coi cậu ra gì thôi, vì chẳng ai ở đây biết tôi là ai cả. Từ Bình ngẩn ra, rồi ngẫm nghĩ thấy cũng đúng. Trương Dịch vừa nói vừa lấy chiếc thẻ mời mà ban tổ chức đã gửi trước đó, đeo lên cổ. Trên tấm thẻ xanh lam, dòng chữ ghi rõ ràng, khách mời đặc biệt của hội nghị Internet toàn quốc, Trương Dịch. Những danh xưng khác đều không cần thiết, bởi vì ở đây, những ai đủ tư cách tham dự, tên tuổi của họ đều có sức nặng hơn bất kỳ chức danh nào. Trương Dịch bảo Lưu Tử Hào đưa xe vào bãi đậu và đợi họ ra. Sau đó, hắn cùng Từ Bình đi qua cửa kiểm tra an ninh và tiến vào trung tâm hội nghị.
Dọc đường, nhờ vẻ ngoài trẻ trung và điển trai, Trương Dịch không tránh khỏi thu hút ánh nhìn của nhiều người. Doanh nhân trẻ tuổi vậy sao? Chưa từng nghe đến người này bao giờ nhỉ? Một số doanh nhân lớn tuổi nhíu mày suy nghĩ. Khi nhìn thấy tên Trương Dịch trên thẻ của hắn, nhiều người không khỏi kinh ngạc. Xin chào, thưa ngài, tôi là Vi Tư Minh, chủ tịch của tập đoàn Hằng Dụ. Ngài có thể cho tôi biết ngài đại diện cho doanh nghiệp nào không? Một người đàn ông lớn tuổi với mái tóc hoa râm bước tới, mỉm cười thân thiện hỏi. Hằng Dụ là tập đoàn nổi tiếng trong nước, chuyên kinh doanh cáp điện và là tập đoàn hàng đầu trong ngành này. Vi Tư Minh, chủ tịch của tập đoàn, cũng là một nhân vật có tài sản hàng ngàn tỷ. Trương Dịch mỉm cười nhẹ, nhưng Từ Bình đã nhanh chóng đáp trước, không nhìn thấy tên trên thẻ sao? Có phải còn doanh nhân nào tên Trương Dịch nữa không? Đôi mắt của Vi Tư Minh nheo lại, không thể tin nổi nhìn về phía Trương Dịch. Ngài là Trương Dịch, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế sao? Vài doanh nhân khác đang đi gần đó, nghe đến cái tên Trương Dịch liền lập tức quay đầu nhìn. Trương Dịch mỉm cười nhẹ nhàng, gật đầu đáp, chính là tôi, rất hân hạnh được gặp ông, xin chỉ giáo thêm. Dù là người trẻ tuổi, hắn vẫn rất lễ độ, chủ động đưa tay ra bắt. Vi Tư Minh vội vàng bắt tay hắn, cảm thán, tuổi trẻ tài cao. Lúc tôi ở độ tuổi như cậu còn chỉ là một nhân viên quèn trong công ty. Trương Dịch mỉm cười đáp lễ vài câu. Dù giờ đây hắn đã là người giàu nhất cả nước nhưng không bao giờ tỏ ra kênh kiệu. Vi Tư Minh là một người có nhiều năm kinh nghiệm trong thương trường, với khả năng xây dựng mạng lưới quan hệ và điều hành xuất sắc nên Trương Dịch rất tôn trọng ông ta. Sau khi thân phận của Trương Dịch được tiết lộ, xung quanh lập tức có hơn chục ông chủ tập đoàn lớn vây quanh, cười nói chào hỏi hắn. Trương Dịch cũng không tỏ ra xa cách, vui vẻ làm quen và trao đổi danh thiếp với từng người. Đoàn người dần tiến vào hội trường chính, nơi tập trung đông đảo các đại biểu. Bên trong, các nhóm nhỏ tụm lại thành từng vòng tròn, chuyện trò rôm rả. Khi nhóm của Trương Dịch bước vào, các doanh nhân giàu có mặc vest sang trọng, những người có khối tài sản lên đến hàng trăm tỷ đều bắt đầu hỏi thăm người mới tới. Khi biết đó là Trương Dịch, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, tất cả đều dồn ánh mắt tò mò về phía hắn. Đặc biệt, những tập đoàn có mối quan hệ làm ăn chặt chẽ với nền tảng bán lẻ của Thịnh Thế, như các công ty hợp tác với Tao Bao vội vã vây quanh hắn, khiến cho hội trường càng trở nên sôi động. Chào tổng giám đốc Trương, rất vui được gặp ngài. Tôi là Trần Vũ, chủ tịch công ty thực phẩm U Mây. Tổng giám đốc Trương, xin chào, tôi là Đồng Âu, từ tập đoàn Juhuo Upin. Tôi là Hứa Tam Thuận, chủ tịch công ty công nghệ Vũ Lăng. Đám đông nhiệt tình vây quanh Trương Dịch, chào hỏi hắn như thể gặp lại một người bạn thân lâu ngày. Trương Dịch thầm cười khổ, hắn biết rằng một khi danh tính của mình bị tiết lộ, cảnh tượng này chắc chắn sẽ xảy ra. Đây cũng là lý do vì sao hắn muốn giữ kín thông tin về mình. Ngay cả các ông chủ lớn ở đây đã đối xử với hắn như vậy thì khỏi phải nói, những người khác sẽ còn bám theo hắn thế nào. Sự náo nhiệt này không chỉ thu hút sự chú ý của những người xung quanh, mà còn khiến vài nhân vật ngồi ở hàng ghế đầu chú ý. Họ đã đến sớm và ngồi ở những vị trí trang trọng nhất từ đầu. Trước khi Trương Dịch xuất hiện, hầu hết mọi người đều vây quanh họ. Nhưng giờ đây, khi phần lớn đám đông đổ dồn về phía Trương Dịch, chỉ còn vài trợ lý đứng cạnh họ, điều này không khỏi làm họ tỏ ra khó chịu. Trương Dịch chào hỏi qua loa với một nhóm các ông chủ xung quanh, nhưng thực tế, hắn không ghi nhớ được gương mặt nào cả. Không có cách nào khác, với hàng trăm ông chủ, người trẻ nhất cũng gần 50 tuổi, khiến cho việc phân biệt trở nên vô cùng khó khăn. Sau khi xã giao đôi lời, Trương Dịch được Từ Bình dẫn đường, cùng với những người đi theo hộ tống hắn tiến về phía trước. Lúc này, một nhân viên phục vụ cuối cùng cũng đến gần, cúi người đầy kính trọng, "Trương Dịch tiên sinh, xin mời ngài đi theo tôi, chỗ ngồi của ngài ở phía trước." Chỗ ngồi trong hội trường đã được sắp xếp trước, dựa trên giá trị tài sản và sức ảnh hưởng tổng hợp của mỗi người. Hiện nay, tập đoàn Thịnh Thế của Trương Dịch đang ở đỉnh cao, được coi là tập đoàn thương mại điện tử hàng đầu trong nước, chưa niêm yết nhưng đã có giá trị thị trường hơn 3.000 tỷ đồng. Thêm vào đó, với công ty Dịch Hằng sinh vật khoa kỹ và sản phẩm Thương Long Huyết, tài sản và ảnh hưởng của hắn đã sánh ngang với những ông trùm lớn nhất trong giới kinh doanh. Vì vậy, chỗ ngồi hàng đầu đương nhiên phải có một ghế dành cho hắn. Ánh mắt Trương Dịch lướt qua đám đông rồi dừng lại ở những người không có động thái gì. Khi hắn xuất hiện, hầu hết mọi người đều đến chào hỏi, nhưng cũng có một số ít người không di chuyển. Những người này ngồi tập trung ở những hàng ghế đầu tiên, tạo thành những nhóm rõ rệt. Chỉ nhìn thoáng qua, Trương Dịch đã nhận ra những người này là ai. Không giống như hắn, những ông trùm hàng đầu trong nước thường xuất hiện trên các phương tiện truyền thông và báo chí, vì thế gặp họ ngoài đời thật không khó để nhận ra. Ở vị trí trung tâm, một cụ ông khoảng 60 tuổi, tóc bạc trắng nhưng ánh mắt vẫn tinh anh, rõ ràng là một người đầy nội lực. Đây chính là nhân vật đứng đầu trong ngành viễn thông của đất nước, cũng là một trong những nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất trên thế giới về viễn thông, ông Nhậm Thành Phi, chủ tịch của tập đoàn Huawei. Ngồi bên trái ông là một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng, đeo kính đen, vẻ mặt nghiêm nghị,
Mã Đằng, ông chủ của tập đoàn Kỳ Lân, công ty số 1 trong lĩnh vực game và viễn thông tại Trung Quốc. Ngoài ra còn có những nhân vật nổi tiếng khác như Lôi Tuấn, ông chủ của hãng điện thoại Xiaomi, và Lưu Chí, chủ tịch của Trung Vũ Chip, một trong những công ty sản xuất chip lớn nhất quốc gia, cũng như Dương Quốc Khánh, chủ tịch tập đoàn Lý Tưởng, từng là công ty hàng đầu trong lĩnh vực máy tính xách tay. Những người này đều là các ông trùm với tài sản vượt nghìn tỷ, điều hành các tập đoàn lớn có tầm ảnh hưởng trong và ngoài nước và đều có bề dày lịch sử lâu đời hơn tập đoàn Thịnh Thế. Tuy nhiên, hiện tại, Thịnh Thế đã vươn lên mạnh mẽ, vượt qua họ về giá trị thị trường. Bên cạnh những người nổi tiếng, còn có một số người Trương Dịch không nhận ra. Họ không mang dáng dấp của doanh nhân mà lại có phong thái học giả, với mái tóc thưa thớt hơn. Dưới sự giới thiệu của Từ Bình, Trương Dịch mới biết những người này là các chuyên gia khoa học đến từ những viện nghiên cứu danh tiếng của quốc gia. Nhóm người này, dĩ nhiên không như các doanh nhân khác, không đến chào hỏi lấy lòng Trương Dịch. Tuy nhiên, khi thấy hắn bước qua, họ cũng gật đầu chào hỏi xã giao. Khi nhìn thấy Trương Dịch, một doanh nhân trẻ tuổi, khôi ngô, các ông lớn trong phòng không khỏi cảm thán lẫn ghen tị. Trương Dịch, người thanh niên đã nổi lên trong giới kinh doanh và đưa tập đoàn Thịnh Thế lên một tầm cao mới, khiến ai cũng phải dè chừng và kính nể. Trương Dịch đi theo nhân viên phục vụ đến hàng ghế đầu, ngồi xuống cạnh Lôi Tuấn, ông chủ của Xiaomi. Anh mỉm cười và chào hỏi các ông trùm lão làng xung quanh. Trương Dịch đúng không? Chào anh, tôi là Lôi Tuấn của Xiaomi, rất vui được gặp anh. Vì ngồi gần nhau, Lôi Tuấn nhanh chóng đưa tay ra, cười tươi thể hiện thiện chí. Trương Dịch cũng nhanh chóng bắt tay đáp lễ. Hiện nay, nền tảng thương mại điện tử của Trương Dịch đã chiếm hơn 95% thị phần trong nước. Những hãng như Xiaomi, chuyên bán sản phẩm qua mạng, có mối liên hệ rất chặt chẽ với Thịnh Thế. Tổng giám đốc Lôi, rất hân hạnh được gặp anh, tôi đã nghe danh anh từ lâu. Trương Dịch mỉm cười nói. Không dám, so với anh, tôi thật chẳng đáng là gì. Những gì anh làm trong 2 năm qua khiến một người trung niên như tôi phải nể phục. Không ngờ anh còn trẻ như vậy mà đã thành công vượt trội, hơn nữa lại còn rất đẹp trai, điều đó khiến tôi ghen tị đấy. Lôi Tuấn thoải mái nói đùa. Không dám, tôi chỉ là người trẻ học hỏi từ các tiền bối. Sau này còn phải nhờ Tổng Giám đốc Lôi chỉ bảo nhiều. Đâu có, công việc của Xiaomi chúng tôi sau này còn phải nhờ cậy Tổng Giám đốc Trương nhiều hơn. Cả hai trò chuyện vui vẻ, thoải mái, bởi lẽ họ đều là những doanh nhân hàng đầu trong nước, với EQ cao nên dễ dàng bắt chuyện và tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp. Các doanh nhân khác ngồi xa hơn, không tiện trò chuyện, nên cũng không nói gì nhiều. Tuy nhiên, khi Trương Dịch liếc nhìn xung quanh, hắn phát hiện ánh mắt của Dương Quốc Khánh, chủ tịch của Lý Tưởng khi nhìn hắn lại có chút khinh bỉ thoáng qua. Trương Dịch khẽ nhíu mày, không hiểu mình đã từng đắc tội với người này khi nào, nhưng vẫn ghi nhớ điều đó trong lòng. Buổi họp vẫn chưa chính thức bắt đầu, mọi người chỉ đang trò chuyện qua loa, không ai dám nói những điều quá sâu xa hay nhạy cảm. Gần 10 giờ sáng, ban tổ chức của hội nghị, đại diện từ 3 bộ ngành chính phủ, cuối cùng cũng bước vào. Đó là Sử Sâm Minh, đại diện của Bộ Khoa học Công nghệ, Hà Đồng Phương từ Bộ Thương mại, và Lục Kiên Phi, người đứng đầu Cục An ninh mạng. Chào mừng các doanh nhân xuất sắc và các chuyên gia khoa học đến tham dự hội nghị Internet toàn quốc lần thứ 30. Chủ đề của chúng ta năm nay là cơ hội và thách thức. Theo suy đoán của Trương Dịch, phiên họp sáng nay chủ yếu là giới thiệu tinh thần hội nghị, không có nhiều nội dung cụ thể hay sâu sắc. Vừa lên sân khấu, Sử Sâm Minh đã nêu rõ mục tiêu của hội nghị lần này. Không có người ngoài, toàn bộ khách mời đều là những doanh nhân và chuyên gia khoa học hàng đầu trong nước, nên ông ta nói rất thẳng thắn về mục tiêu của cuộc họp. Trong những năm gần đây, khi đất nước chúng ta phát triển nhanh chóng về công nghệ, trình độ khoa học của chúng ta cũng đã vươn lên hàng đầu thế giới. Thời đại Internet, công nghệ mạng có ảnh hưởng to lớn, và điều đó khiến cho sự phát triển của công nghệ liên quan đến mạng trở thành ưu tiên hàng đầu. Gần đây, các bạn có thể đã đọc tin tức, và tôi tin rằng ai cũng đã chú ý. Chúng ta đang phải đối mặt với sự chèn ép gay gắt từ Mỹ trong hai lĩnh vực quan trọng là chip và hệ điều hành di động. Đây là một thử thách lớn với chúng ta, nhưng đồng thời cũng là một cơ hội tuyệt vời để phát triển công nghệ của chính mình. Tôi tin rằng nếu chúng ta đồng lòng, nhất định sẽ vượt qua được thử thách này và khiến những toan tính của Mỹ trở nên vô vọng. Những lời phát biểu của 3 vị lãnh đạo vang lên đầy mạnh mẽ và lay động. Các doanh nhân và chuyên gia khoa học ngồi dưới đều giữ thái độ nghiêm túc, chăm chú lắng nghe, mỗi người đều có suy tính riêng trong đầu. Những điều mà họ vừa nghe không có gì quá bất ngờ. Là những doanh nhân và chuyên gia hàng đầu, họ đã nhận thức được từ trước về tình hình này, nên không cảm thấy quá sốc. Phần phát biểu buổi sáng của 3 vị lãnh đạo chỉ đơn giản là một bài diễn văn tổng quát, giới thiệu mục tiêu của hội nghị. Đây là lần đầu tiên Trương Dịch tham dự một hội nghị cấp cao như vậy, nên không tránh khỏi cảm giác buồn chán. Tuy nhiên, hắn ngồi ở hàng ghế đầu tiên, không tiện nhắm mắt ngủ nên đành ngồi thẳng lưng, tập trung lắng nghe. May mắn là ghế ngồi khá thoải mái, giúp hắn không bị mỏi lưng. Buổi sáng trôi qua một cách khó khăn, cuối cùng cũng đến giờ nghỉ trưa.
Buổi chiều sẽ tiếp tục với các cuộc họp trực tuyến về nhiều chủ đề khác nhau. Những cuộc họp này không bắt buộc toàn bộ người tham dự, mỗi người chỉ cần tham gia vào lĩnh vực mà họ quan tâm. Khi Trương Dịch đứng dậy định rời khỏi hội trường, một nhân viên đến gần, mỉm cười nói, Tổng Giám đốc Trương, Tổng Giám đốc Lôi, chúng tôi đã chuẩn bị bữa trưa ở phía sau, xin mời hai vị cùng đến dùng bữa. Trương Dịch liếc nhìn xung quanh, thấy các ông lớn khác trong giới doanh nhân cũng được mời. Nhìn biểu cảm của Lôi Tuấn, hắn hiểu rằng điều này là chuyện bình thường với họ. Lôi Tuấn quay sang hắn, cười nói, mấy vị lãnh đạo có lời mời, chúng ta nên nhanh chóng qua đó thôi. Trương Dịch gật đầu hiểu ý, hắn biết rằng những vấn đề quan trọng thường không được thảo luận trước toàn bộ hội trường, mà sẽ diễn ra trong các buổi gặp mặt nhỏ như thế này. Hắn đi cùng Lôi Tuấn và nhân viên dẫn đường, phía sau là những ông lớn trong giới doanh nghiệp, cùng một vài chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực chip. Trên đường đi, Trương Dịch cười nói với Lôi Tuấn, Tổng Giám đốc Lôi, từ năm sau, tập đoàn Google bắt đầu thu phí sử dụng hệ điều hành Android. Khi đó, việc bán điện thoại của anh sẽ gặp khó khăn đấy. Nghe vậy, Lôi Tuấn cười bất lực, lắc đầu, $10 cho mỗi thiết bị, con số này thật sự khó chịu. Google rất thông minh, mức giá này vừa đủ cao để cảm thấy đắt, nhưng cũng trong tầm chấp nhận được. Điện thoại của chúng tôi tập trung vào giá cả phải chăng, mà nếu giá tăng thêm khoảng 60 đến 70 đồng chắc chắn sẽ có ảnh hưởng. Nhưng vấn đề này không chỉ ảnh hưởng đến chúng tôi mà tất cả các hãng khác cũng phải đối mặt. Còn Apple thì chẳng lo chuyện này nhỉ? Trương Dịch cười khẽ. Lôi Tuấn thoáng lặng người rồi cười trừ. Từ khi điện thoại của ông ta ra mắt, họ thường đối đầu trực tiếp với Apple. Nhưng Apple có hệ điều hành riêng, không phải lo về phí Android, nên có thể thu hút nhiều khách hàng hơn trong tương lai. Chúng tôi vẫn đang tích cực đàm phán với Google. Hy vọng họ có thể giảm giá phí xuống một chút, Lôi Tuấn nghiêm túc nói. Quan hệ giữa Lôi Tuấn và Trương Dịch khá phức tạp. Dù Xiaomi chủ yếu bán hàng qua website của mình, nhưng đa số khách hàng lại ưa chuộng mua sắm trên nền tảng trực tuyến lớn như Taobao của Trương Dịch. Năm nào, một phần lớn doanh thu của Xiaomi cũng đến từ đây. Vì thế, Trương Dịch trở thành người mà Lôi Tuấn phải giữ mối quan hệ tốt. Trương Dịch nhìn về phía trước, thấy một vài nhân vật nổi tiếng nhất như Chủ tịch tập đoàn Huawei, Nhậm Thánh Phi và Chủ tịch tập đoàn Tencent, Mã Đằng, đang dẫn đầu đoàn người. Vì ngồi ở vị trí sau cùng, Trương Dịch cười nhẹ, nói với Lôi Tuấn, Huawei đã phát triển hệ điều hành của riêng họ, Harmony, nghe nói đã hoàn thiện. Anh không định thử chuyển sang dùng hệ điều hành của chúng ta à? Hơn nữa, lại miễn phí mà. Lời nói của Trương Dịch không thiếu phần châm chọc, vì hắn biết rằng ít nhất ở thời điểm này, Lôi Tuấn và các hãng khác khó có thể lựa chọn Harmony. Mặc dù Harmony được truyền thông trong nước tung hô rất nhiều nhưng chưa có ai thử nghiệm nó thực tế. Đối với các hãng điện thoại lớn, nếu hệ điều hành có vấn đề, doanh số và uy tín của họ sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Lôi Tuấn cũng nhận ra ý trêu chọc của Trương Dịch, nhưng ông ta vẫn cười đáp, chúng tôi đang hợp tác chặt chẽ với Huawei để phát triển hệ điều hành. Nếu hệ thống ổn định và hoàn thiện, chắc chắn chúng tôi sẽ cân nhắc việc sử dụng. Lời nói của Lôi Tuấn kín kẽ, khẳng định rằng Harmony hiện tại chưa đủ tin cậy để các hãng lớn áp dụng. Trương Dịch nhún vai, trong đầu bắt đầu suy nghĩ về vấn đề hệ điều hành. Khi các hãng lớn xây dựng hệ sinh thái khép kín của mình, hệ điều hành đã trở thành yếu tố quan trọng không chỉ đối với điện thoại, mà còn liên quan đến các thiết bị khác như máy tính bảng, ô tô thông minh và nhà thông minh. Nếu Android bắt đầu thu phí, hàng loạt công ty sản xuất thiết bị sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Trương Dịch thầm nghĩ, còn nửa năm nữa trước khi Google chính thức thu phí, mình có nên phát triển hệ điều hành riêng và thử bước vào lĩnh vực điện thoại không? Suy nghĩ về các cơ hội trong lĩnh vực công nghệ cứ thế lướt qua đầu hắn khi họ tiến vào một phòng tiệc lớn. Ba vị lãnh đạo của các bộ ngành ngồi ở hàng ghế đầu, Sử Sâm Minh của Bộ Khoa học, Hạ Đồng Phương của Bộ Thương mại và Lục Kiên Phi của Cục Quản lý mạng. Ngồi ngay sau họ là Nhậm Thánh Phi của Huawei, Mã Đằng của Tencent và Dương Quốc Khánh của Tập đoàn Lý Tưởng. Còn những chuyên gia công nghệ như Lưu Trí của Tập đoàn Trung Vũ và các nhà khoa học từ Viện Khoa học Quốc gia ngồi ngay sau các vị doanh nhân. Dù Trương Dịch và Lôi Tuấn cũng là những ông lớn trong ngành, nhưng vì lĩnh vực kinh doanh của họ không gắn liền nhiều với công nghệ nghiên cứu, họ được xếp ngồi ở các hàng ghế bên cạnh. Lôi Tuấn không có vấn đề gì với chỗ ngồi, và Trương Dịch cũng không quá bận tâm về điều này. Rõ ràng, mục đích của buổi tiệc là để các doanh nhân và chuyên gia công nghệ hàng đầu có cơ hội trao đổi ý tưởng, tìm ra giải pháp cho những thách thức mà họ sắp phải đối mặt. Buổi tiệc dần trở nên sôi nổi với nhiều cuộc trao đổi quan trọng, nhưng Trương Dịch vẫn giữ cho mình một không khí bình thản. Hắn tiếp tục quan sát và suy nghĩ về những cơ hội trong tương lai. Sau khi buổi họp buổi sáng kết thúc, Từ Bình cùng các vị lãnh đạo khác lần lượt rời khỏi hội trường, mỗi nhóm bắt đầu đi đến những nhà hàng xung quanh, đặt phòng riêng để tụ tập. Có nhóm nói chuyện làm ăn, có nhóm chỉ đơn giản là gặp gỡ ôn lại chuyện xưa. Trong khi đó, Trương Dịch cùng Lôi Tuấn, Nhậm Thánh Phi và một vài ông lớn trong giới kinh doanh và công nghệ của đất nước lại được ba vị bộ trưởng mời đến dùng bữa cùng nhau. Thật ra, Trương Dịch ban đầu cũng không nghĩ rằng mình sẽ được mời tham gia. Dù sao đi nữa,
Trên danh nghĩa tập đoàn Thịnh Thế chỉ là một công ty thương mại điện tử, không có nhiều thành tựu gì nổi bật trong lĩnh vực công nghệ. Nếu như buổi thảo luận này liên quan đến các vấn đề kỹ thuật chuyên sâu, công ty của hắn cùng lắm cũng chỉ có thể đóng góp tài chính, vì vậy, việc hắn không được mời tham gia cũng là điều bình thường. Nhưng chẳng rõ vì lý do gì, phía trên lại có sự cân nhắc nào đó. Có thể họ thấy hắn có nhiều vốn, muốn kêu gọi hắn tham gia vào sự nghiệp phát triển chip bán dẫn, hoặc có thể họ mong muốn tận dụng trí tuệ kinh doanh của hắn. Dù sao đi nữa, Trương Dịch cũng không phản đối việc tham dự cuộc họp như thế này. Tuy nhiên, hắn đã quyết định rõ ràng rằng sẽ không chủ động bộc lộ việc mình đang nắm giữ những công nghệ nào. Câu nói người không có tội nhưng sở hữu châu báu sẽ gây họa luôn vang vọng trong đầu hắn. Nhà máy ở Vịnh Đại Hạ và siêu trí tuệ nhân tạo Nguyệt Thần chính là bí mật lớn nhất của hắn, tuyệt đối không thể để lộ ra cho người khác biết. Hắn có thể khoe khoang về máy quang khắc học và hệ thống của mình, nhưng điều đó sẽ chỉ gây ra rắc rối không đáng có. Vì vậy, hắn phải hành động thận trọng. Buổi tiệc mang danh nghĩa là ăn uống, nhưng khi một bàn tiệc cấp quốc gia được dọn lên, không một ai động đũa. Trong những dịp như thế này, bữa tiệc chỉ là cái cớ. Nếu thật sự đến đây để ăn uống thì mới là điều đáng cười nhất. Người đầu tiên lên tiếng là Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ, Sử Sâm Minh. Ông ta nâng ly nửa cốc rượu Mao Đài, cười nói, hôm nay, tất cả các vị ngồi đây đều là những nhân vật kiệt xuất trong giới kinh doanh và công nghệ. Được gặp mặt các vị, chúng tôi cảm thấy thật vinh dự. Nào, tôi thay mặt hội nghị kính các vị một ly. Mọi người cũng lần lượt nâng ly và nhấp một ngụm rượu. Sau khi uống xong, Sử Sâm Minh đặt ly rượu xuống bàn, bỗng nhiên trở nên nghiêm túc. Hôm nay mời các vị đến đây, tôi nghĩ trong lòng các vị đều đã có đôi chút hiểu rõ mục đích. Tôi sẽ không nói những lời khách sáo nữa. Về vấn đề chip và hệ thống lần này, áp lực từ phía trên đang rất lớn. Ông ta gõ nhẹ lên bàn, nói với giọng nghiêm nghị, hiện tại, quốc gia của chúng ta vẫn chưa có khả năng tự phát triển chip tiên tiến. Nhưng trong 2 năm qua, cả công nghiệp quốc phòng và hàng không vũ trụ đều phát triển rất nhanh, các sản phẩm công nghệ cao cũng ngày càng đi lên. Thế nhưng, chỉ vì con chip nhỏ bé mà phần lớn chuỗi cung ứng của chúng ta sẽ gặp tổn hại nặng nề. Nếu không giải quyết được vấn đề về chip, sự phát triển công nghệ cao của chúng ta sẽ bị trì hoãn ít nhất 10 năm. Sử Sâm Minh vừa bắt đầu đã đi thẳng vào vấn đề. Mục đích của buổi gặp mặt là giải quyết vấn đề lớn này. Dù người dân bình thường có thể đang bàn tán sôi nổi trên mạng, nhưng họ không hề hiểu được mức độ ảnh hưởng của chip lớn đến nhường nào. Đúng vậy, chip trong đời sống hàng ngày thực ra không phải là vấn đề chính. Các sản phẩm có độ thông minh thấp như ô tô sử dụng chip vài chục nanomet và quốc gia có thể tự sản xuất được. Còn chip trong điện thoại và máy tính chủ yếu là nhập khẩu từ nước ngoài. Tuy nhiên, đối với các lĩnh vực như quốc phòng và hàng không vũ trụ, các loại chip mà họ cần đều là những sản phẩm đặc biệt và then chốt. Những sản phẩm này hiện đang bị hạn chế nguồn cung. Nếu bên ngoài muốn tăng giá bán cho chúng ta, họ sẽ làm ngay mà chúng ta vẫn phải cúi đầu chấp nhận. Nếu không, họ sẽ thẳng thừng tuyên bố ngừng cung cấp. Và khi bên ngoài tuyên bố giảm nguồn cung chip, điều đó đã gây ra một cú đánh cực lớn đối với quốc gia chưa có khả năng tự sản xuất chip tiên tiến. Khi đó, phần lớn các nghiên cứu trong lĩnh vực công nghệ cao sẽ bị đình trệ và chúng ta sẽ phải mất rất nhiều thời gian để vượt qua khó khăn này. Như vậy, về trình độ công nghệ, chúng ta sẽ bị các nước phát triển khác bỏ xa từ 10 đến 20 năm. Nghe đến đây, mọi người ngồi trong phòng không khỏi tỏ ra nghiêm túc, cúi đầu suy ngẫm. Dù trong lòng mỗi người nghĩ gì, ít nhất trên mặt đều thể hiện sự lo lắng, ngoại trừ Trương Dịch. Sau khi nghe những lời của Sử Sâm Minh, nét mặt hắn vẫn bình thản, bởi không thể phủ nhận rằng những điều Sử Sâm Minh nói không gây ra bất kỳ tác động lớn nào đối với hắn. Bởi hắn biết rõ mình có đủ khả năng để giải quyết vấn đề này. Nhưng thái độ điềm tĩnh đó của hắn lại rơi vào mắt của những người khác, khiến họ thấy hắn dường như chẳng hề quan tâm đến vấn đề. Sử Sâm Minh, Hà Đông Phương và Lục Kiến Phi liếc mắt qua một vòng, ai nấy đều tỏ ra lo lắng, chỉ riêng Trương Dịch là vẫn bình thản như thường. Nhóm 3 người đó ngay lập tức tỏ vẻ không hài lòng. Chàng trai trẻ này thật không hiểu chuyện, đây là vấn đề lớn của quốc gia, vậy mà cậu ta chẳng chút lo lắng sao? Dù trong lòng thật sự không bận tâm, ít ra cậu cũng nên tỏ ra có chút đồng cảm chứ. Chỉ một ánh nhìn thoáng qua, ấn tượng của 3 người về Trương Dịch đã xấu đi. Tuy nhiên, trong tình huống này, họ không tiện nói thẳng ra. Hà Đông Phương tiếp lời Sử Sâm Minh, phía trên đã ra lệnh cứng rắn. Chúng ta phải bằng mọi giá phát triển được công nghệ chip và hệ thống của riêng mình. Giờ là lúc quốc gia cần chúng ta nhất, dựa vào sức mạnh của các viện nghiên cứu quốc gia thôi là chưa đủ. Vì thế, chúng ta cần đến sự hỗ trợ của các doanh nghiệp đầu tàu trong lĩnh vực công nghệ. Các doanh nghiệp Internet cần phát triển công nghệ Internet. Dù mục đích của họ là phát triển kinh doanh và kiếm lời, nhưng trong quá trình đó, không thể thiếu một đội ngũ kỹ thuật tiên tiến. Như tập đoàn Hoa Vi mỗi năm chi hàng chục tỷ vào việc nghiên cứu và phát triển. Con số đó còn vượt xa ngân sách của nhiều viện nghiên cứu quốc gia. Lần này,
Mục tiêu của chính quyền là muốn hợp nhất sức mạnh từ khối tư nhân để giải quyết vấn đề nhanh nhất có thể. Hà Đồng Phương quay sang nhìn vị lão thành đáng kính ngồi bên cạnh, nói, Tổng Giám đốc Nhậm, nếu nói về lĩnh vực chip và hệ thống phần mềm, thì Huawei có thể được xem là người anh cả không ai sánh bằng. Ngài có thể chia sẻ quan điểm của mình về vấn đề này được không? Những lời cần nói đều đã nói đủ, giờ cần xem thái độ của các doanh nghiệp lớn. Và người đầu tiên lên tiếng tất nhiên phải là Nhậm Thánh Phi. Mọi ánh mắt trong phòng đổ dồn về phía Nhậm Thánh Phi, người ngồi cạnh Hà Đồng Phương. Ông ta đã ngồi im lặng từ đầu. Khi nghe câu hỏi của Hà Đồng Phương, ông ta chau mày, dường như đang suy nghĩ rất kỹ. Sau vài giây trầm ngâm, ông ta khẽ chắp tay để trên đùi, giọng nói trầm tĩnh vang lên. Thực ra tình thế ngày hôm nay chúng ta đã dự đoán từ nhiều năm trước. Vì vậy, động thái của họ không phải là bất ngờ. Ngược lại, điều này chứng tỏ rằng thực lực của chúng ta đã khiến họ bắt đầu lo sợ. Tập đoàn Huawei không hẳn là giàu có nhất, nhưng nếu nói về tầm ảnh hưởng trong nước, hiện nay không thể phủ nhận họ đang giữ vị trí hàng đầu. Bởi lẽ, những doanh nghiệp khác có thể thay thế được, không phải chỉ có họ mới là duy nhất. Tuy nhiên, Huawei lại chọn con đường phát triển công nghệ cao, đặc biệt trong ngành viễn thông, luôn đại diện cho trình độ cao nhất trong nước, thậm chí còn đạt đẳng cấp quốc tế. Vì vậy, trong bối cảnh ngành công nghệ thông tin ngày càng phát triển mạnh mẽ, vai trò của tập đoàn Huawei, người đứng đầu ngành viễn thông, lại càng nổi bật hơn bao giờ hết. Do đó, lời nói của Nhậm Thánh Phi đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người. Ai cũng biết, trong số những người có quyền phát ngôn ngày hôm nay, lời của Nhậm Thánh Phi chắc chắn có trọng lượng nhất. Ông ta từ tốn nói, cơ hội và thách thức luôn song hành. Tình huống lần này không hẳn là hoàn toàn xấu, ít nhất nó khiến chúng ta nhận ra rằng không thể phụ thuộc vào công nghệ lõi của người khác. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể tỉnh ngộ, tự mình phát triển công nghệ chip và hệ điều hành riêng. Mã Đằng bên cạnh cười hỏi, ông Nhậm, mấy năm nay công ty của ông vẫn luôn dồn lực vào việc tự phát triển chip và hệ điều hành. Giờ thì chắc đến lúc để mọi người được chiêm ngưỡng thành quả rồi nhỉ? Mọi người đồng loạt nhìn về phía Nhậm Thánh Phi. Nếu nói về ai có khả năng nhất trong việc phát triển công nghệ chip và hệ điều hành của riêng họ giữa bối cảnh bị hạn chế từ hệ thống và chip quốc tế thì không ai khác ngoài Huawei. Thậm chí, nói một cách thẳng thắn, trình độ công nghệ của Huawei trong ngành viễn thông còn vượt xa so với nhiều viện nghiên cứu khoa học ở các trường đại học. Nhậm Thánh Phi cũng là doanh nhân tiên phong nhận ra tầm quan trọng của việc tự phát triển công nghệ chip và hệ điều hành. Ngoài kia đã có tin đồn rằng Huawei đã nghiên cứu về vấn đề này hơn 10 năm nay. Giờ đây, đúng lúc nguy cấp, chính là lúc cần mang thành quả nghiên cứu ra để giải quyết vấn đề. Nhậm Thánh Phi trầm ngâm một lúc, rồi khẽ mỉm cười. Thực ra, hệ điều hành Harmony của chúng tôi đã nghiên cứu thành công. Kế hoạch ban đầu là sẽ lần lượt cài đặt trên các dòng điện thoại thương hiệu của chúng tôi trong vài năm tới. Nhưng lần này, vì họ yêu cầu phải trả phí cho hệ điều hành, nên nhân cơ hội này, chúng tôi có thể sẽ ra mắt trước dự kiến 2 năm. Nghe Nhậm Thánh Phi tuyên bố rằng Harmony đã được phát triển thành công, nhiều người không khỏi ngạc nhiên. Ông Nhậm, hệ điều hành Harmony của các ông thực sự đã hoàn thành rồi sao? Đúng là tin vui lớn, như vậy chúng ta đã có hệ điều hành điện thoại riêng của mình để lựa chọn. Thật là một tin vui, tập đoàn Huawei lần này quả thật đã lập công lớn. Các doanh nhân trong phòng đều tỏ ra vui mừng, liên tục ca ngợi. Tuy nhiên, không phải ai cũng cảm thấy thoải mái, vài người thể hiện chút thái độ khác biệt. Lôi Tuấn vẫn giữ nụ cười trên môi để chúc mừng, nhưng ánh mắt thì có vẻ như đang suy tính điều gì. Trương Dịch không hiểu rõ tiến độ nghiên cứu của Harmony nhưng vẫn vui mừng vì đất nước đã có hệ điều hành của riêng mình, nên cũng cười và chúc mừng vài câu. Còn chủ tịch tập đoàn Lý Tưởng, Dương Quốc Khánh, đứng không xa Nhậm Thánh Phi, mặc dù miệng nói lời chúc mừng, nhưng trong mắt thoáng qua chút khinh thường. Sử Sâm Minh phấn khởi nói, hệ điều hành Harmony đã nghiên cứu thành công, đồng nghĩa với việc chúng ta có một vũ khí lợi hại trong lĩnh vực công nghệ. Ít nhất, chúng ta phải để cả thế giới biết rằng, không chỉ nước ngoài mới có thể phát triển hệ điều hành, chúng ta cũng làm được. Nhậm Thánh Phi mỉm cười nhạt, nhìn mọi người và nói, hệ điều hành Harmony đã được nghiên cứu trong nhiều năm và trải qua hàng nghìn lần kiểm tra. Chúng tôi phát hiện rằng nó đủ ổn định và có hiệu suất vượt trội. Nhưng cuối cùng, thị trường mới là nơi kiểm chứng thực sự. Nghe đến đây, vẻ khinh bỉ càng lộ rõ trong mắt Dương Quốc Khánh. Ông ta nhìn sang Lôi Tuấn ngồi đối diện, đột nhiên cúi mắt, cười nói, mọi thứ mới mẻ đều cần phải được kiểm tra. Theo tôi, giờ chính là lúc các hãng điện thoại trong nước cần đoàn kết và hợp tác, cùng nhau đối mặt với khó khăn. Anh Lôi, không biết điện thoại Xiaomi của các anh có định thể hiện quan điểm gì không? Ý tứ rõ ràng, Dương Quốc Khánh muốn Lôi Tuấn để điện thoại Xiaomi cài đặt hệ điều hành Harmony trên các dòng sản phẩm mới. Mọi người cũng nhìn về phía Lôi Tuấn, muốn biết phản ứng của ông ta ra sao. Liệu ông ta có ủng hộ hệ điều hành điện thoại nội địa trong thời điểm này hay không? Lôi Tuấn nghe câu hỏi, đan tay lại, suy nghĩ trong chốc lát. Dương Quốc Khánh rõ ràng đang làm khó ông ta. Bởi vì, để một hệ điều hành mới ra mắt thành công trên thị trường,
cần phải thỏa mãn rất nhiều điều kiện phức tạp. Chẳng ai dám liều lĩnh thử nghiệm. Dù hệ điều hành Harmony đã trải qua hàng nghìn bài kiểm tra, nhưng nếu điện thoại tung ra hàng triệu chiếc mà chỉ cần một lỗi nhỏ, thương hiệu sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Như vụ nổ pin của điện thoại tứ tinh trước đây, dù chỉ xảy ra trên một số lượng nhỏ thiết bị, nhưng kết quả là toàn bộ thương hiệu bị tiêu diệt trong nước. Với lượng sản phẩm lớn, ngay cả xác suất nhỏ cũng có thể bị phóng đại lên rất nhiều. Hệ điều hành chưa qua thử nghiệm thực tế, ai dám mạo hiểm sử dụng. Thời kỳ ban đầu của ngành công nghiệp điện thoại đã qua lâu rồi. Thời đó, yêu cầu của người dùng còn chưa cao nên họ có thể chấp nhận những rủi ro nhỏ. Nhưng giờ đây, người dùng đã quá quen với sự ổn định vượt trội của hệ điều hành iOS và Android. Liệu người tiêu dùng có sẵn sàng chịu khó thích nghi với một hệ điều hành mới toanh không? Trương Dịch liếc nhìn Dương Quốc Khánh, không hiểu sao, ngay từ lần đầu gặp ông ta, hắn đã cảm thấy không thích. Dường như giữa họ có một chút mâu thuẫn ngầm, dù không rõ từ đâu. Câu hỏi của Dương Quốc Khánh, dù là đùa, nhưng cũng mang hàm ý sâu xa. Vì ai cũng biết rằng Lôi Tuấn không thể để điện thoại Xiaomi cài đặt hệ điều hành Harmony khi nó chưa qua thử nghiệm thị trường. Dương Quốc Khánh hỏi vậy, rốt cuộc là muốn làm bẽ mặt ai? Lôi Tuấn cũng không phải là người dễ đối phó. Dù câu hỏi của Dương Quốc Khánh đầy mưu mẹo, nhưng ông ta vẫn nở nụ cười thân thiện và nói, Xiaomi hoàn toàn ủng hộ việc Huawei tự phát triển hệ điều hành điện thoại. Chúng tôi cũng sẵn sàng đóng góp phần sức lực của mình để hoàn thiện Harmony. Nếu hệ điều hành này thực sự đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng, chúng tôi chắc chắn sẽ rất sẵn lòng cài đặt nó trên sản phẩm của mình. Một câu trả lời khéo léo và rõ ràng. Tôi, Lôi Tuấn, không phải không yêu nước hay không ủng hộ hệ điều hành nội địa. Nhưng tôi phải có trách nhiệm với thị trường và công ty của mình, không thể mạo hiểm dễ dàng. Mọi người nghe xong, lập tức nhìn về phía Nhậm Thánh Phi. Bởi vì câu trả lời của Lôi Tuấn, thực chất, đã thể hiện thái độ đối với hệ điều hành Harmony, ông ta vẫn chưa thực sự tin tưởng vào nó. Nhậm Thánh Phi vẫn giữ nụ cười nhàn nhạt trên khuôn mặt, không hề tỏ ra bất ngờ trước lời của Lôi Tuấn. Trái lại, Dương Quốc Khánh tỏ vẻ lo lắng, nhìn về phía Nhậm Thánh Phi và nói, ông Nhậm, chúng tôi rất tin tưởng vào công nghệ của Huawei. Nhưng những gì ông Lôi nói cũng có lý, hệ điều hành Harmony chưa từng qua thử nghiệm trên thị trường. Đẩy ngay vào thị trường lớn e rằng không phải là quyết định hay. Nếu hệ thống gặp phải sự cố lớn sẽ khiến người ta bàn tán không hay. Nhậm Thánh Phi liếc mắt nhìn Dương Quốc Khánh, cười khẽ, không sao cả. Tôi hiểu các anh có chút lo ngại về Harmony. Nhưng ngay từ đầu, tôi đã không có ý định để người khác gánh rủi ro này. Harmony là thành quả của Huawei, chúng tôi rất sẵn lòng chia sẻ với các đối tác. Nhưng chúng tôi cũng hiểu những lo ngại của họ. Ông dừng lại một chút rồi tiếp tục, vì vậy, Huawei đã quyết định rằng toàn bộ lô điện thoại và máy tính bảng sắp ra mắt của chúng tôi sẽ cài đặt Harmony. Chúng tôi sẽ tự chứng minh xem liệu Harmony có thể chịu được sự kiểm chứng của thị trường hay không. Lời nói dõng dạc vang lên khiến tất cả mọi người trong phòng đều sững sờ. Lôi Tuấn không dám mạo hiểm để mất thị trường và danh tiếng, nhưng Huawei quyết định như vậy cũng là một bước đi đầy rủi ro. Bởi vì ai cũng hiểu, dù chỉ có tỷ lệ lỗi rất nhỏ, với hàng tỷ chiếc điện thoại Huawei hiện nay thì cũng có thể gây ra hàng chục nghìn sự cố. Khi đó, Huawei sẽ phải đối mặt với đòn giáng cả về danh tiếng lẫn kinh tế. Mạo hiểm thế này có phải quá lớn không, ông Nhậm? Mã Đằng, người có mối quan hệ thân thiết với Nhậm Thánh Phi, lên tiếng khuyên can. Hay là chỉ tung ra một phần sản phẩm để thử nghiệm trước xem sao? Nhậm Thánh Phi lắc đầu, với vẻ kiên quyết, nếu chỉ tung ra một phần nhỏ thì cũng không thể đánh giá được hệ thống có vấn đề lớn hay không. Harmony đã được nghiên cứu trong nhiều năm, chúng tôi hoàn toàn tin tưởng vào nó. Ngay cả khi có vấn đề phát sinh, chúng tôi cũng đủ bản lĩnh để gánh vác. Ông nhìn quanh bàn, rồi mỉm cười với tất cả mọi người trong phòng, luôn cần có người đứng ra gánh vác trách nhiệm cho sự phát triển của khoa học công nghệ. Lần này, hãy để Huawei chúng tôi đảm nhận. Dương Quốc Khánh thoáng ngạc nhiên, không nói thêm gì nữa. Những người khác trong phòng cũng tỏ ra đầy cảm xúc, Trương Dịch lặng lẽ nhấp một ngụm nước. Lần đầu tiên tiếp xúc với những doanh nhân hàng đầu như vậy, hắn mới hiểu vì sao họ lại có nhiều người ủng hộ đến thế. Sự khí phách và sức hút của Nhậm Thánh Phi khiến hắn không khỏi khâm phục. Sử Sâm Minh vỗ tay phấn khích, chúng ta vẫn sẽ phải nhờ vào ông Nhậm trong vấn đề hệ điều hành. Bởi lẽ, chỉ có Huawei mới luôn nghiên cứu lĩnh vực này. Chúng ta không ngại gặp trở ngại trên con đường tiến tới, chỉ sợ không dám tiến bước mà thôi. Cuộc thảo luận về hệ điều hành điện thoại kết thúc tại đây. Vấn đề này vốn chỉ có Huawei chuẩn bị từ trước, các công ty khác chưa từng có ý định tự phát triển. Họ luôn nghĩ rằng đã có Android miễn phí, thì cần gì tốn công phát triển hệ điều hành của riêng mình. Vừa tốn kém lại có thể không đạt được như Android. Chỉ đến khi Android bất ngờ thông báo sẽ bắt đầu thu phí, mọi người mới nhận ra tầm nhìn xa của Nhậm Thánh Phi, một doanh nhân với chiến lược đầy thấu đáo. Mọi người cũng cảm thấy may mắn vì có người như ông ta, giúp Trung Quốc không bị động trước hành động của tập đoàn Google. Trương Dịch tiếp tục nhấp nước, trong lòng thầm nghĩ,
phần mềm hệ điều hành không phải là vấn đề lớn. Dù Harmony chưa hoàn thiện, vẫn còn nhiều lỗi, nhưng ít nhất cũng có thể đối phó với sự hạn chế từ Google. Sau vài năm kiểm nghiệm thị trường và cải thiện, chắc hẳn sẽ đáp ứng được nhu cầu trong đời sống và sản xuất hàng ngày. Vấn đề cốt lõi thật sự vẫn nằm ở chip. Cuộc thảo luận về hệ điều hành điện thoại chỉ là màn dạo đầu. Việc Google thu phí có thể làm tăng giá thành sản phẩm trong nước, ảnh hưởng đến thị trường không ít. Nhưng đối với quốc gia, tác động thực ra rất nhỏ. Vấn đề thực sự phức tạp hơn nằm ở chỗ nguồn cung chip. Kỹ thuật sản xuất chip quá phức tạp, chỉ riêng máy quang khắc đã có hơn 20.000 bằng sáng chế. Hiện tại, Trung Quốc chưa thể sản xuất ra các máy quang khắc có độ chính xác cao. Dù có sở hữu được máy quang khắc thì cũng chỉ mới có công cụ sản xuất chip mà thôi. Để tạo ra những con chip có độ chính xác cao cần phải có nhiều công nghệ chuyên sâu khác. Đây là những gì mà trong nước hiện tại chưa có. Sử Sâm Minh đề cập đến vấn đề này, căn phòng lập tức trở nên im lặng. Nhậm Thánh Phi cau mày, không nói một lời. Những người khác cũng ngồi im lặng, không ai dám lên tiếng. Không phải họ không muốn nói, mà là doanh nhân không đủ thẩm quyền để giải quyết vấn đề này, còn các nhà nghiên cứu khoa học hiện cũng chưa có bất kỳ đột phá nào. Lúc này, Lưu Chí Thâm, chủ tịch của công ty Trung Vũ, hít một hơi dài, đặt hai tay lên bàn và nhíu mày nói, thực ra, chúng tôi đã thử nghiệm và sản xuất thành công chip 7 nanomet. Về mặt kỹ thuật, chúng tôi có thể làm được, nhưng vấn đề lớn vẫn nằm ở khả năng sản xuất hàng loạt. Lưu Chí Thâm thở dài, đầy tiếc nuối. Ai trong phòng cũng hiểu điều này, có thể sản xuất được một mẫu thử và sản xuất hàng loạt là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Giống như việc có thể tạo ra một chiếc điện thoại mẫu, nhưng việc sản xuất hàng triệu chiếc lại là một câu chuyện khác hoàn toàn. Nhu cầu về chip rất lớn, nếu không đạt tiêu chuẩn sản xuất hàng loạt thì thực tế cũng chẳng có ý nghĩa gì. Chưa kể, chip 7 nanomet mà công ty Trung Vũ sản xuất, ai cũng biết rõ chất lượng vẫn còn khoảng cách rất xa với chip của các tập đoàn lớn trên thế giới. Hiện tại, các công ty ở Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã có thể sản xuất chip 1 nanomet, thậm chí có thể sản xuất hàng loạt chip 5 nanomet. Khoảng cách này có thể nói là ít nhất 10 năm. Nếu Trung Vũ, công ty sản xuất chip tiên tiến nhất trong nước còn nói như vậy thì các công ty khác cũng không có gì để nói thêm. Sử Sâm Minh nhìn quanh phòng, thấy bầu không khí có phần trùng xuống, liền nhanh chóng động viên mọi người, đừng nản lòng. Chúng ta bắt đầu chậm hơn, nhưng giờ đã sản xuất được chip 7 nanomet, chứng tỏ khoảng cách với họ không phải quá lớn. Chỉ cần chúng ta đồng lòng, tôi tin rằng vẫn có thể vượt qua thử thách này. Lục Kiến Phi cũng lên tiếng, chúng tôi biết mọi người rất đau đầu về vấn đề chip. Vì thế, lần này mời mọi người đến đây, chúng tôi muốn mang đến một tin tức từ phía trên. Nghe Lục Kiến Phi nói vậy, tất cả mọi người trong phòng liền ngồi thẳng dậy, chú ý lắng nghe. Lục Kiến Phi nói, trước khi đến đây, phía trên đã yêu cầu chúng tôi truyền đạt tư tưởng trọng tâm. Kể từ hôm nay, quốc gia sẽ đẩy mạnh hỗ trợ cho ngành công nghiệp sản xuất chip. Hà Đồng Phương nghiêm giọng nói với mọi người, thông thường, những việc này sẽ do các viện nghiên cứu khoa học của quốc gia đảm nhận. Tuy nhiên, các vị ở đây đều là những nhân vật đứng đầu trong giới kinh doanh và công nghệ của đất nước, trong tay các vị nắm giữ nguồn lực công nghệ khổng lồ và các vị có vốn mạnh. Vì vậy, hiện tại, chúng tôi hy vọng các vị sẽ dành nhiều tâm sức hơn cho những dự án này. Nghe đến đây, mọi người vội vã đáp, chắc chắn, nhất định rồi. Chúng tôi sẽ tận dụng tất cả nguồn lực của công ty mình. Tái tạo lại vinh quang của Trung Hoa là nhiệm vụ mà chúng tôi không thể từ chối. Lời nói của ba vị bộ trưởng đầy sức nặng, và đương nhiên, mọi người cũng không ai dám thiếu nhiệt tình khi lên tiếng đáp lại. Nhưng những người ngồi đây đều là các lão làng, ai nấy đều có kế hoạch riêng trong lòng, chỉ là ngoài mặt không ai biểu hiện ra. Sau đó, Sử Sâm Minh lại tiếp tục thảo luận với các chuyên gia từ Viện Khoa học và những người đứng đầu của vài công ty công nghệ hàng đầu trong nước. Có người đưa ra đề nghị xem liệu có thể đàm phán với họ không. Nhưng đề xuất này nhanh chóng bị bác bỏ, bởi lẽ họ không ngốc. Nếu muốn thương thảo với kẻ mạnh, bạn sẽ phải trả cái giá cực kỳ đắt, và đó chính là điều mà họ đang mong đợi. Giờ đây, nếu muốn có được chip từ tay họ, bạn phải chấp nhận mức giá vô cùng cao. Sau một hồi bàn bạc, mọi người vẫn chưa thể tìm ra giải pháp khả thi nào. Dù sao thì cuộc cạnh tranh trong lĩnh vực chip này vốn dĩ là một cuộc đấu tranh không cân sức. Thật lòng mà nói, trong lĩnh vực này, chúng ta hoàn toàn không đủ tư cách để đấu với họ. Trương Dịch từ đầu đến cuối vẫn ngồi lắng nghe, nhưng không ai hỏi ý kiến hắn, bởi họ cho rằng, với tư cách là giám đốc một tập đoàn thương mại điện tử, hắn không có kiến thức chuyên sâu về chip và chắc chắn cũng không thể đưa ra bất kỳ ý kiến gì hữu ích. Trong suốt cuộc thảo luận, có người chỉ hỏi thăm xã giao vài câu, hắn cũng chỉ đáp lại vài lời xã giao. Đúng như Trương Dịch đã nghĩ từ trước, mọi người đều hiểu rõ tình hình hiện tại ra sao. Thực tế, buổi thảo luận này không có nhiều ý nghĩa, vì những vấn đề không thể giải quyết thì vẫn mãi là không thể giải quyết. Buổi họp này dường như chỉ là một hình thức, họp vì phải họp. Trương Dịch từng trải qua rất nhiều cuộc họp tương tự khi còn đi làm,
Những cuộc họp kéo dài hàng tuần để thảo luận về một vấn đề không lớn cũng không nhỏ, và cuối cùng, chẳng có giải pháp nào thực sự được đưa ra. Mà họ họp cũng chỉ để cho người khác thấy rằng họ đang cố gắng giải quyết vấn đề. Vì thế, những người thực sự làm việc, như ông lão Nhậm Thánh Phi của tập đoàn Huawei, sau khi nói vài câu từ đầu cũng chỉ ngồi cười và không nói gì thêm. Buổi tiệc kéo dài khoảng 1 giờ, sau đó mới giải tán. Đến lúc tan tiệc, thức ăn trên bàn gần như vẫn chưa có ai động đến. Trương Dịch khẽ xoay cổ, cảm thấy những cuộc họp kiểu này thật sự có chút nhàm chán. Dù buổi chiều vẫn còn một cuộc họp khác, nhưng hắn đã không có ý định tham gia nữa. Trên đường đến đây, hắn đã hẹn trước với Từ Bình, buổi chiều sẽ cùng nhau ghé thăm Học viện Điện ảnh Bắc Kinh để tham quan. Sau khi tiễn 3 vị bộ trưởng ra về, Trương Dịch và Lôi Tuấn cũng chia tay nhau, chuẩn bị rời đi. Nhưng đúng lúc này, Mã Đằng, một vị chủ tịch tập đoàn lớn, người từ đầu đến giờ chưa nói với Trương Dịch vài câu, lại bất ngờ bước đến. Tổng giám đốc Trương, lát nữa chúng tôi có một buổi họp mặt nhỏ. Không biết ngài có thể bớt chút thời gian tham gia cùng chúng tôi không? Mã Đằng cười nói với Trương Dịch. Trong suốt cuộc họp trước đó, Mã Đằng cũng nói rất ít. Vị lão làng trong ngành game và truyền thông này trông có vẻ như một người đàn ông kỹ thuật. Với phương châm im lặng là vàng, ông ta chỉ ngồi lắng nghe. Bây giờ, việc ông ta chủ động đến bắt chuyện với Trương Dịch thật sự khiến hắn ngạc nhiên. Đã là lời mời từ Tổng Giám đốc Mã, dĩ nhiên tôi không thể từ chối. Nếu không, người ta lại bảo tôi không hiểu phép tắc. Trương Dịch mỉm cười đáp lại. Khi hắn nhìn sang Lôi Tuấn và những người khác, lập tức hiểu ra rằng buổi họp mặt này thực chất đã được các ông lớn này sắp xếp từ trước. Nhậm Thánh Phi vẫy tay, cười nói, tôi thì không tham gia nữa đâu. Già rồi, sức khỏe có chút không tốt, tôi cần về nghỉ trưa một chút. Mọi người liền lên tiếng, ông đi thong thả. Nhất định lần tới ông phải tham gia cùng chúng tôi nhé. Dù Nhậm Thánh Phi không tham gia, nhưng các doanh nhân khác vẫn không rời đi. Rõ ràng, cuộc họp trước đó chỉ là để 3 vị bộ trưởng truyền đạt tinh thần từ cấp trên. Cuộc họp tiếp theo mới thực sự là do các ông lớn trong giới kinh doanh dẫn dắt. Cả nhóm rời khỏi phòng riêng, lên tầng 3. Dưới sự dẫn dắt của quản lý khách sạn, họ đến trước một phòng tiệc lớn. Khi đẩy cửa ra, bên trong đã có hơn chục người ngồi sẵn. Vừa nhìn thấy Mã Đằng và những người khác đến, cả phòng liền sôi nổi chào đón. Trương Dịch liếc mắt một lượt, nhận ra những người trong phòng chính là những nhân vật đứng đầu các ngành, luôn vây quanh Mã Đằng và Dương Quốc Khánh. Mặc dù công ty của họ không lớn như công ty của Trương Dịch, Mã Đằng hay Dương Quốc Khánh nhưng cũng là những tên tuổi hàng đầu trong ngành. Rõ ràng, ở đâu cũng có sự phân chia theo vòng kết nối. Tổng giám đốc Mã đến rồi, xin mời ngồi. Tổng giám đốc Dương, mời ngồi chỗ này. Tổng giám đốc Trương, ngài cũng đến rồi. Trong buổi họp trước, Trương Dịch chỉ ngồi ở rìa bàn, vì công ty của hắn không tham gia sâu vào lĩnh vực chip hay hệ thống phần mềm, nên hắn không có nhiều quyền phát biểu. Nhưng khi đến căn phòng này, vị thế của hắn lập tức thay đổi. Một nhóm các chủ doanh nghiệp nhỏ hơn, vốn phụ thuộc nhiều vào tập đoàn Thịnh Thế, nhiệt tình vây quanh và mời hắn vào ngồi ở vị trí quan trọng. Điều này khiến hắn hơi ngượng ngùng, bởi những người này trước đây chưa từng gặp hắn, và hắn cũng chưa từng gặp họ. Tuy nhiên, trong giới kinh doanh hiện nay, có một số vòng kết nối lớn nhất, và một trong số đó là hệ thống của tập đoàn Thịnh Thế. Dù mới thành lập chưa lâu, nhưng tập đoàn này đang dần có tiềm năng ngang tầm với hệ thống của tập đoàn Tencent. Phòng tiệc rộng lớn, một chiếc bàn có thể chứa đến 20 người mà không hề chật chội. Những chỗ ngồi quan trọng đều được để trống. Đến thời điểm này, tầm quan trọng trong giới kinh doanh mới thực sự được thể hiện. Là người khởi xướng buổi tiệc, Mã Đằng tự nhiên ngồi ở vị trí chính, bên trái ông ta là Dương Quốc Khánh, chủ tịch tập đoàn Lý Tưởng, một công ty lâu đời. Còn Trương Dịch được mời ngồi vào vị trí bên phải. Bàn tiệc này còn thịnh soạn hơn nhiều so với bữa ăn trước đó cùng với Sử Sâm Minh và các vị bộ trưởng. Dù sao, Sử Sâm Minh và Hà Đồng Phương đều là quan chức nhà nước, nên họ phải giữ chừng mực. Nhưng những người ngồi đây, ai mà không phải là những ông lớn có tài sản khởi điểm từ 400-500 tỷ trở lên. Một bữa tiệc vài chục triệu đối với họ chẳng đáng là gì, như muối bỏ bể. Khi không còn sự hiện diện của Sử Sâm Minh và các bộ trưởng, bầu không khí ngay lập tức trở nên thoải mái hơn hẳn, nụ cười trên mặt mọi người cũng trở nên rạng rỡ hơn nhiều. Ha ha, Tổng Giám đốc Mã, vừa rồi ở bên kia họp các ngài đã bàn luận những gì thế? Đúng vậy, 3 vị bộ trưởng tự mình tiếp đón, chúng tôi làm gì có tư cách tham dự, chắc hẳn phải có chỉ thị quan trọng chứ. Có thể tiết lộ chút thông tin cho chúng tôi được không? Những doanh nhân không đủ tư cách tham dự cuộc họp trước đó đều cười hỏi Mã Đằng, tò mò muốn biết trong phòng riêng kia họ đã thảo luận những gì. Lúc này, Mã Đằng trông cũng thoải mái và tự tin hơn nhiều. Ông ta cầm ly rượu lên, vẻ mặt đầy tự tin. Chưa kịp tự rót rượu, đã có một ông chủ khác nhanh nhẹn rót đầy ly cho ông ta. Mã Đằng kéo nhẹ chiếc cà vạt, mỉm cười nói, chỉ là những vấn đề chính sách thôi, không có gì đặc biệt cả. À mà, Tổng Giám đốc Kim,
Nghe nói lô hàng của các vị xuất khẩu sang Đông Nam Á đã thu về hơn 30 tỷ. Chúc mừng phát tài nhé. Tổng giám đốc Kim vội vã xua tay, khiêm tốn đáp, không dám, tất cả cũng nhờ có ngài giới thiệu, nếu không, tôi đâu có cơ hội này. Ha ha ha, cũng là nhờ năng lực của tập đoàn các vị, tôi chỉ là người thuận nước đẩy thuyền mà thôi. Mã Đằng cười lớn, vui vẻ uống cạn một ngụm rượu. Rõ ràng, khi ở trong phòng họp trước, ông ta cũng cảm thấy có phần bị đè nén. Không chỉ mình ông ta, mà những người khác cũng đều có cảm giác tương tự. Trước mặt Sử Sâm Minh và các vị bộ trưởng, từng lời nói đều phải cẩn trọng, nhưng khi đến đây, họ mới thực sự trở về với vai trò của những ông lớn. Bình thường, họ là những người đứng trên cao chỉ huy, làm gì có ai dám khiến họ phải ngoan ngoãn như học sinh tiểu học ngồi nghe mắng mỏ. Vậy nên, vừa rồi trong phòng họp, ai cũng cố gắng giữ bình tĩnh, che giấu cảm xúc. Ngay cả Trương Dịch, trong lòng cũng cất giấu nhiều suy nghĩ, không tiện nói ra. Lúc này, Tổng Giám đốc Tập đoàn Huệ Viễn, Giang Trung Nghĩa, một người đã lớn tuổi và hói đầu, cười nói, nếu nói về kiếm tiền, 2 năm gần đây, người tôi khâm phục nhất vẫn là Tổng Giám đốc Trương. Chỉ trong chưa đầy 2 năm, anh đã biến một doanh nghiệp chỉ hoạt động trong tỉnh Giang Nam trở thành tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất cả nước. Nếu công ty của anh niêm yết, giá trị chắc chắn sẽ vượt qua mọi giới hạn. Tập đoàn Huệ Viễn chủ yếu kinh doanh các mặt hàng nhập khẩu, nên họ phụ thuộc rất nhiều vào hệ thống của tập đoàn Thịnh Thế. Vì vậy, có thể coi Giang Trung Nghĩa là một trong những doanh nhân trung thành dưới trướng của Trương Dịch. Tuy nhiên, vẫn còn một vấn đề, đó là ông chủ trực tiếp của Giang Trung Nghĩa vốn luôn là Tô Minh Ngọc. Còn Trương Dịch là người mà ông ta đã nhiều lần tìm kiếm mà không được gặp, nhân vật đứng sau tập đoàn Thịnh Thế. Lần này gặp được ông lớn thực sự, Giang Trung Nghĩa tất nhiên phải tranh thủ tán dương vài câu. Các doanh nhân khác trong hệ thống của Thịnh Thế cũng nhanh chóng hùa theo. Đúng vậy, điều khiến tôi ngạc nhiên nhất chính là tuổi tác của Tổng Giám đốc Trương. Anh còn quá trẻ, thật khiến chúng tôi, những ông già này, cảm thấy hổ thẹn. Tổng Giám đốc Trương không chỉ trẻ tuổi mà còn điều hành Thịnh Thế cực kỳ xuất sắc. Không chỉ đứng đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử và giao đồ ăn, mà còn mở rộng sang lĩnh vực y tế. Mỗi mảng đều có thể tự mình tạo dựng sự nghiệp, vậy mà Tổng Giám đốc Trương lại thành công ở cả ba. Đúng là thiên tài kinh doanh hiếm có trong lịch sử. Các doanh nhân lão luyện không hề kiêng dè khi khen ngợi, vì gương mặt của người làm ăn luôn dày như tường thành. Lần đầu gặp được ông lớn, dù người này trẻ hơn con trai của họ, đương nhiên phải tranh thủ tạo ấn tượng tốt, thể hiện lòng trung thành. Ngồi bên cạnh, Dương Quốc Khánh nhìn thấy cảnh này, liếc mắt lạnh lùng, khẽ hừ một tiếng. Hành động đó rất kín đáo, nhưng với ánh mắt sắc bén của Trương Dịch, hắn đã nhận ra. Điều này khiến hắn cảm thấy không vui, nhận định rằng chắc chắn Dương Quốc Khánh có mâu thuẫn gì đó với mình. Chỉ là, trong 2 năm qua, số người hắn đắc tội không phải ít, nên hắn không thể đoán được cụ thể nguyên nhân là gì. Bề ngoài, Trương Dịch vẫn giữ vẻ bình tĩnh, thầm nghĩ sau này sẽ điều tra kỹ càng. Nếu phát hiện ra Dương Quốc Khánh thực sự có ác ý với mình, chắc chắn hắn sẽ tìm cách trừng trị. Trương Dịch nhấc ly rượu lên, uống một ngụm rượu Mao Đài thơm nồng, cứ như thể đang uống nước. Trước những lời khen ngợi của mọi người, hắn chỉ khẽ cười, nói, các vị quá khen rồi. Tôi cũng chỉ là gặp may, thời thế thuận lợi mà thôi. Trong giới kinh doanh, tôi chỉ là học sinh tiểu học, mong sau này các vị chỉ giáo nhiều hơn. Nói xong, hắn quay sang nhìn Mã Đằng, mỉm cười gật đầu, Tổng Giám đốc Mã, sau này mong được anh quan tâm chỉ bảo. Mã Đằng cũng vội nâng ly, Tổng Giám đốc Trương quá khiêm tốn rồi. Tập đoàn Thịnh Thế của anh hiện giờ đang phát triển như vũ bão, thương mại điện tử và giao đồ ăn trong nước đều do anh chi phối. Sau này, tôi còn phải nhờ anh quan tâm nhiều hơn. À, mấy thứ đó chỉ là tiền nhỏ thôi. Công ty của anh chỉ cần tung ra một bộ trang phục trong game cũng đã kiếm hàng tỷ mỗi ngày rồi. Còn về ngành truyền thông, cả nước có đến 700-800 triệu người là khách hàng của anh. Sau này, tôi cũng phải nhờ anh chiếu cố nhiều. Hai người đại diện cho hai tập đoàn lớn trong giới kinh doanh, mỗi bên phát triển trong một lĩnh vực khác nhau. Hệ thống của tập đoàn Tencent có lịch sử kéo dài hơn 10 năm. Trong khi đó, hệ thống của Thịnh Thế chỉ mới dần hình thành trong khoảng 1 năm qua, chủ yếu dựa vào các đối tác trên nền tảng Taobao và Meitu. Đây không phải là một liên minh không gì phá nổi, mà là một nhóm lợi ích. Vì vậy, Trương Dịch không hề có ác cảm với Mã Đằng, bởi giữa hai tập đoàn có không ít sự hợp tác. Sau khi hai người trao đổi những lời tán dương qua lại, những người còn lại tự giác im lặng, không dám xen vào cuộc trò chuyện của hai ông lớn trong giới kinh doanh. Tuy nhiên, lúc này lại có một người cảm thấy không vui. Người đó không ai khác chính là Dương Quốc Khánh, chủ tịch tập đoàn Lý Tưởng. Từng có thời, tập đoàn Lý Tưởng là doanh nghiệp hàng đầu trong nước, thực sự là số 1. Khi tập đoàn Lý Tưởng đang ở đỉnh cao, Mã Đằng còn chỉ là một lập trình viên trong công ty, và Trương Dịch thì vẫn đang chơi đùa với bùn đất ở nông thôn. Trong các hội nghị công nghệ trước đây, xung quanh Dương Quốc Khánh luôn có đông đảo những người ủng hộ, uy tín của ông A không hề thua kém Mã Đằng. Nhưng vài năm gần đây,
Do tốc độ phát triển của ngành công nghệ trong nước quá nhanh, tập đoàn Lý Tưởng không kịp thích ứng, cộng thêm chiến lược sai lầm, khiến danh tiếng và lợi nhuận sụt giảm nghiêm trọng. Tập đoàn giờ đây không còn đủ sức để cạnh tranh ngang tầm với các tập đoàn lớn khác. Trong khi đó, chỉ trong 2 năm, tập đoàn Thịnh Thế đã nổi lên như một ông lớn mới trong giới kinh doanh. Trong buổi họp hôm nay, Dương Quốc Khánh chứng kiến nhiều người vây quanh cậu thanh niên trẻ tuổi kia để tâng bốc, và việc Trương Dịch chỉ nâng ly chúc rượu với Mã Đằng mà không chào hỏi ông, người từng là ông lớn của làng công nghệ, khiến Dương Quốc Khánh cảm thấy vô cùng khó chịu. Sau màn tung hứng lời khen giữa Trương Dịch và Mã Đằng, buổi tiệc chính thức bắt đầu. Thôi nào, mọi người chắc đói cả rồi đúng không? Mau ăn đi thôi, bụng tôi réo từ nãy đến giờ rồi. Mã Đằng cười lớn, cầm đũa lên trước, phá tan bầu không khí trang trọng. Mọi người cũng bật cười theo. Khi nãy, trong phòng riêng, cả nhóm đều tỏ ra nghiêm túc bàn về những vấn đề quan trọng. Họ cố tình giữ một vẻ ngoài lo lắng cho đất nước, thậm chí không ai động đến đũa, để thể hiện tinh thần lo nước đến nỗi ăn không ngon ngủ không yên. Nhưng giờ đây, họ không thể kìm nén cảm giác đói bụng nữa và bắt đầu ăn uống thả ga. Hơn chục doanh nhân trong phòng cũng giống vậy, khi Mã Đằng và Trương Dịch chưa ngồi vào, không ai dám động đũa. Nhưng một khi Mã Đằng đã cất lời, mọi người cũng không khách sáo mà bắt đầu dùng bữa. Đây là lần đầu tiên Trương Dịch tham gia một buổi tụ họp với những nhân vật tầm cỡ nhất trong nước. Chỉ riêng giá trị tài sản của những người ngồi xung quanh bàn này, ước tính cũng phải lên đến hàng chục nghìn tỷ. Bình thường hắn vốn không mấy bận tâm đến những cuộc gặp gỡ như thế này, ngoài việc định hướng chiến lược cho tập đoàn, mọi việc xã giao đều được giao cho Tô Minh Ngọc lo liệu. Vì vậy, hôm nay đến đây, hắn không nói nhiều. Nhưng điều này không có gì lạ, bởi với vị thế của hắn, mọi người đều sẵn sàng bỏ qua. Những người có địa vị càng cao, lại càng được nhiều người nể trọng. Chỉ cần Trương Dịch có mặt tại bữa tiệc này đã là một niềm vinh hạnh lớn cho tất cả mọi người. Ai cũng biết Trương Dịch là một nhân vật bí ẩn, không phải lúc nào các doanh nhân lớn cũng có cơ hội gặp gỡ hắn. Hôm nay được trò chuyện và làm quen với hắn là cơ hội hiếm có, nên ai nấy đều tranh thủ tiếp cận, tán gẫu. Trương Dịch không cần nói nhiều, mọi người xung quanh đã tự tìm cách làm thân với hắn. Có người hỏi, anh Trương, trên người anh có một mùi hương dễ chịu quá, khiến tôi cảm thấy thư thái cả người. Không biết anh dùng nước hoa thương hiệu nào vậy? Trương Dịch lười biếng đáp, sữa tắm. Thực ra, đó là loại sữa tắm phiên bản giới hạn 30 năm của Castellan, giá 50ml lên tới 300.000 đô la Mỹ. Nhưng Trương Dịch không nhớ nổi tên, vì các quản gia thường chọn cho hắn, nên hắn chỉ đáp qua loa. Những người xung quanh nghe vậy, không khỏi trầm trồ, đồng loạt thở dài cảm thán. Trời ạ, đúng là tuyệt vời, người giàu có tới hàng nghìn tỷ như anh Trương lại giản dị và tiết kiệm như vậy, thật là tấm gương cho chúng tôi noi theo. Giờ thì tôi hiểu rồi, mùi hương dễ chịu không phải từ sữa tắm, mà là từ phong thái thanh cao của anh Trương. Nếu ai cũng như anh Trương, tương lai đất nước ta chẳng mấy chốc sẽ hưng thịnh. Cả nhóm tiếp tục đưa nhau lên mây, Trương Dịch chỉ mỉm cười, đôi lúc cũng tán gẫu vài câu với Mã Đằng và Lôi Tuấn. Trong bữa tiệc, mọi người không bàn chuyện làm ăn, ngay cả những thông tin kinh doanh cũng chỉ trao đổi sơ lược. Những bí mật thương mại quan trọng tuyệt đối không bao giờ được nhắc đến ở nơi đông người như thế này. Nhưng dần dần, một vài người bắt đầu tò mò về những gì đã thảo luận trong phòng riêng trước đó. Mã Đằng nói một cách thản nhiên rằng đó chỉ là những nội dung chung chung của cuộc họp, không có gì đặc biệt. Nhưng ông Kim không kìm được, liền hỏi, với anh Mã thì có lẽ những thông tin đó quá quen thuộc, nhưng chúng tôi ai cũng tò mò, anh có thể chia sẻ một chút không? Người ta thường nói, cái rác của người này có thể là kho báu của người khác, các doanh nhân đều hiểu rất rõ điều này. Nếu họ có thể nắm bắt được một chút thông tin từ những cuộc thảo luận trước, có khi đó lại là cơ hội giúp họ đón đầu thị trường. Mã Đằng không hề có ý giấu giếm, dù sao cũng có khá nhiều người tham dự buổi họp, những thông tin này sớm muộn cũng sẽ bị tiết lộ. Ông liếc nhìn Trương Dịch, thấy hắn đang chăm chú thưởng thức bát mì hoàng đế, không màng đến chuyện gì khác. Mã Đằng thầm nghĩ, anh đúng là bình tĩnh thật đấy. Sau đó, ông kể lại những gì đã được bàn luận trong phòng riêng, tuy nhiên, vẫn bỏ qua một số vấn đề nhạy cảm. Khi nhắc đến vấn đề cốt lõi về chip và hệ điều hành điện thoại, một vài doanh nhân không tỏ vẻ quan tâm lắm. Dù sao, những vấn đề này không liên quan trực tiếp đến ngành của họ. Nhưng các ông lớn trong ngành công nghệ cao và sản xuất điện thoại như Lôi Tuấn lại thể hiện sự trầm ngâm suy nghĩ. Dù là về nguồn cung chip hay phí sử dụng hệ điều hành, ngành công nghiệp điện thoại sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Không có chip, nghĩa là không thể sản xuất điện thoại. Khi sản lượng giảm mạnh, lợi nhuận của các hãng điện thoại trong nước sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Chúng ta đâu chỉ có thể mua chip từ đó, Hàn Quốc và Nhật Bản đều có nguồn cung. Nếu bị hạn chế, chúng ta chỉ cần mua thêm từ hai nước đó là được, đúng không? Có người đề xuất. Ngay lập tức, một vị tổng giám đốc của OV Mobile lắc đầu và thở dài, không đơn giản thế đâu. Hàn Quốc và Nhật Bản đều đã bắt tay với bên kia rồi. Nếu họ đã quyết định làm như vậy, chắc chắn họ đã thỏa thuận trước với nhau.
muốn mua từ họ cũng không dễ. Một người khác phản bác, thương mại là phải có lợi, chẳng lẽ họ không muốn kiếm tiền? Tổng giám đốc OV cười nhạt, đương nhiên là có. Nếu giá của chúng ta hợp lý, họ sẽ bán thôi, nhưng hai nước đó đều rất danh mãnh. Chắc chắn họ đang tính toán làm sao để ép giá chúng ta. Đến lúc đó, mua chip giá cao, chưa chắc chúng ta bán được sản phẩm. Cuộc thảo luận bắt đầu sôi nổi, nhưng ai cũng tỏ ra lúng túng trước vấn đề này. Một doanh nhân liền hỏi Mã Đằng, anh Mã, tập đoàn Tencent của anh là một trong những tập đoàn hàng đầu về công nghệ Internet. Anh có quan điểm gì về vấn đề này không? Tất cả mọi người đều nhìn về phía Mã Đằng. Tập đoàn Tencent vốn nổi tiếng với quy mô khổng lồ và vị thế hàng đầu trong ngành công nghệ. Biết đâu họ đã âm thầm có giải pháp nào đó. Nhưng Trương Dịch để ý thấy, một vài doanh nhân thuộc tập đoàn Sengxi ngồi cạnh nhau, trao đổi ánh mắt đầy mỉa mai. Dù Tencent hiện đang là ông lớn trong ngành trò chơi và viễn thông, với giá trị thị trường đứng đầu cả nước, nhưng ai cũng biết họ khởi nghiệp bằng cách nào. Giờ đây, với nguồn vốn khổng lồ, Tencent không cần tự mình phát triển công nghệ. Họ chỉ cần tìm kiếm những sản phẩm tốt rồi sao chép và phát triển trên quy mô lớn. Với lượng người dùng khổng lồ và sức mạnh tài chính, họ dễ dàng đánh bại sản phẩm gốc trong thời gian ngắn. Trương Dịch nhớ lại khi ứng dụng thương mại điện tử của hắn bắt đầu phát triển mạnh, Tencent cũng từng thử bước vào lĩnh vực này. Tuy nhiên, vì thiếu chiến lược vận hành của Trương Dịch và Dương Kỳ, cộng thêm không có hệ thống dữ liệu lớn tiên tiến, dự án của Tencent đã không thực sự thành công như mong đợi. Khi nghe câu hỏi của vị doanh nhân nọ, Mã Đằng chỉ cười nhạt. Chip là một lĩnh vực đòi hỏi chuyên môn cao. Chúng tôi ở tập đoàn Tencent chủ yếu phát triển phần mềm giao tiếp. Những sản phẩm công nghệ cao như chip thì nên để cho những chuyên gia xử lý. Tất nhiên, nếu có yêu cầu, chúng tôi cũng sẵn sàng đóng góp sức lực để hỗ trợ. Nói một cách đơn giản, Mã Đằng không định nhúng tay vào lĩnh vực này. Tập đoàn Tencent không sản xuất điện thoại, cũng không đầu tư vào nghiên cứu và phát triển công nghệ cao. Chip nội địa có tốt hay không, hệ điều hành điện thoại có thu phí hay không, tất cả đều chẳng liên quan gì đến Mã Đằng. Ngay sau khi Mã Đằng lên tiếng, các doanh nhân khác trong hệ thống của Tencent cũng bắt đầu phụ họa theo. Tổng giám đốc Mã nói đúng, chúng ta không chuyên về lĩnh vực này. Bây giờ kêu chúng ta tham gia chẳng khác nào đổ tiền vô ích. Phía trên nói thì nghe vậy thôi, bảo hỗ trợ nhưng tiền thật vẫn là tự bỏ ra. Để phát triển chip, nếu không đầu tư vài trăm tỷ thì chẳng làm được đâu. Một vị doanh nhân khác tự mãn nói, theo tôi, thay vì suy nghĩ quá nhiều về những vấn đề này, hãy tập trung vào việc làm tốt dự án hiện tại. Phát triển kinh doanh, làm lớn mạnh, cũng là cách để phục vụ quốc gia và người dân mà. Một ông chủ hói đầu ngồi gần đó cười hỏi, Tổng Giám đốc Châu, nghe nói gần đây dự án giao rau đến nhà của anh đang rất hot. Nghe vậy, vị doanh nhân tên Châu khẽ cười, nhìn về phía Trương Dịch, người đang im lặng ăn nì. Đó cũng nhờ ơn Tổng Giám đốc Trương cả. Sau khi nền tảng Mây Tour của anh ấy được triển khai, chúng tôi mới tìm ra con đường phát triển. Bây giờ, muốn kiếm tiền thì phải đưa dịch vụ đến tận cửa người dân. Ha ha ha, đúng vậy, chúng ta là doanh nhân, chỉ cần làm tốt việc của mình là được. Còn chuyện chip thì ai muốn làm thì làm, chứ tôi không có khả năng. Xung quanh bàn tiệc, hàng chục doanh nhân giàu có, tài sản hàng trăm, hàng nghìn tỷ, ngoài một vài người có lợi ích trực tiếp bị ảnh hưởng, hầu như không mấy ai quan tâm đến vấn đề chip mà chính quyền đưa ra. Ngay cả những người như Lôi Tuấn của tập đoàn Xiaomi hay Đới Sâm, chủ tịch của OV Mobile, cũng không mấy hào hứng với đề xuất từ phía các quan chức nhà nước. Việc kêu gọi họ hỗ trợ và tham gia vào phát triển chip nghe có vẻ tốt, nhưng khi triển khai thực tế thì không hề dễ dàng. Đầu tư vào phát triển chip không phải là chuyện nhỏ, cần rất nhiều tiền để bù đắp những khoảng trống công nghệ trong hàng chục năm qua. Và quan trọng hơn, liệu cuối cùng họ có thành công trong việc sản xuất ra chip phù hợp hay không vẫn còn là một dấu hỏi lớn. Các doanh nhân đều ưu tiên lợi nhuận, nếu không có lợi ích rõ ràng, họ sẽ không dễ dàng nhúng tay vào. Giống như Lôi Tuấn, việc đầu tư vài tỷ để hỗ trợ phát triển công nghệ quốc gia thì ông ta không có ý kiến gì. Nhưng tham gia vào quá trình nghiên cứu phát triển chip thì không đơn giản như vài tỷ, mà có thể kéo dài hàng chục năm, thậm chí 2, 3 thập kỷ. Một bước đi sai lầm có thể khiến cả tập đoàn lớn bị hủy hoại. Vì vậy, những ông lớn giàu có nhất đất nước chỉ cười nhạt trước đề xuất này, không ai thực sự để tâm. Họ nhanh chóng chuyển sang những chủ đề khác, bàn luận về cách hợp tác và kiếm tiền trong tương lai, khiến bầu không khí trên bàn tiệc trở nên vui vẻ, rộn rã. Chỉ có Trương Dịch là vẫn im lặng ăn uống, mỉm cười lắng nghe cuộc trò chuyện. Suốt cả buổi, Trương Dịch không hề tham gia vào cuộc thảo luận. Hắn cảm thấy mình chẳng có gì để nói, bởi chẳng ai thật sự quan tâm đến việc giải quyết vấn đề chip. Điều mà họ lo lắng chỉ là liệu lợi ích của mình có bị ảnh hưởng hay không. Nếu họ phải bỏ tiền, bỏ sức để giúp phát triển ngành chip, điều họ thực sự quan tâm là liệu họ có thể kiếm lại bao nhiêu từ đó. Trương Dịch có thể hiểu được lý do họ làm vậy, nhưng về mặt cảm xúc, hắn không khỏi cảm thấy khó chịu. Những người ngồi đây, ai mà không phải là tỷ phú với tài sản hàng trăm,
hàng nghìn tỷ. Tất cả số tiền họ kiếm được đều nhờ vào đất nước này, từ xã hội mà có. Nhưng khi đất nước cần họ đóng góp, họ lại trở thành những kẻ ích kỷ, không làm gì nếu không thấy lợi ích rõ ràng. Điều này khiến Trương Dịch cảm thấy trái tim mình lạnh lẽo. Đối diện với hắn, ông trùm bất động sản Phan Cửu Nghĩa đang cười đùa, hăng say bàn luận về việc đầu tư vào ngành chip là ngu ngốc thế nào. Nhưng Trương Dịch nhớ rất rõ rằng, chỉ 2 năm trước, Phan Cửu Nghĩa đã quyên góp 1 tỷ USD học bổng cho Đại học Harvard mà chẳng hề nhíu mày. Cuối cùng, Trương Dịch cũng hiểu vì sao Nhậm Thánh Phi đã không tham gia buổi tiệc này. Ông ấy cũng biết rõ rằng, nói chuyện với những người chỉ có tiền trong mắt thì chẳng thể tìm ra được giải pháp gì thực sự có ích. Lúc này, Dương Quốc Khánh, Chủ tịch Tập đoàn Lý Tưởng, cũng đứng lên cười nói, chia sẻ quan điểm của mình về vấn đề này. Nói về chip thì công nghệ trong nước thực sự là chưa thể sánh với các nước khác. Hàn Quốc hay Nhật Bản đều đã phát triển công nghệ chip 1 nanomet và chip 5 nanomet đã được sản xuất hàng loạt. Còn chúng ta thì sao? Hiện tại chỉ mới bắt đầu sản xuất chip 24 nanomet. Chênh lệch về trình độ công nghệ là rất rõ ràng và chúng ta cần phải chấp nhận điều đó. Theo tôi, ngoài việc nhượng bộ ở một số lĩnh vực và chia sẻ một phần lợi ích, chúng ta cũng chẳng còn cách nào khác. Ông ta lại cười lớn, thực ra, người ta cũng không hoàn toàn chặn đường của chúng ta. Ít nhất, họ vẫn để lại một nửa hạn ngạch chip, cho thấy rằng vẫn còn khả năng thỏa thuận. Nghe đến đây, Tổng Giám đốc Hồ không thể nhịn được cười mỉa, ánh mắt lóe lên vẻ châm chọc. Ông ta cười nói, Tổng Giám đốc Dương, chuyện này lại là tin vui với tập đoàn Lý Tưởng các anh rồi. Mọi người đều biết, quan hệ giữa các anh với đối tác nước ngoài rất tốt. Chip của sản phẩm cũng đều nhập từ tập đoàn Qualcomm. Lần này, các doanh nghiệp khác bị hạn chế nguồn cung chip, nhưng riêng Lý Tưởng của các anh không bị ảnh hưởng. Chắc năm tới doanh thu của các anh sẽ tăng vọt đấy nhỉ. Dương Quốc Khánh hãnh diện nâng ly rượu lên, vẻ mặt đầy tự hào, dù sao thì Lý Tưởng cũng là một công ty toàn cầu. Chúng tôi không tham gia vào bất kỳ tranh chấp chính trị nào. Mục tiêu của chúng tôi là cung cấp sản phẩm của mình cho người dùng trên toàn thế giới. Đó mới là tôn chỉ hoạt động của chúng tôi. Lời nói của Dương Quốc Khánh khiến Trương Dịch đang cầm đôi đũa, bỗng khựng lại giữa chừng. Hắn ngước lên nhìn Dương Quốc Khánh, không ngờ một vị chủ tịch của doanh nghiệp công nghệ hàng đầu quốc gia lại có thể nói ra những lời hèn mọn như vậy ngay trong tình huống này. Nhưng lời của Dương Quốc Khánh cũng khiến Trương Dịch nhớ lại rằng, vị chủ tịch này từng công khai tuyên bố rằng tập đoàn Lý Tưởng không phải là công ty của Trung Quốc, mà là một công ty toàn cầu. Suốt bao năm qua, sản phẩm máy tính của họ có hai mức giá hoàn toàn khác nhau giữa trong nước và nước ngoài. Các công ty như Xiaomi hay Huawei đều áp dụng chiến lược định giá trong nước thấp hơn nước ngoài, dùng lợi nhuận từ nước ngoài để hỗ trợ người tiêu dùng trong nước. Nhưng tập đoàn Lý Tưởng lại làm ngược lại, giá trong nước luôn cao hơn giá quốc tế. Không khó hiểu khi có nhiều người gọi Lý Tưởng là lương tâm của đế quốc gạo. Đài Sâm, tổng giám đốc của OV, nhíu mày nhẹ, nói, tình hình của tập đoàn Lý Tưởng đúng là khiến chúng ta phải ghen tị. Trong khi chúng ta còn phải phụ thuộc vào phần mềm và chip để duy trì doanh thu, thì hạn chế này đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng. Các anh nghĩ sao? Liệu công nghệ của Huawei có đáng tin không? Không phải là không thể cân nhắc. Nếu thật sự hiệu quả, có khi còn tiết kiệm được kha khá chi phí đấy. Các công ty sản xuất điện thoại luôn quan tâm sâu sắc đến vấn đề này, bởi lợi ích trực tiếp liên quan đến họ. Khác với các doanh nghiệp khác, họ không thể ngồi yên chờ đợi. Nghe xong câu hỏi của Đái Sâm, Dương Quốc Khánh không kìm nổi bật cười thành tiếng. Ông ta cười như thể vừa nghe một câu chuyện cười rất lớn, lắc đầu, miệng nhếch lên đầy châm biếm, ông Đái à, ông vẫn còn mơ mộng quá đấy. Tôi không phủ nhận rằng Huawei giỏi trong lĩnh vực viễn thông, trạm phát sóng của họ trải khắp thế giới, điều này chúng ta không thể chối cãi. Nhưng ông thật sự tin rằng Huawei làm được tất cả sao? Ông ta tiếp tục, nói về chip và phần mềm, họ chẳng bằng một đứa học sinh tiểu học của Mỹ, Hàn Quốc hay Nhật Bản. Một hệ điều hành chưa từng được thị trường kiểm chứng như Harmony, các ông có ai dám dùng không? Theo tôi, ngay cả khi tung ra thị trường, chắc chắn cũng sẽ có đầy vấn đề. Đến lúc người tiêu dùng kêu ca, phàn nàn, thì các ông hối hận cũng không kịp. Ông Nhậm gan lớn thật, dám cài đặt Harmony vào sản phẩm mới của mình. Nhưng ông ấy có tập đoàn lớn mạnh phía sau, điện thoại chỉ là phụ, đâu quan trọng bằng chúng ta. OV các ông có dám mạo hiểm như vậy không? Nghe những lời này, Đái Sâm im lặng suy ngẫm, cúi đầu không nói. Những người khác trong phòng, dù có không thoải mái với thái độ ngạo mạn của Dương Quốc Khánh, nhưng không ai dám phản ứng mạnh. Dù sao, họ cũng đều là người Hoa Hạ, việc gặp khó khăn trong ngành công nghệ nước nhà thì ai cũng biết. Tuy nhiên, thay vì cố gắng tìm cách giải quyết, Dương Quốc Khánh lại chế giễu công nghệ trong nước, điều này khiến nhiều người thấy không mấy dễ chịu. Trương Dịch lặng lẽ nâng ly rượu, nhìn Dương Quốc Khánh với nụ cười nhạt, ánh mắt lạnh lùng. Trong lòng hắn đã có quyết định, sau khi về sẽ ngay lập tức gỡ bỏ toàn bộ sản phẩm của tập đoàn Lý Tưởng khỏi nền tảng thương mại điện tử của mình, bất chấp việc có phải chịu khoản tiền bồi thường hợp đồng hay không.
Những sản phẩm của công ty như thế này không xứng đáng có mặt trên máy tính của người tiêu dùng trong nước. Lúc này, Dương Quốc Khánh đang vô cùng đắc ý, từng là tập đoàn lớn nhất trong nước, vị thế của Lý Tưởng từng sánh ngang với những ông lớn như Mã Đằng và Trương Dịch. Nhưng khi các doanh nghiệp mới nổi lên, người ta dần nhận ra rằng tập đoàn Lý Tưởng chỉ đơn giản là một nhà lắp ráp, không có bất kỳ công nghệ lõi nào. Hơn nữa, khi thông tin về việc tập đoàn Lý Tưởng ưu đãi khách hàng nước ngoài và coi thường người tiêu dùng trong nước bị phanh phui, danh tiếng của công ty này nhanh chóng tụt dốc. Giờ đây, Dương Quốc Khánh chỉ có thể dựa vào mối quan hệ với các tập đoàn nước ngoài để duy trì vị thế của mình, trong khi các doanh nghiệp công nghệ trong nước bị ảnh hưởng bởi sự kiềm chế từ Mỹ. Điều này khiến ông ta thêm phần kiêu ngạo. Sau vài ly rượu, Dương Quốc Khánh không ngừng khoe khoang và buông lời chế nhạo những người xung quanh. Còn về chip thì khỏi nói rồi, cho dù ông Nhậm có đổ hết tâm huyết vào thì khoảng cách mấy chục năm giữa chúng ta với họ vẫn quá lớn. Làm chip đòi hỏi những tài năng công nghệ hàng đầu, đâu phải chỉ cần có tiền và thời gian là làm được. Mười mấy 20 năm nữa, chúng ta có sản xuất ra được chip thì họ đã tiến xa hơn nữa rồi. Vì vậy, theo tôi, mọi người đừng phí tâm sức làm gì. Tốt nhất là cùng nhau kiến nghị lên chính phủ để họ thỏa hiệp với Mỹ và đổi lấy quyền tiếp cận nguồn chip. Chỉ có vậy, chúng ta mới còn đường sống. Dương Quốc Khánh cười lớn, liếc nhìn những người trong phòng với ánh mắt đầy thách thức. Một số doanh nhân mỉm cười không nói, có người thì đăm chiêu suy nghĩ xem lời Dương Quốc Khánh nói liệu có hợp lý không. Cũng có vài người gật đầu, đồng tình với ông ta. Bỗng nhiên, một giọng nói lạnh lùng vang lên từ phía bên cạnh. Tôi lại thấy việc nghiên cứu chip và hệ điều hành điện thoại rất thú vị. Mọi người trong phòng đều sững sờ. Ngay cả Mã Đằng cũng ngạc nhiên quay sang nhìn về phía bên trái. Người vừa lên tiếng không ai khác chính là Trương Dịch, người từ khi ngồi xuống hầu như chỉ tập trung ăn uống và lắng nghe người khác nói. Hắn im lặng suốt buổi, nhưng một khi lên tiếng thì ngay lập tức khiến tất cả đều kinh ngạc. Anh Trương, anh thật sự định đầu tư vào lĩnh vực chip và hệ điều hành điện thoại sao? Lôi Tuấn ngồi cạnh Trương Dịch lắp bắp hỏi, sự ngạc nhiên hiện rõ trên khuôn mặt. Đúng vậy, cuối cùng thì cũng phải có người làm việc này, đúng không? Nếu không, chẳng lẽ chúng ta cứ quỳ xuống xin cơm của người khác mãi? Trương Dịch nhẹ nhàng đặt đũa xuống, mỉm cười nhìn quanh. Và tôi cũng thấy việc phát triển chip và hệ điều hành điện thoại khá thú vị. Vì vậy, tập đoàn Thịnh Thế của tôi sẽ sẵn sàng đầu tư mạnh vào nghiên cứu lĩnh vực này. Căn phòng im lặng trong vài giây, sau đó như bùng nổ. Mọi người lúc đầu còn tưởng Trương Dịch đang đùa, hoặc có thể họ nghe nhầm. Nhưng bây giờ, khi nghe hắn nói rõ ràng rằng Thịnh Thế sẽ chính thức đầu tư vào việc phát triển chip và hệ điều hành điện thoại, họ mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Đây là một sự kiện lớn. Tập đoàn Thịnh Thế của Trương Dịch không chỉ là một tập đoàn lớn, mà còn gần như độc quyền trong lĩnh vực thương mại điện tử và giao đồ ăn. Trương Dịch, người đứng đầu tập đoàn, cũng là doanh nhân hàng đầu, giàu nhất cả nước. Nếu hắn tham gia vào lĩnh vực chip và hệ điều hành, chắc chắn sẽ gây ra một làn sóng lớn trong thị trường. Trương Dịch thật sự định làm chip và hệ điều hành điện thoại sao? Có phải anh ấy đã nhận được thông tin nội bộ nào đó không? Chip và hệ điều hành điện thoại là hai lĩnh vực khác nhau. Một tập đoàn thương mại điện tử như Thịnh Thế liệu có đủ khả năng đầu tư vào cả hai sao? Chẳng phải tự đào hố chôn mình à? Dù gì anh ấy cũng còn trẻ, có lẽ bị kích động vì lòng yêu nước. Không như chúng ta, từng trải hơn, biết cách giữ bình tĩnh. Những người ngồi xa Trương Dịch bắt đầu xì xào bàn tán, nghĩ rằng hắn không nghe thấy. Nhưng họ không biết rằng Trương Dịch có khả năng nghe cực kỳ tốt, mọi lời họ nói đều lọt vào tai hắn. Câu nói của Trương Dịch vang lên ngay sau khi Dương Quốc Khánh vừa dứt lời với lý luận rằng công nghệ trong nước lạc hậu. Lập tức, sắc mặt của Dương Quốc Khánh trở nên khó coi. Ông ta vừa tuyên bố rằng công nghệ chip và hệ điều hành di động của Trung Quốc còn thua xa Mỹ, và việc đầu tư vào đó là hành động ngu ngốc. Theo Dương, thà để nhà nước nhượng bộ một phần lợi ích để đổi lấy sự ban phát của nước ngoài còn hơn. Nhưng ngay lập tức, Trương Dịch đứng lên tuyên bố sẽ tham gia vào lĩnh vực này, chẳng khác nào tát thẳng vào mặt Dương Quốc Khánh trước mặt mọi người. Nụ cười của Dương Quốc Khánh bỗng chốc đông cứng trên mặt, ông ta cầm ly rượu, lườm Trương Dịch và mỉa mai nói: "Tôi nhớ tập đoàn Thịnh Thế của anh chủ yếu chỉ hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử mà thôi, đúng không?" Ông ta hừ một tiếng, kèm theo hai tiếng cười khẩy, rõ ràng ai cũng nghe ra sự khinh miệt trong đó. Thương mại điện tử tuy có dính dáng đến internet và đúng là hưởng lợi từ sự phát triển của internet, nhưng mà liên quan gì đến công nghệ cao chứ? Ai mà chẳng biết, làm thương mại điện tử với phát triển chip và hệ điều hành di động khác nhau một trời một vực. Tổng giám đốc Trương có tham vọng như vậy, tôi thật sự phải nể phục. Mặc dù miệng nói nể phục, nhưng rõ ràng, giọng điệu của Dương Quốc Khánh là đang chế giễu Trương Dịch quá tự tin, tự lượng sức mình. Những người xung quanh, nhìn thấy lời lẽ của Dương Quốc Khánh đầy mùi thuốc súng, cũng hiểu rằng ông ta bị Trương Dịch làm mất mặt nên cố tình đáp trả. Tuy nhiên, nhiều người cũng cho rằng lời của Dương Quốc Khánh không phải là vô lý. Dù sao, ngay cả những người chuyên về điện thoại hay chip như Lôi Tuấn và Lưu Trí của tập đoàn Trung Vũ cũng không nói gì. Vậy mà Trương Dịch,
Một ông chủ thương mại điện tử lại định tham gia vào lĩnh vực này, chẳng phải quá mạo hiểm sao? Trương Dịch vẫn bình tĩnh, chỉ lạnh lùng liếc nhìn Dương Quốc Khánh, nở một nụ cười mỉm đầy khinh bỉ nhưng thản nhiên. Thương mại điện tử không liên quan gì đến công nghệ cao. Tổng giám đốc Dương, có lẽ ông đã ở nước ngoài quá lâu, hoặc chỉ chăm chăm vào lắp ráp kỹ thuật nên không hiểu tình hình trong nước rồi. Chỉ cần hiểu một chút về internet, chẳng ai dám nói thương mại điện tử không liên quan đến công nghệ cao. Sắc mặt của Dương Quốc Khánh lập tức biến đổi, ông ta giận dữ nói, anh nói gì? Tôi không hiểu sao? Ha ha, tôi rất muốn nghe xem anh làm thương mại điện tử thì dính dáng gì đến công nghệ cao. Chẳng phải chỉ là mang cửa hàng truyền thống lên mạng thôi sao? Hãy hỏi các doanh nhân ở đây, công ty nào mà không có phần liên quan đến thương mại điện tử. Dương Quốc Khánh đưa mắt nhìn quanh, chỉ vào một số ông chủ khác. Thực tế, cái gọi là thương mại điện tử đúng là ai cũng có thể làm được, chỉ cần có internet, mở một trang web hoặc nhờ vào nền tảng của người khác để bán hàng là xong. Trương Dịch bật cười, lắc đầu với vẻ mặt thương hại, nhìn Dương Quốc Khánh. Vì vậy tôi mới nói, Tổng Giám đốc Dương, ông ở nước ngoài quá lâu nên không hiểu thế nào là thương mại điện tử. Tôi sẽ nói với ông một điều mà ông có thể đi hỏi khắp thế giới để xem có bao nhiêu công ty làm được. Trong vòng hơn 1 năm, tập đoàn Thịnh Thế của tôi đã xây dựng được một nền tảng mua sắm phục vụ hơn 800 triệu người tiêu dùng trên khắp đất nước. Một khối lượng dữ liệu khổng lồ như vậy, không cần đến công nghệ máy chủ tiên tiến để vận hành sao? Không có hệ thống phân tích dữ liệu lớn hiện đại, làm sao quản lý được? Không có hệ thống đủ ổn định, làm sao nền tảng có thể hoạt động suôn sẻ được? Trương Dịch liên tiếp đưa ra 3 câu hỏi, khiến Dương Quốc Khánh lúng túng, không thể đáp lại. Chỉ với 800 triệu người tiêu dùng, tôi đã có thể kiểm soát dễ dàng. Vậy ông nghĩ tôi có thể làm được hệ điều hành điện thoại không? Cũng không ngại nói với ông, hệ thống của tập đoàn Thịnh Thế tôi đang vận hành là hệ thống xử lý dữ liệu lớn tiên tiến nhất thế giới. Độ phức tạp của nó vượt xa hệ điều hành điện thoại gấp trăm lần. Phát triển một hệ điều hành di động với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Những lời nói của Trương Dịch không chỉ khiến Dương Quốc Khánh bị bẽ mặt mà còn khiến ông ta cảm thấy vô cùng nhục nhã. Hệ thống của tập đoàn Thịnh Thế thực chất là do Trương Dịch tự viết ra nhờ vào công nghệ máy tính đỉnh cao mà hắn sở hữu. Sau khi có thêm sự hỗ trợ từ siêu trí tuệ nhân tạo Nguyệt Thần, hắn đã cải tiến và duy trì hệ thống này. Hiện tại, nói đây là hệ thống xử lý dữ liệu lớn hàng đầu thế giới cũng không phải là lời nói quá. Tại sao tập đoàn Thịnh Thế lại có thể trở thành tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất cả nước? Dù các tập đoàn lâu đời như Tencent hay những công ty lớn khác cũng muốn nhảy vào lĩnh vực này, nhưng không thể nào lay chuyển được vị thế của Thịnh Thế. Lý do chính là vì hệ thống siêu cấp này. Mã Đằng, nghe xong những lời của Trương Dịch, cũng trầm tư. Sau khi Amazon rời khỏi Trung Quốc, ông ta đã đầu tư ngay lập tức hàng trăm tỷ để tập đoàn Tencent tiến vào lĩnh vực thương mại điện tử, với hy vọng giành được một phần miếng bánh béo bở. Nhưng dù họ đã áp dụng mọi cách thức, thậm chí học hỏi y hệt cách vận hành của Taobao, từ giao diện đến chức năng của ứng dụng, nhưng cuối cùng vẫn không thể cạnh tranh được với Taobao. Người tiêu dùng vẫn thích dùng Taobao hơn và không quan tâm đến nền tảng Pinduoduo của họ. Sau nhiều cuộc họp phân tích nội bộ, ban lãnh đạo tập đoàn Tencent đã kết luận rằng hệ thống đẩy thông minh của Taobao quá bá đạo. Việc chỉ đơn giản sao chép mô hình vận hành và ứng dụng không thể mang lại trải nghiệm tuyệt vời như Taobao. Sắc mặt của Dương Quốc Khánh trở nên tối sầm. Ông ta nói lạnh lùng, thì sao chứ, hệ điều hành điện thoại chỉ là vấn đề nhỏ. Ngay cả tập đoàn Huawei cũng có thể phát triển được, việc này chẳng có gì đáng nói. Trong nước chỉ cần có một hệ điều hành như Harmony là đủ rồi. Đúng, vấn đề lớn nhất vẫn là chip, đây mới là vấn đề quan trọng hàng đầu. Anh Trương, dù anh có giỏi trong lĩnh vực thương mại điện tử và Internet, nhưng anh có hiểu gì về phần cứng không? Chỉ riêng việc phát triển máy quang khác, anh đã không thể vượt qua được. Nghe đến đây, mọi người xung quanh cũng gật đầu đồng tình. Chip tuy nhỏ, nhưng để sản xuất nó đòi hỏi rất nhiều công nghệ cao phức tạp. Chưa nói đến các công nghệ cần thiết để sản xuất chip, chỉ riêng việc chế tạo máy quang khác, thiết bị chính để sản xuất chip. Hiện tại trên thế giới chỉ có 2-3 công ty có khả năng sản xuất ra máy quang khác chính xác cao. Chưa kể, sau khi có máy quang khác, còn cần hàng loạt công nghệ phức tạp khác để có thể sản xuất hàng loạt chip. Mã Đằng cũng không khỏi nói với Trương Dịch, đúng vậy, Tổng Giám đốc Trương. Vấn đề chip mới là thách thức lớn nhất của chúng ta hiện nay. Anh có quyết tâm là điều rất đáng khâm phục, chúng tôi cũng rất ngưỡng mộ. Nhưng anh thử nghĩ xem, chính quyền đã đầu tư hàng chục năm, tập đoàn Huawei cũng mất hơn chục năm mà vẫn chưa hoàn toàn giải quyết được vấn đề này. Trong khi Thịnh Thế chủ yếu hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử, không có nền tảng về lĩnh vực này. Bắt đầu từ con số 0 sẽ là một cuộc chiến cực kỳ gian nan đấy. Thái độ của Dương Quốc Khánh khiến không ít người cảm thấy khó chịu, nhưng chẳng ai dám lên tiếng. Dù sao, tập đoàn Lý Tưởng vẫn là một tập đoàn lớn trong nước, danh tiếng lẫy lừng. Không ai muốn đắc tội với ông ta một cách dễ dàng. Hơn nữa, mối quan hệ tốt đẹp của Lý Tưởng với Mỹ có thể mang lại lợi ích về chip từ tập đoàn Qualcomm,
khiến nhiều người phải thận trọng hơn. Tuy nhiên, Trương Dịch, một người trẻ tuổi, đột nhiên đứng lên mà không hề ngại ngần. Hắn thẳng thắn đối mặt với Dương Quốc Khánh và tuyên bố sẽ đầu tư vào lĩnh vực chip và hệ điều hành điện thoại, không chút giữ mặt mũi cho ông ta. Mã Đằng và các doanh nhân kỳ cựu khác không khỏi cảm thán. Đúng là tuổi trẻ nhiệt huyết, dám nghĩ dám làm. Tuy nhiên, việc Trương Dịch công khai đối đầu với Dương Quốc Khánh và đưa ra những tuyên bố có vẻ bất khả thi khiến mọi người vừa ngạc nhiên vừa lo lắng. Trẻ người mà, lúc nào cũng để cảm xúc lấn át, chẳng nghĩ đến hậu quả. Đối đầu với lý tưởng, sau này chắc chắn không có lợi. Cậu ta giỏi, đã đưa Thịnh Thế trở thành đế chế lớn mạnh, nhưng sự liều lĩnh thế này có thể khiến cậu ta thất bại thảm hại. Có khi rồi cũng chỉ là một ngôi sao chợt lóe lên rồi tắt. Trương Dịch khẽ cười. Hắn nhìn những doanh nhân ngồi quanh bàn, ánh mắt đầy châm chọc. Ban đầu, hắn không định nói gì vì đã nhìn thấu tâm tư của họ, những người theo đuổi lợi ích cá nhân mà chẳng hề có trách nhiệm xã hội. Họ đã có khối tài sản khổng lồ, nhưng chẳng hề muốn dành một phần nhỏ để đầu tư cho sự phát triển của công nghệ quốc gia. Hắn không trách móc họ vì bản thân hắn không phải loại người thích đứng trên cao chỉ trích người khác mà chẳng hành động. Hắn không muốn trở thành một thánh giả tạo, chuyên chỉ trích người khác mà bản thân thì không làm gì. Nhưng hắn vẫn còn trẻ. Khi nghe Dương Quốc Khánh khoe khoang một cách trơ trẽn về mối quan hệ với Mỹ và hạ thấp công nghệ trong nước, hắn không thể kìm nén được nữa. Tôi đã kiếm được quá nhiều tiền, đủ để làm những gì mình muốn, và đây chính là lúc tôi làm điều đó. Trương Dịch đã từng mơ về một ngày mà hắn có thể làm bất cứ điều gì mà hắn thấy đúng. Hôm nay, hắn đã đứng lên vì lý do đó. Không cần phải quan tâm đến tình nghĩa hay nịnh nọt gì cả, tôi không ưa ông, vậy tôi sẽ đối đầu với ông. Trương Dịch nhìn Dương Quốc Khánh và nở một nụ cười mỉa mai. Ánh mắt hắn lóe lên vẻ khinh thường, các anh nói đúng, nhưng tôi chưa từng nói rằng mới bắt đầu nghiên cứu chip. Hắn tiếp tục, giọng điềm đạm nhưng không kém phần châm biếm, công nghệ cao đã được tôi đầu tư nghiên cứu từ lâu. Về máy quang khác, tôi cũng đã đổ tiền vào việc nghiên cứu trong nhiều năm qua. Thậm chí, chúng tôi đã đạt được một số thành tựu và sẽ sớm công bố kết quả. Trương Dịch không ngần ngại tiết lộ thông tin về nhà máy Vịnh Đại Hạ, nơi hắn đã bí mật đầu tư vào việc phát triển công nghệ chip. Trước đây, hắn định giữ bí mật cho đến hội nghị Internet toàn quốc, nhưng hôm nay, hắn đã quyết định công khai. Mọi người trong phòng đều sửng sốt, không ai nói nên lời. Ngay cả Mã Đằng cũng suýt làm rơi cốc rượu xuống bàn. Dương Quốc Khánh kinh ngạc, mắt trợn trừng, không thể tin nổi những gì mình vừa nghe, không thể nào. Ông ta đứng bật dậy, chỉ tay vào Trương Dịch và nói lớn, máy quang khác không phải thứ mà ai muốn chế tạo là có thể làm ra. Các công ty hàng đầu trong nước cũng chỉ có thể sản xuất được máy có độ chính xác vài chục đến vài trăm nanomet. Ngay cả Mỹ, cũng chỉ có tập đoàn Qualcomm mới có thể tạo ra kết quả sau nhiều năm nghiên cứu. Thịnh Thế của cậu trước giờ chỉ làm bất động sản, đừng nghĩ rằng mọi người không biết. Giờ cậu lại bảo đã làm ra được máy quang khác, thật nực cười. Dương Quốc Khánh cười lớn, chế giễu Trương Dịch không chút nể nang. Những người khác trong phòng cũng bắt đầu nhìn Trương Dịch với ánh mắt nghi ngờ. Sự ngạc nhiên ban đầu dần chuyển thành hoài nghi. Rõ ràng, việc Thịnh Thế nghiên cứu máy quang khác là điều khó tin. Trương Dịch vẫn giữ nụ cười nhạt, tay hắn cầm chén rượu một cách thong thả, không chút dao động. Khi trước, ai ngờ rằng đội ngũ của tôi có thể nghiên cứu ra được thương long huyết. Câu nói này khiến mọi người im bặt. Trong số những thành tựu của Trương Dịch, ấn tượng nhất chính là công nghệ sinh học dịch hằng của hắn, nơi đã phát triển loại thương long huyết, một loại thuốc chống ung thư được đánh giá cao trên toàn thế giới. Dù thành lập chưa lâu, nhưng không ai biết làm thế nào mà hắn có được công thức sản xuất loại thuốc này, trong khi các công ty dược phẩm hàng đầu thế giới vẫn chưa đạt được tiến bộ gì. Nhiều người tin rằng, sau lưng Trương Dịch có một đội ngũ nghiên cứu y tế hàng đầu thế giới. Nhưng giờ đây, nghe hắn nói rằng đội ngũ của mình có thể phát triển cả máy quang khác, điều đó thật sự khiến mọi người cảm thấy khó tin. Mặt mày Dương Quốc Khánh tái xanh, cố giữ bình tĩnh nhưng vẫn nhếch miệng cười lạnh, tôi tuyệt đối không tin những lời dối trá này. Cậu nghĩ rằng chúng tôi là những kẻ ngốc sao? Nếu chế tạo máy quang khác dễ thế, nhà nước đã làm từ lâu rồi, sao lại đến lượt cậu? Lĩnh vực chip rất phức tạp, một con chip nhỏ bé có thể chứa hàng chục nghìn bằng sáng chế. Vì vậy, Dương Quốc Khánh tin chắc rằng Trương Dịch đang nói dối. Trương Dịch cười lạnh, giọng mỉa mai, vậy trong mắt ông, công nghệ nước ngoài luôn vượt trội hơn, và chúng ta không bao giờ đạt tới được sao? Dương Quốc Khánh hừ lạnh, ngồi xuống, chỉnh lại áo vest và nói với vẻ thản nhiên, không phải vậy. Nhưng chúng ta phải đối mặt với thực tế rằng chúng ta đang tụt hậu về công nghệ. Chúng ta không thể thay đổi điều đó chỉ bằng sự nhiệt huyết mù quáng như cậu. Trương Dịch không khoan nhượng, đáp trả, điều đó vẫn còn hơn là quỳ xuống nịnh bợ Mỹ, rồi hạ thấp công nghệ của nước nhà và những người đang nỗ lực nghiên cứu phát triển. Cậu vừa nói cái gì? Mặt Dương Quốc Khánh tái mét, giận đến mức không nói nên lời. Không khí trong phòng đột ngột trở nên căng thẳng, không ai dám thở mạnh. Không ai có thể ngờ được rằng hai doanh nhân hàng đầu lại có thể đối đầu gay gắt như vậy,
không còn giữ bất kỳ thể diện nào nữa. Trương Dịch, cậu chỉ là một kẻ đời sau bé nhỏ, ai cho cậu cái gan mà dám nói chuyện với tôi như thế hả? Dương Quốc Khánh tức đến cực điểm, tay chỉ thẳng vào Trương Dịch mà gào lên. Đây rõ ràng là buổi tụ họp của những ông lớn trong giới kinh doanh trong nước. Bị Trương Dịch tát thẳng vào mặt như vậy trước bao nhiêu người, cuối cùng Dương Quốc Khánh không thể nhịn thêm, trực tiếp quát mắng. Những người xung quanh cũng xôn xao. Mã Đằng, người tổ chức buổi tiệc, vội vàng bước đến khuyên nhủ Dương Quốc Khánh đang nổi điên. Tổng giám đốc Dương, anh bớt giận chút đi. Tổng giám đốc Mã, lần này không phải tôi không nể mặt anh, thật sự là tên nhãi này quá kiêu ngạo, coi trời bằng vùng rồi. Dương Quốc Khánh chỉ tay vào Trương Dịch hét lên, còn Mã Đằng và một vị giám đốc khác phải cố gắng kéo ông ta lại. Nếu không, với vẻ mặt đó, Dương Quốc Khánh chắc chắn sẽ lao tới đánh Trương Dịch. Mã Đằng cùng mấy người bên cạnh đều bất đắc dĩ. Chưa bao giờ họ gặp phải tình huống như thế này. Thông thường, dù có bất kỳ mâu thuẫn lớn nhỏ gì, cũng không ai xé toạc mặt nhau ngay trên bàn tiệc. Ai cũng có danh dự, cần giữ chút thể diện chứ. Dù bên trong có đấu đá sống chết ra sao thì bề ngoài vẫn luôn giữ vẻ hòa nhã. Nhưng Trương Dịch vừa đến đã tỏ vẻ thờ ơ, không quan tâm đến ai. Ai ngờ khi vừa mở miệng, hắn đã làm rung chuyển cả căn phòng, mắng Dương Quốc Khánh đến mức không còn chút thể diện. Chỉ thiếu nước chỉ đích danh bảo ông ta là kẻ phản quốc nữa thôi. Trương Dịch vẫn ngồi yên, hai tay đặt trên đùi, cười mỉm nhìn ông ta, nhưng ánh mắt lại lạnh băng. Ông là cái thá gì? Tôi đây mắng ông đấy. Nãy giờ tôi nể mặt mọi người ở đây mà không chấp nhặt với ông, nhưng ông lại cứ tự dâng mặt tới cho tôi tát. Đồ vô dụng, cha ông là người Mỹ đúng không? Nhìn cái vẻ mặt tự đắc của ông kìa. Cha ông oai phong quá nên ông cũng muốn ngông cuồng theo à? Mã Đằng còn đang định hòa giải, muốn Trương Dịch bớt lời để giữ chút không khí bình ổn. Nhưng vừa nghe đến mấy lời thô tục đó, trong lòng mọi người đều lạnh đi. Trời ơi, đã bắt đầu chửi bậy rồi, chuyện này coi như không thể cứu vãn được nữa. Dương Quốc Khánh tức đến mức mắt gần như trợn ngược lên. Ông ta tự xưng là người có học thức, dù gì cũng tốt nghiệp từ Học viện Công nghệ Massachusetts ở Mỹ, lại là chủ tịch tập đoàn Lý Tưởng. Vậy mà không ngờ, Trương Dịch, người nhìn qua lịch lãm, lại không có chút phong thái của một doanh nhân, mắng chửi như một tên đầu gấu xã hội đen. Cậu, ngón tay ông ta run rẩy chỉ vào Trương Dịch, muốn chửi lại nhưng chẳng biết nên nói gì. Trương Dịch cười khẩy liên tiếp, hắn biết điểm yếu của những người như thế này ở đâu. Họ tự cho mình có địa vị, coi mình khác biệt. Cứ như thể họ không cần đi vệ sinh, lại không thèm chửi thề vì giữ thể diện. Với loại người này, chỉ cần mắng thẳng mặt họ là được, đảm bảo họ không biết phải phản ứng ra sao. Tổng giám đốc Trương, anh uống nhiều rồi. Mã Đằng gượng gạo nói, trong lòng chỉ cảm thấy việc mời Trương Dịch đến hôm nay là sai lầm lớn nhất cuộc đời mình. Lôi Tuấn cũng nhanh chóng đứng dậy, nhẹ nhàng khuyên Trương Dịch, Tổng giám đốc Trương, chúng ta về nghỉ ngơi chút đi, tỉnh táo lại. Ánh mắt ông ta nhìn Trương Dịch có phần bất lực, nhưng cũng có chút đồng cảm. Thành thật mà nói, việc Trương Dịch mắng thẳng mặt Dương Quốc Khánh làm ông ta thấy rất hả hê. Lúc nãy Dương Quốc Khánh cứ tỏ vẻ ngạo mạn, coi mình như con cưng của nước Mỹ, khiến ai nấy đều căm ghét. Mọi người ở đây không ai dám trực tiếp đối đầu với Dương Quốc Khánh, nhưng thấy Trương Dịch làm vậy, trong lòng họ cũng cảm thấy thật sự sảng khoái. Trương Dịch đứng dậy, nhìn thẳng vào Dương Quốc Khánh và nói, quỳ lâu quá thì khó mà đứng dậy, đúng không? Tôi sẽ nói thẳng, hãy chờ mà xem, tôi sẽ khiến ông biết rằng công nghệ chip của Trung Quốc trong tay tôi sẽ không thua kém gì người Mỹ. Ra đầu Mã Đằng tê dần, lập tức bảo Lôi Tuấn cùng những người khác, Tổng giám đốc Trương say rồi, mau đưa anh ấy về nghỉ. Mấy người cùng nhau dìu Trương Dịch, định đưa hắn rời khỏi cái nơi đầy rắc rối này. Dù sao bữa ăn này cũng không còn hy vọng hoàn thành nữa. Mấy vị giám đốc vẫn còn thầm trách móc, mới ăn được vài miếng mà giờ đã phải dừng lại. Trương Dịch cũng không định tiếp tục đôi co với Dương Quốc Khánh. Dù gì buổi tiệc này cũng do Mã Đằng tổ chức, ít nhiều cũng phải nể mặt ông ta. Nhưng đúng lúc Trương Dịch vừa đến cửa, giọng nói của Dương Quốc Khánh vang lên phía sau. Đúng là mơ mộng, với cái công ty rách nát của cậu mà có thể làm ra được máy quang khác, tôi sẽ quỳ xuống trước mặt cậu mà dập đầu. Nghe câu này, bước chân của Trương Dịch bỗng khựng lại. Hắn đột ngột quay người lại, cười khẩy nhìn Dương Quốc Khánh. Ông nói thật chứ? Dương Quốc Khánh cười lạnh, tất nhiên là thật, thằng nhóc mồm mép như cậu, có bản lĩnh thì đưa sản phẩm ra đây. Nếu cậu làm được, tôi sẽ dập đầu 100 lần trước mặt cậu ngay. Trương Dịch nheo mắt, bỗng cười rất tươi. Vậy thì tốt, ở đây có rất nhiều người làm chứng, ông có dám cá cược với tôi không? Hắn nhẹ nhàng đẩy Lôi Tuấn và Đái Sơn sang một bên, tiến lại gần Dương Quốc Khánh và Mã Đằng. Mọi người xung quanh đều cảm thấy đau đầu, đã lâu lắm rồi họ không gặp tình huống như thế này, chẳng biết nên nói gì. Cược với tôi, được thôi, cậu muốn cược gì? Dương Quốc Khánh nghiến răng, ánh mắt sau cặp kính gọng vàng toát lên sự căm hận, như thể muốn nuốt chửng Trương Dịch.
Chúng ta cược xem công ty của tôi có làm ra được máy quang khác tiên tiến nhất không. Nếu tôi không làm được, tôi sẽ dập đầu 100 cái trước mặt ông và mất cho ông 100 tỷ tài sản. Ông Dương, ông có dám cược không? Trương Dịch lạnh lùng nhìn thẳng vào mắt Dương Quốc Khánh, trong ánh mắt đầy sự khinh miệt và khiêu khích. Mọi người xung quanh nghe vậy đều sửng sốt, cược lớn quá rồi. Rõ ràng là cả hai bên đều đang mất kiểm soát. Dương Quốc Khánh không thể chịu nổi việc bị một kẻ đời sau như Trương Dịch sỉ nhục, nên lập tức đồng ý. Tốt, cậu đã có gan, vậy tôi cũng cược với cậu. Mọi người ở đây đều là nhân chứng. Được, Trương Dịch cười mỉm đáp lại. Khoan đã, ít nhất chúng ta phải đặt ra một giới hạn thời gian chứ. Dương Quốc Khánh nhìn thẳng vào Trương Dịch, trong đầu đã nghĩ Trương Dịch chỉ là một gã thanh niên bốc đồng, nói không suy nghĩ. Ông ta muốn nhân cơ hội này để sỉ nhục Trương Dịch một phen. Đã là một vụ cá cược chắc thắng, thì dĩ nhiên ông ta không thể để Trương Dịch có cơ hội lật lọng. Ông nói thời gian đi. Trương Dịch cười tươi, nhìn thẳng vào ông ta. Tôi cho cậu 3 năm, nếu không, người ta đã có thế hệ công nghệ tiếp theo rồi. Dương Quốc Khánh ngẩng cao cổ nói. Mã Đằng và những người khác chỉ biết cười khổ. Cả nước có biết bao nhiêu viện nghiên cứu và doanh nghiệp mất hàng chục năm trời mà còn chưa thành công. Ông ta bắt hắn phải vượt qua công nghệ hàng đầu thế giới trong 3 năm sao? Đây chẳng phải là chuyện hoang đường sao? 3 năm, ông đang đùa với tôi à? Trương Dịch cười, lắc đầu rồi chậm rãi giơ một ngón tay lên trước mặt Dương Quốc Khánh. Trong vòng 1 tuần, tôi sẽ cho ông thấy sản phẩm của mình. Trương Dịch và Dương Quốc Khánh đã đối đầu gay gắt trước mặt những doanh nhân giàu có nhất trong nước, khiến cả bữa tiệc rượu trở thành một cuộc chiến ngôn từ. Họ thậm chí còn đặt cược một cách thẳng thắn, làm cho những người tham gia tiệc đều có cảm giác hỗn độn, khó tả. Đa số mọi người đều đang chờ xem trò vui, nhưng khi nghe Trương Dịch nói, trong vòng 7 ngày, tôi sẽ cho các người thấy sản phẩm của tôi, nhiều người không khỏi bật cười. Chẳng lẽ anh ta đã phát triển xong máy khắc tia quang học công nghệ cao mà vẫn chưa công bố sao? Có người tự hỏi như vậy, nhưng rất nhanh sau đó lại lắc đầu. Điều đó là không thể nào. Không ai tin rằng một doanh nhân trong lĩnh vực thương mại lại có thể tự mình phát triển một sản phẩm công nghệ cao và phức tạp như vậy. Chuyện này khác hẳn với vụ thương long huyết trước đây. Dù huyết long là một loại dược phẩm mạnh mẽ, nhưng có thể là kết quả của một cuộc thí nghiệm dược phẩm tình cờ. Nhưng máy khắc tia quang học lại khác, nó là tập hợp của hàng loạt công nghệ và bằng sáng chế. Mỗi linh kiện trong máy đều thuộc sở hữu của các tập đoàn nước ngoài. Và các công ty nắm giữ bằng sáng chế đó là những tập đoàn độc quyền về sản xuất máy khắc tia, họ tuyệt đối sẽ không cấp phép cho bất kỳ ai. Đây chính là lý do tại sao việc phát triển máy khắc tia lại khó khăn đến vậy. Vì thế, mọi người chỉ nghĩ Trương Dịch do tức giận nhất thời mà đánh cược với Dương Quốc Khánh, chẳng ai bận tâm nhiều. Còn về vụ cá cược giữa hai người, 100 cái lạy cộng với 100 tỷ đồng, điều này chỉ khiến câu chuyện thêm phần thú vị. Ai cũng biết, ngay cả khi một trong hai bên thua, họ cũng không bao giờ thực sự thực hiện điều đó. Nhưng điều quan trọng hơn là vụ cá cược này không chỉ đơn thuần về tiền bạc mà là vấn đề danh dự. Nếu ai thua trong vụ cá cược này, cho dù là Trương Dịch hay Dương Quốc Khánh, thì cả hai đều sẽ mất mặt và không thể tiếp tục xuất hiện trong giới doanh nhân thượng lưu này nữa. Đây chắc chắn là một điều rất tàn nhẫn. Cả hai đều có chung ý nghĩ, muốn khiến đối phương mất hết danh dự trong giới doanh nhân hàng đầu trong nước. Sau khi sự việc kết thúc, Trương Dịch được Lôi Tuấn và một vài người trong tập đoàn Thịnh Thế hộ tống ra khỏi phòng. Lôi Tuấn không khỏi bật cười, Tổng Giám đốc Trương, anh đúng là dũng cảm thật đấy. Nhưng cũng không cần phải mắng thẳng vào mặt ông ta như vậy đâu. Trương Dịch chỉ mỉm cười, tay đút túi quần vest, nhìn Lôi Tuấn và các vị giám đốc khác. Loại người như ông ta sùng bái ngoại quốc, cúi đầu làm nô lệ, mắng ông ta vẫn còn nhẹ đấy. Nếu tôi không phải là một quý ông lịch sự thì ông đã bị đánh từ lâu rồi. Lôi Tuấn và mấy người khác. Trời đất ơi, hắn còn tự nhận mình là quý ông ư. Vừa nãy hắn đã văng đủ loại chửi thề cấp 10, suýt nữa thì xúc phạm đến 18 đời tổ tông nhà Dương Quốc Khánh rồi. Tổng Giám đốc Trương, anh vừa đặt cược với hắn, chuyện này có chút phiền toái đấy. Dù chỉ là lời nói lúc nóng giận, nhưng cũng dễ bị người ta lợi dụng để tấn công anh. Một vị giám đốc đứng về phía Trương Dịch lên tiếng khuyên nhủ. Đừng lo, tôi đã dám cược thì chắc chắn có đủ tự tin. Các anh cứ chờ xem ông ta quỳ gối trước mặt tôi mà thôi. Trương Dịch cười nói với mọi người, tôi còn chút việc, xin phép đi trước. Nói xong, Trương Dịch rời đi mà không hề lưu luyến. Thực ra hắn cũng chẳng có nhiều chuyện để bàn với những người này. Mọi người nhìn nhau, trong lòng không khỏi suy ngẫm về lời nói của Trương Dịch vừa nãy. Nụ cười trên khuôn mặt hắn không hề lộ ra chút lo lắng nào, mà trái lại, nó còn tự tin vô cùng. Chẳng lẽ anh ta thật sự đã thành công rồi? Không thể nào chứ. Lôi Tuấn nhìn bóng lưng Trương Dịch, rơi vào trầm tư. Nếu điều đó là sự thật, thì không chỉ thương trường trong nước mà cả bản đồ công nghệ thế giới cũng sẽ thay đổi hoàn toàn. Sau khi rời khỏi phòng, Trương Dịch bước ra sảnh lớn. Hắn nhìn thấy Từ Bình đang ngồi trên ghế, mải mê chơi điện thoại.
Thấy Trương Dịch tới, Từ Bình lập tức cất điện thoại vào túi, cười toe toét chạy đến trước mặt hắn. Tổng giám đốc Trương, anh xong việc rồi à? Vừa cãi nhau một trận, thoải mái thật. Trương Dịch mỉm cười nói. Nghe câu này, Từ Bình đứng sững lại tại chỗ. Vài giây sau, hắn ta bật cười thành tiếng. Tổng giám đốc Trương, anh đúng là biết đùa. Hắn ta nghĩ Trương Dịch chỉ đang trêu chọc mình thôi, vì những người vẫn còn trong phòng lúc này đều là nhân vật sừng sỏ, bao gồm cả 3 lãnh đạo cơ quan nhà nước quan trọng và những ông chủ của các doanh nghiệp lớn nhất nước. Dù Từ Bình có công ty trị giá hơn 200 tỷ, nhưng cũng không có tư cách gia nhập vào nhóm người đó. Vì vậy, hắn ta chỉ có thể đứng đợi bên ngoài cho đến khi bữa tiệc kết thúc. Ai đùa với anh chứ? Tôi nói thật đấy. Trương Dịch cười nhạt, tay hờ hững cởi chiếc áo vest hàng thủ công trị giá hơn 1 triệu đồng ra. Từ Bình vội vàng đón lấy, nhưng biểu cảm trên khuôn mặt lại như vừa gặp phải chuyện hoang đường. Anh, không đùa với tôi thật sao? Không, chết tiệt. Ai to gan thế mà dám làm anh tức giận? Hắn ta không muốn sống trong thương trường nữa à? Từ Bình hét lên đầy cường điệu. Tập đoàn Lý Tưởng, Dương Quốc Khánh. Nghe đến cái tên này, Từ Bình lập tức im lặng. Trương Dịch là một trong những doanh nhân mới nổi hàng đầu trong nước, còn Dương Quốc Khánh là đại diện của một tập đoàn lâu đời, cả hai đều là những người mà Từ Bình không thể đụng tới. Nhưng tại sao anh lại cãi nhau với hắn? Từ Bình tò mò hỏi. Hai người đã ra ngoài khách sạn, số lượng phóng viên cũng giảm bớt nhiều. Buổi chiều ở đây còn vài cuộc họp nữa, nhưng tất cả đều nhỏ lẻ và không đủ tầm quan trọng để Trương Dịch quan tâm. Cả hai lên xe, Trương Dịch bắt đầu kể lại những gì đã xảy ra cho Từ Bình nghe. Nghe xong, Từ Bình vỗ đùi khen ngợi, sảng khoái, thật sự quá sảng khoái. Cái gã Dương Quốc Khánh đó, tôi cũng đã ghét lão từ lâu rồi, anh mắng lão thật là quá đã. Mắng thì thoải mái thật đấy, nhưng hình tượng của tôi xem như tiêu tan rồi. Ngồi trên ghế sau, Trương Dịch cười nói. Hắn hiểu rõ, sau chuyện này, hình ảnh của mình trong giới thượng lưu chắc chắn sẽ bị gắn mác là kẻ thô lỗ, không biết cư xử. Nhưng mà, ai quan tâm chứ? Trương Dịch chưa bao giờ tự xưng mình là quý tộc hay một quý ông lịch lãm. Chỉ cần có tiền để kiếm, họ vẫn sẽ hợp tác với hắn mà thôi. Trương Dịch đi được đến ngày hôm nay không phải nhờ vào việc cúi đầu nịnh nọt hay luồn cúi ai cả. Vì thế, hôm nay hắn cũng không cần phải nể mặt ai. Không thích Dương Quốc Khánh thì trực tiếp vả vào mặt ông ta, mắng ông ta không kiêng nể. Cứ sảng khoái trước đã, chuyện sau này tính sau. Có lẽ sau này tôi phải gặp Mã lão để xin lỗi. Trương Dịch âm thầm suy nghĩ. Dù sao, hôm nay cũng là do Mã Đằng sắp xếp. Hắn đã mắng Dương Quốc Khánh cho thỏa mãn, nhưng lại làm Mã Đằng mất mặt. Giữa Trương Dịch và Mã Đằng không có mâu thuẫn lớn trong việc kinh doanh. Dù Trương Dịch không cảm thấy mình sai, nhưng việc đưa ra lời xin lỗi vẫn là điều cần thiết. Nhưng mà, chuyện cá cược với Dương Quốc Khánh, anh có chắc chắn không? Từ Bình liếc nhìn Trương Dịch, ánh mắt đầy nghi hoặc. Rõ ràng, dù là một fan hâm mộ trung thành của Trương Dịch, hắn ta vẫn cảm thấy việc chế tạo máy khắc tia quang học là một điều quá phi thực tế. Trương Dịch không buồn giải thích quá nhiều với Từ Bình, chỉ liếc hắn ta một cái rồi thản nhiên nói, anh là người chơi có hack đấy, cứ đợi mà xem. Rời khỏi khách sạn, Trương Dịch đã ngay lập tức kết nối qua hệ thần kinh với Nguyệt Thần, ra lệnh cho nhà máy tại Vịnh Đại Hạ sản xuất cho hắn 2 chiếc máy in chip gia dụng mà hắn từng thấy, sau đó gửi đến. 500 năm sau, chip đã trở thành một sản phẩm phổ thông trong mọi gia đình, ai cũng có thể tự tùy chỉnh chip theo nhu cầu cá nhân. Những chiếc máy in chip gia dụng loại rẻ tiền ấy đã trở nên rất phổ biến. Mặc dù hiệu suất của chúng không quá xuất sắc, nhưng lại ổn định, với độ chính xác của chip chỉ 0,1 nanomet, tức 100 pm. Dù là sản phẩm lỗi thời trong thời đại của hắn nhưng nếu mang về thời điểm 500 năm trước thì nó chắc chắn là một công nghệ chấn động. Trong tay Trương Dịch vẫn có máy sản xuất chip vi mô đỉnh cao, nhưng đó là bí mật cốt lõi, đương nhiên hắn sẽ không công khai loại công nghệ ấy. Chiếc máy in chip gia dụng kia đã là quá đủ cho hắn sử dụng lúc này. Sau khi rời khỏi trung tâm hội nghị, xe của Trương Dịch lập tức quay đầu hướng thẳng đến Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Dù họp hành là quan trọng, nhưng công việc chính mà hắn đến Bắc Kinh không thể quên, gặp gỡ những mỹ nữ ở phía Bắc. Tối qua, hắn cùng Từ Bình đã dạo quanh Ba Lý Đồn và Thiên Thượng Nhân Gian, gặp không ít mỹ nhân chất lượng cao. Tuy nhiên, Trương Dịch bây giờ lại rất kén chọn, hơn nữa lại có chứng sạch sẽ nghiêm trọng nên không muốn tìm kiếm ở những nơi như vậy. Vì thế, hắn đã yêu cầu Từ Bình dẫn mình đến ngôi trường có nhiều mỹ nữ nhất ở Bắc Kinh để tự mình lựa chọn. Đàn ông mà, luôn rất trung thủy, vì họ đều yêu thích những cô gái trẻ trung xinh đẹp. Học viện Điện ảnh Bắc Kinh nổi tiếng xa gần, nếu đã đến Bắc Kinh mà không ghé thăm và ngắm vài hoa khôi của trường, thì đúng là lãng phí chuyến đi này. Lần này đừng làm tôi thất vọng đấy. Trương Dịch xoa xoa tay, chỉnh lại tâm trạng vừa căng thẳng sau cuộc họp. Hắn không thích những buổi tiệc tùng quá đậm chất thương mại, bây giờ cần gặp vài cô sinh viên xinh xắn để tận hưởng chút năng lượng tươi trẻ.
Yên tâm đi, sinh viên của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, cô nào cũng là đóa hoa đẹp. Nếu không phải là những người nổi bật, đến cổng trường còn không qua được. Từ Bình vung tay, chắc chắn khẳng định với Trương Dịch. Anh biết bao nhiêu về hoa khôi của trường? Trương Dịch sờ cằm, hỏi, tôi là người ngoài, chẳng lẽ đến đây sẽ không kịp ăn miếng đầu tiên à? Ai mà không biết Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là nơi tập trung nhiều mỹ nữ, nên có biết bao nhiêu ông chủ giàu có, cậu ấm và đạo diễn lăm le đến đây để chọn lựa. Từ Bình cười nham hiểm, yên tâm, trường này đầy rẫy các cô gái xinh đẹp, tuy danh tiếng vang xa, nhiều người đổ xô đến, nhưng không phải ai cũng dễ dãi cả đâu. Anh biết không, nhiều sinh viên ở đây đều là con cháu của những gia đình lớn giống như tôi, thân thế không phải dạng vừa. Hơn nữa, Bắc Kinh là nơi có nhiều gia đình quyền quý, họ đã quá quen với việc tiếp xúc với giới thượng lưu rồi, không dễ gì để ai cũng có thể tiếp cận đâu. Nghe người ta khoe rằng họ gặp được một cô sinh viên ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Ở Bắc Kinh đó chính là một điều vô cùng đáng tự hào đấy. Trương Dịch chỉ vào mình, thế nếu là tôi thì sao? Từ Bình lập tức thay đổi thái độ, tâng bốc ngay, nếu là anh thì chuyện đó lại khác hoàn toàn. Anh là ai chứ? Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, người giàu nhất cả nước, thần tượng của cả một thế hệ trẻ, giấc mơ của 5 tỷ cô gái. Chưa kể ngoại hình của anh nữa, cô gái nào gặp anh chắc chắn sẽ muốn, ôi, không thể nói hết được. Đi chỗ khác mà giỡn, không biết nghiêm túc gì cả. Dù có đúng sự thật, cũng không nên nói ra cao ngạo thế chứ. Trương Dịch tỏ vẻ nghiêm túc nói. Chẳng bao lâu, cả hai đã đến Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Đây là một học viện nổi tiếng cả nước về đào tạo nhân tài trong ngành điện ảnh, là nơi tập trung của những từ khóa như soái ca, mỹ nữ và ngôi sao. Chiếc xe của họ đến cổng phía Tây, đã thấy ít nhất 20 chiếc xe đậu ở bên ngoài. Chiếc xe tệ nhất cũng là Mercedes hay BMW kép triệu đô, thậm chí còn có những siêu xe như Bentley đắt đỏ. Tuy nhiên, những chiếc xe trị giá trên 5 triệu thì rất hiếm thấy, vì đây là cổng trường đại học, không phải câu lạc bộ thiên thượng nhân gian. Những ông chủ lớn tuổi thường không có thời gian và sức lực để đến đây tìm kiếm niềm vui. Nếu có ý định bao dưỡng ai đó, họ thường bí mật sắp xếp. Còn những chiếc xe dừng ngoài cổng, trên nắp đặt nước tăng lực Red Bull hay trà xanh, đa phần đều là của những cậu ấm ở Bắc Kinh hoặc những kẻ mượn xe đến để tán gái. Vì vậy, dù hôm nay Trương Dịch lái một chiếc Bentley chống đạn trị giá hơn 8 triệu để tránh gây chú ý, nhưng trông hắn vẫn khác biệt giữa đám đông. Khác biệt ở đây chỉ là một cách nói, chứ không hẳn nơi này là một chuồng gà. Hai người đã thay trang phục trước khi đến đây, không lẽ đi tán gái mà còn mặc nguyên bộ vest công sở sao? Từ Bình thì khoác lên mình bộ áo dài Bắc Kinh kiểu vẽ rồng thêu hổ, chân đi đôi giày vải truyền thống, cổ tay đeo chuỗi hạt có giá hơn 6 triệu, còn cổ thì đeo tấm ngọc phỉ thúy chuẩn xịn từ Hòa Điền. Hắn ta đội thêm chiếc mũ rộng vành theo phong cách hip hop, che gần hết khuôn mặt. Theo hắn ta, đó là để tránh bị nhận ra vì mình quá nổi tiếng ở đây. Trương Dịch thì diện một bộ trang phục thời thượng, đội mũ lưỡi chai đen che nửa mặt và đeo kính râm để che bớt vẻ đẹp trai khó mà giấu đi được. Hai người bước xuống xe, để vệ sĩ chờ trong xe rồi thảnh thơi đi vào trong. Sự xuất hiện của họ thu hút ánh nhìn từ nhiều người xung quanh ngay lập tức. Chỉ mới đứng ở cổng, Trương Dịch đã nhìn thấy vài chục nam thanh nữ tú. Những cô gái ăn mặc thời thượng, trang điểm kỹ lưỡng, thân hình đầy đặn, ánh mắt long lanh đầy quyến rũ, khiến lòng ai nhìn cũng phải rung động. Những chàng trai thì trang phục bóng bẩy, mặt như được thoa lớp phấn dày, trắng toát đến mức kỳ lạ, mang đậm phong cách hậu hiện đại kiểu ma cà rồng. Ngay cả với vóc dáng và ngoại hình của Trương Dịch, hắn vẫn vượt trội hơn họ đến hàng chục bậc. Tôi cảm thấy chuyến đi lần này chắc chắn không làm tôi thất vọng. Trương Dịch hài lòng gật đầu khi nhìn thấy vài cô gái mặc quần sót siêu ngắn, khoe đôi chân dài mượt mà lướt qua. Từ Bình cười khổ, những cô gái ở đẳng cấp đó, chỗ hắn ta thiếu gì. Nhưng biết làm sao được khi Trương Dịch lại có sở thích đặc biệt với sinh viên. Anh nói đúng, đi thôi, chúng ta dạo một vòng quanh trường. Tôi có danh sách toàn bộ những mỹ nữ đẳng cấp nhất của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh đây. Trương Dịch nhướng mày, anh còn có khả năng đó nữa à? Không hổ danh là người lớn lên từ khu Tam Lý Đồn. Anh nói gì thế, tôi chẳng phải thường xuyên đến đây cùng các anh em bạn bè chơi sao, tất nhiên là phải quen đường chứ. Từ Bình nhớn mày với Trương Dịch, rồi cả hai bước qua cổng trường. Lúc này, từ cửa sổ chốt bảo vệ, một anh bảo vệ ló đầu ra, cười chào Từ Bình. Ô kìa, Từ gia, lâu rồi không thấy anh tới chơi. Từ Bình nhấc cằm, chỉ tay về phía Trương Dịch, đây là Trương gia, bạn tốt của tôi, đại gia miền Nam, hôm nay tôi dẫn anh ấy tới dạo chơi. Nói rồi, hắn ta ghé lại gần, làm hiệu ra vẻ bí mật. Chuẩn bị cho tôi một phần đồ. Hắn ta nói nhỏ, đồng thời đẩy vào tay bảo vệ một xấp tiền không nhỏ. Trương Dịch cảm thấy có chút khó hiểu, không ngờ Từ Bình lại quen thân với cả bảo vệ ở đây. Nhưng mà đồ gì họ đang nói với nhau vậy? Anh bảo vệ cười mỉm,
quay lại thao tác gì đó trên máy tính. Tôi đã gửi lên điện thoại của anh rồi, ngon lắm. Từ Bình vẫy tay rồi dẫn Trương Dịch đi sâu vào trong trường. Anh vừa bảo anh ta đưa cho anh cái gì vậy? Trương Dịch tò mò hỏi. Tất nhiên là thông tin về các cô gái xinh đẹp ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh rồi, Từ Bình nói đầy phấn khích. Tôi ở đây lâu lắm rồi, đủ loại người trong các giới xã hội đều phải chào hỏi tôi. Học viện Điện ảnh Bắc Kinh này là điểm đến yêu thích của không ít các ông chủ lớn và cậu ấm. Anh không phải người đầu tiên muốn đến đây tìm niềm vui đâu. Để phục vụ tốt cho các anh, tôi tất nhiên phải có chút thông tin chứ. Hắn ta vừa nói vừa mở điện thoại, sau đó cùng đến gần một góc đường. Trương Dịch nhìn vào màn hình, thấy toàn bộ thông tin về các cô gái trong trường, từ giáo viên đến sinh viên, đều được làm thành hồ sơ chi tiết. Chiều cao, cân nặng, số đo 3 vòng, thậm chí cả tình sử đều được ghi chép rõ ràng. Trương Dịch không khỏi lắc đầu ngao ngán, các anh làm việc chuyên nghiệp thật đấy. Tôi bắt đầu nghi ngờ đây không phải là Học viện Điện ảnh mà là trường dạy nghề rồi. Không phải nghề tự do, mà là gà công nghiệp. Từ Bình nghiêm nghị trả lời, không thể nói vậy được, ở đây vẫn còn nhiều cô gái tốt. Nghĩ một lúc, hắn ta bổ sung, ít nhất thì trước khi tốt nghiệp, các cô ấy vẫn là những cô gái tốt. Vì các sinh viên ở đây sau khi tốt nghiệp, phần lớn sẽ bước chân vào giới giải trí. Mà trong giới đó, có mấy ai còn giữ được sự trong sáng. Trương Dịch nhìn Từ Bình chằm chằm một lúc. Cuối cùng, hắn thở dài nói, tôi cũng quen một người tương tự như anh ở Giang Nam. Mắt Từ Bình sáng lên, cười hỏi, ồ, anh ta cũng là bạn của anh sao? Không, anh ta vừa mới bị tôi tiễn xuống âm phủ rồi. Từ Bình. Từ Bình cười gượng, tổng giám đốc Trương thật biết đùa, ha ha, ha ha. Trương Dịch chỉ nhún vai, không nói thêm lời nào. Những người như Từ Bình, hay như Ngô Nam Bình ở đâu cũng có. Suy cho cùng, ở đâu có người, ở đó có giang hồ. Và trong bất kỳ cuốn tiểu thuyết võ hiệp nào, Lầu Xanh cũng là một phần không thể thiếu. Thật ra, bản chất đàn ông là thế mà. Trương Dịch cũng chẳng cho rằng mình là chính nhân quân tử, chỉ đơn giản là một kẻ phàm tục, tham tiền, mê sắc mà thôi. Giờ đây, tiền bạc với hắn đã không còn quá quan trọng, nên những thú vui còn lại, hắn cứ thoải mái tận hưởng, buông thả bản thân. Từ Bình rất rành rẽ về Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, vì hắn ta thường xuyên đến đây chơi. Theo lời hắn ta kể, trước đây hắn ta đã từng hẹn hò với ít nhất 20 cô bạn gái, hoặc là sinh viên của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, hoặc là những người đã tốt nghiệp từ đây. Tất nhiên, những cô gái đã tốt nghiệp phần lớn đều là các ngôi sao nổi tiếng trong giới giải trí, hoặc ít ra cũng là những người có chút danh tiếng. Qua việc hắn ta thân thiết với bảo vệ cổng trường, có thể thấy rằng hắn ta đã thiết lập được mạng lưới quan hệ vững chắc tại nơi này. Trương Dịch thì không quan tâm lắm đến cách thức hoạt động của Từ Bình. Hắn chỉ muốn tìm một cô gái phù hợp với ý mình, để cô ấy làm bạn đồng hành trong thời gian hắn ở Bắc Kinh. Trương Dịch chìa tay ra trước mặt Từ Bình, đưa tôi xem đống tài liệu khi nãy. Không ngờ, Từ Bình lắc đầu nguầy nguậy. Không được đâu. Này, anh dẫn tôi đến đây chơi mà không cho tôi xem thông tin các cô gái thì chơi cái gì? Trương Dịch bật cười, tỏ vẻ không vui. Từ Bình vội vàng trấn an, anh cứ yên tâm, cô gái mà tôi giữ lại cho anh chắc chắn là người đẹp nhất, tôi muốn giữ chút bất ngờ cho anh mà. Nhìn thấy vẻ mặt Trương Dịch hơi tò mò, Từ Bình cam đoan, thế này đi, nếu lát nữa anh gặp cô ấy mà không hài lòng chút nào, tôi để anh xử lý tôi thế nào cũng được. Trương Dịch nghĩ ngợi một chút, hiểu ra rằng tên nhóc này đang cố tình tạo bí ẩn cho mình. Nghĩ cũng đúng, có chút bí ẩn thì mới thú vị, vì vậy hắn bắt đầu có chút mong đợi. Được thôi, nhưng anh không được làm tôi thất vọng đấy. Từ Bình cười tươi, dẫn Trương Dịch đi dọc theo con đường rộng rãi, đồng thời giới thiệu qua về tình hình của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Là cơ sở đào tạo các ngôi sao điện ảnh nổi tiếng nhất cả nước, cảnh quan nơi đây vô cùng tuyệt đẹp. So với trường Đại học Công nghiệp Thiên Hải, nơi Trương Dịch từng theo học, thì không thể so sánh được. Dọc hai bên cổng trường, hàng cây phượng cổ thụ hơn 50 năm tuổi rợp bóng mát, tạo nên một con đường đẹp tựa phim trường. Buổi chiều, những cô gái xinh đẹp túm năm tụm ba đi qua. Ai nấy đều trang điểm kỹ lưỡng, ăn mặc thời thượng, đôi chân trắng nõn cùng vòng một căng đầy không chút che giấu khiến ánh mắt người ta không thể rời khỏi. Để vào được trường này, điều kiện đầu tiên là phải có ngoại hình nổi bật. Nếu không, cho dù có tài năng đến đâu, người ta cũng không nhận. Trong giới diễn viên, nhan sắc là ưu tiên hàng đầu mà. Từ Bình thao thao bất tuyệt, vừa đi vừa giới thiệu cho Trương Dịch về cảnh quan trên đường đi. Hắn ta còn dẫn Trương Dịch đến xem một số câu lạc bộ biểu diễn kịch nghệ bên hồ, hay những phòng tập vũ đạo, nơi các cô gái mặc trang phục khoe vòng eo thon thả, đang chăm chỉ tập luyện. Mọi cảnh tượng trên đường đi đều khiến người ta thích thú. Dù Trương Dịch đã quen với việc nhìn thấy những cô gái đẹp trong nhà, nhưng cảm giác ngắm nhìn các nữ sinh trong trường khác hẳn, một thứ cảm giác tươi mới và cuốn hút. Những cảnh đẹp này giúp hắn thư giãn, giảm bớt mệt mỏi sau một ngày dài họp hành căng thẳng, và đôi mắt hắn bắt đầu sáng lên.
Vừa ngắm cảnh vừa đi, Trương Dịch cũng không cảm thấy phiền toái. Một điều khiến hắn hài lòng là nhan sắc của mình ở đây không thu hút quá nhiều sự chú ý. Dù điều đó có thể do hắn đội mũ và đeo kính râm, nhưng cũng cho thấy một điều, nơi này không thiếu những trai xinh gái đẹp. Cô gái mà anh chọn cho tôi đâu rồi? Trương Dịch hỏi với giọng điệu hờ hững. Ngắm cảnh đẹp thì cũng tốt đấy, nhưng hắn vẫn háo hức chờ đợi được gặp cô gái mà Từ Bình đã hứa giới thiệu. Sắp đến chỗ hẹn rồi, cứ yên tâm mà chờ nhé. Từ Bình cười đầy bí ẩn. Sau đó, hắn ta dẫn Trương Dịch tiến về phía một rừng phong lớn ở phía đông khuôn viên. Cô gái mà hắn ta nhờ người giới thiệu đang chờ ở đó. Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là một trong hai ngôi trường đào tạo ngôi sao điện ảnh hàng đầu cả nước, sánh ngang với Học viện Kịch nghệ Thiên Hải của thành phố Thiên Hải. Trương Dịch lần này đến Bắc Kinh dự kiến sẽ ở lại khoảng 10 ngày, nên không thể bỏ qua cơ hội khám phá những nét đặc trưng của vùng đất phía Bắc. Từ Bình, vốn là một công tử giàu có và am hiểu tường tận về Bắc Kinh, đã nhanh chóng sử dụng mối quan hệ của mình. Ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, sinh viên nào mà không mong một ngày trở thành ngôi sao lớn. Vì thế, có nhiều tổ chức và hội nhóm trong trường sẵn sàng giúp Từ Bình kết nối các sinh viên với những ông chủ lớn và đạo diễn có quyền lực bên ngoài. Có lẽ chính vì lý do đó mà nhiều người sau lưng gọi Từ Bình là Lão Pi, mang hàm ý chế giễu hắn ta như một kẻ chuyên môi giới. Tuy là lời trêu chọc, nhưng cũng cho thấy Từ Bình là người cần thiết cho nhiều mối quan hệ trong giới giải trí, nhờ khả năng kết nối độc đáo này. Chẳng hạn như Trương Dịch, nếu không nhờ Từ Bình khéo léo, có lẽ hắn đã không để ý đến Từ Bình nhiều đến vậy. Tối qua, sau khi Trương Dịch nhắc đến chuyện này, Từ Bình lập tức liên hệ với một nhân vật có ảnh hưởng trong Học viện Điện ảnh Bắc Kinh và nhanh chóng sắp xếp được một cuộc gặp gỡ với hoa khôi của trường. Hôm nay, Từ Bình ân cần dẫn Trương Dịch đi dọc khu rừng phong đỏ ở phía đông khuôn viên trường. Đây là một trong những cảnh đẹp nổi tiếng của học viện, thường được dùng làm bối cảnh cho các bộ ảnh cưới hoặc bộ sưu tập thời trang. Hoa khôi của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh đã chọn địa điểm này để gặp Trương Dịch, mục đích không gì khác ngoài việc để lại cho hắn một ấn tượng đẹp. Hoa khôi của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là danh hiệu vô cùng danh giá, tượng trưng cho vẻ đẹp tuyệt sắc và là đối tượng mơ ước của vô số đàn ông. Mỗi năm, trường tổ chức cuộc thi bình chọn hoa khôi, nơi tất cả sinh viên và giảng viên tham gia bỏ phiếu, chọn ra những nữ sinh có ngoại hình, tài năng và khí chất vượt trội nhất. Được bầu làm hoa khôi đồng nghĩa với việc sở hữu vô số ánh mắt ngưỡng mộ và nhiều cơ hội vàng trong tương lai. Các nữ sinh đều khao khát danh hiệu này, vì một khi đoạt được nó, họ sẽ ngay lập tức thu hút sự chú ý của những ông chủ lớn, các đạo diễn nổi tiếng. Họ có thể được đề bạt trở thành những ngôi sao, hoặc kết hôn với những người có quyền thế, từ đó bước lên cuộc sống vinh hoa. Người hiện tại nắm giữ danh hiệu này là Triệu Lộ Tây, một sinh viên năm nhất. Ngay từ khi thi tuyển, cô ta đã khiến mọi người phải kinh ngạc vì ngoại hình và phong thái, trực tiếp vượt qua mọi ứng viên khác và được nhận vào trường. Chỉ sau 1 tháng nhập học, cô ta đã trở thành hoa khôi được công nhận, đẩy lùi vị trí của đàn chị đã bắt đầu có tên tuổi. Giống như những người tiền nhiệm, sau khi được bầu làm hoa khôi, Triệu Lộ Tây nhận được vô số lời tỏ tình và sự theo đuổi từ những chàng trai giàu có. Không ít đại gia tìm đến, gửi cho cô những món quà xa xỉ như siêu xe, kim cương và hàng hiệu đắt đỏ. Thậm chí, có những đạo diễn nổi tiếng đã ngỏ lời mời cô ta tham gia những bộ phim bom tấn trị giá hàng tỷ, với điều kiện là cô chấp nhận quy tắc ngầm. Nhưng Triệu Lộ Tây từ chối tất cả. Khác với những hoa khôi trước đây, cô ta không sa ngã. Dù bao nhiêu lời đề nghị quyến rũ, cô ta đều giữ mình không hề dao động. Cô ta lạnh lùng từ chối những món quà đắt tiền từ các cậu ấm. Khi bị các ông chủ lớn hoặc đạo diễn đưa ra điều kiện để đổi lấy danh vọng và tiền bạc, cô ta cũng thẳng thừng từ chối, dù biết rõ những cơ hội lớn đang mất đi. Vì thế, hình ảnh của cô ta nhanh chóng lan rộng và Triệu Lộ Tây trở thành biểu tượng của một bông sen trắng trong mắt mọi người. Nhiều người coi cô ta là hiện thân của sự trong sáng, thanh cao, không bị vấy bẩn bởi sự phồn hoa và cám dỗ. Càng như vậy, lại càng có nhiều người phát cuồng vì cô ta. Trong 1 năm cô ta nhập học, ít nhất đã có 12 người mắc chứng trầm cảm vì không thể chinh phục được cô ta, và có đến 3 người thậm chí đã tự tử vì tình yêu dành cho cô ta. Cho nên, Tổng Giám đốc Trương yên tâm, tôi dám đảm bảo cô ấy hoàn toàn trong sạch. Từ Bình vừa kể câu chuyện về Triệu Lộ Tây cho Trương Dịch nghe, vừa nháy mắt tinh nghịch với hắn. Nghe xong, Trương Dịch cười nhẹ, thế anh đã thử theo đuổi cô ấy chưa? Từ Bình thoáng sượng mặt, rồi thở dài, tôi đã thử, nhưng thất bại. Nếu cô ấy thật sự trong sáng và thanh cao như anh nói, thì làm sao anh có thể khiến cô ấy nhanh chóng đồng ý gặp tôi được? Trương Dịch hỏi với vẻ thích thú. Từ Bình không chút do dự đáp lại, vì tôi đã nói rõ danh tính của anh. Không còn cách nào khác, nếu không thì cô ấy chắc chắn sẽ chẳng thèm ngó ngàng đến tôi. Trương Dịch lắc đầu, nhướng mày, thì ra vẫn phải mượn danh tôi chứ gì. Từ Bình cười khúc khích, anh đừng nói thế, nghe đến tên của anh, mắt cô ấy sáng bừng lên ngay lập tức. Lập tức đồng ý gặp mặt và còn nói rằng rất ngưỡng mộ anh, muốn làm bạn với anh.
Tôi đoán chắc cô ấy là fan hâm mộ của anh đó. Trương Dịch thản nhiên đáp, dù có là fan hâm mộ đi nữa, cô ấy cũng chẳng thể biết tôi muốn gặp để làm gì. Vậy nên, một khi đã đồng ý đến gặp tôi, có nghĩa là cô ấy đã sẵn sàng dâng hiến bản thân mình rồi. Vì vậy, đừng gọi cô ấy là bông sen trắng nữa. Cách tôi nhìn nhận vấn đề rất đơn giản, tôi không tin trên đời này có nhiều người hoàn hảo đến thế. Cái cô Triệu Lộ Tây mà anh vừa kể, việc giữ mình trong sạch sau khi trở thành hoa khôi không phải là vì cô ấy không màng đến tiền tài và danh vọng, mà vì cô ấy là một người rất khôn ngoan. Từ Bình nghe vậy liền suy nghĩ một lúc, sau đó hỏi, ý anh là cô ấy muốn bán mình với giá cao hơn. Trương Dịch nhún vai, nếu cô ấy không màng đến danh lợi, thì đến học viện này làm gì, chẳng phải nực cười sao. Vậy nên, đây là một người phụ nữ rất thông minh. Cô ấy hiểu rõ rằng đối với một người phụ nữ, đặc biệt là một người nổi tiếng, thứ gì là quý giá nhất. Cô ấy đang dùng cách này để nâng cao giá trị của mình, chờ một người trả đủ giá để mua. Từ Bình lập tức hiểu ra và cười nói, anh nói đúng quá. Nghe đến tên anh, cô ấy chắc hẳn đã vui sướng vô cùng, nghĩ rằng sau bao lâu chờ đợi, cuối cùng đã tìm được người đủ tầm. Nghĩ lại cũng phải, hồi đó cô ấy từ chối tôi chắc là vì tôi chưa đủ tầm mắt của cô ấy thôi. Từ Bình tự giễu mình, dù tài sản của hắn ta cũng lên đến hàng trăm tỷ, nhưng ở Bắc Kinh, hắn ta vẫn không được xem là nhân vật hàng đầu. Đặc biệt khi đứng trước Trương Dịch, số tài sản của hắn ta chẳng thấm vào đâu cả. Tôi không ngại phụ nữ ham tiền, ai bảo tôi có thừa tiền chứ. Trương Dịch nhún vai một cách thoải mái. Nếu một người phụ nữ tiếp cận hắn mà không vì tiền, ngược lại hắn còn thấy phiền. Hắn đến Bắc Kinh chỉ vì công việc, chuyện tình thoáng qua chẳng qua chỉ là thú vui bên đường. Lúc rời đi, hắn muốn đi nhẹ nhàng, không vướng bận cảm xúc. Để rồi khi xoay người bước đi, chẳng còn chút dấu vết nào để lại, càng không muốn đọng lại những mối tơ vò. Anh Trương quả là đỉnh. Từ Bình giơ ngón tay cái lên khen ngợi, hai người tiếp tục chậm rãi tiến về rừng phong, nơi đã hẹn trước. Bên trong rừng phong có một chiếc lầu nhỏ, là địa điểm quen thuộc cho những cảnh quay của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Ngày thường, nơi đây luôn đông người đến chụp ảnh. Đặc biệt là những buổi chụp ảnh cosplay theo phong cách cổ trang, khung cảnh ở đây quả thực rất hợp với kiểu tạo hình đó. Hoa khôi của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, Triệu Lộ Tây, đã đến đây từ giữa trưa. Cô ta mặc một chiếc váy dài màu trắng tinh khôi. Mái tóc đen suôn mượt xõa dài đến tận eo. Vòng eo thon gọn, từ đó kéo xuống là đường cong hoàn mỹ ôm trọn phần hông. Khi cô ta ngồi trên lan can, dáng người tạo nên một đường nét khiến ai nấy đều không khỏi ngẩn ngơ. Gương mặt của cô ta toát lên nét kiêu sa, lạnh lùng, tựa như cách biệt khỏi thế giới xô bồ này. Đôi mắt đen láy như viên bảo thạch quý giá nhất, mang theo vẻ hờ hững, xa cách, như thể những phồn hoa của nhân gian chẳng thể chạm vào cô ta. Gương mặt nhỏ nhắn, sóng mũi thanh tú và đôi môi phớt hồng như cánh anh đào, tất cả tạo nên một vẻ đẹp lạnh lẽo mà quyến rũ. Vẻ đẹp ấy tựa như một tiên nữ lạc bước giữa nhân gian, khiến người ta vừa không dám đến gần, vừa khát khao được chạm tới và chiếm hữu. Thế nhưng, sâu trong đôi mắt tĩnh lặng ấy, lòng Triệu Lộ Tây không hề bình thản như vẻ ngoài. Kể từ khi nhận được tin nhắn từ đàn chị trong hội sinh viên tối qua, cô ta đã trằn trọc suốt đêm, không tài nào chợp mắt được. Triệu Lộ Tây sinh ra trong một gia đình trung lưu ở một thành phố phía Bắc. Cha cô ta là giáo sư đại học, mẹ là nghệ sĩ múa của đoàn nghệ thuật. Nhờ xuất thân này, từ nhỏ cô ta đã được học hát múa và trau dồi văn hóa, kiến thức vượt trội. Cũng chính nhờ nền tảng gia đình tốt, cô ta có đủ tự tin để từ chối những chàng công tử hay đại gia cố dùng tiền mua chuộc tình cảm của mình. Trương Dịch nói không sai. Triệu Lộ Tây là một người phụ nữ có tham vọng. Việc cô ta chọn học ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh chính là để chuẩn bị cho tương lai bước vào làng giải trí, nơi cô ta biết mình phải đối mặt với muôn vàn cám dỗ. Giữ gìn thanh khiết, cô ta hiểu rõ đó chỉ là ảo tưởng. Vì thế, cô ta bắt đầu học cách khai thác chính bản thân mình, xây dựng hình ảnh một đóa bạch liên thanh khiết, xa vời. Càng tỏ ra trân trọng bản thân, cô ta càng khiến đàn ông phải khao khát chinh phục. Chẳng phải những hoa khôi nổi tiếng thời xưa, càng cao giá thì càng có nhiều kẻ đổ xô tranh giành sao. Và cuối cùng, sau một năm chờ đợi, cơ hội lớn nhất đời cô ta đã đến, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Ngay khi nhận được cuộc gọi từ đàn chị, Triệu Lộ Tây đã ý thức được đây là cơ hội của mình. Trương Dịch là ai? Hắn là tổng giám đốc của Thịnh Thế, tập đoàn lớn nhất cả nước và là người giàu nhất trong danh sách tỷ phú quốc gia. Hắn đánh bại Amazon trong lĩnh vực thương mại điện tử, trở thành số 1 quốc gia, phát triển thuốc chống ung thư khiến cả thế giới phải nể phục, đến mức các học viện y khoa danh tiếng đều muốn bái hắn làm thầy. Khi muốn kiểm soát giá nhà đất, hắn lập tức đầu tư vào các dự án cho thuê dài hạn, khiến giá nhà ở các thành phố lớn giảm mạnh. Chưa hết, cách đây không lâu, hắn còn chi tiền mời hẳn ekip truyền hình cùng loạt ngôi sao hàng đầu để lăng xê bạn gái mình. Những câu chuyện về Trương Dịch lan truyền khắp nơi, biến hắn thành thần tượng của giới trẻ.
Vô số cô gái thầm gọi hắn là chồng, khao khát có ngày may mắn được yêu một người đàn ông như hắn, thành đạt và yêu chiều vợ hết mực. Và danh xưng giấc mơ của 5 tỷ cô gái gắn liền với Chương Dịch hoàn toàn không phải nói quá. Trong số những cô gái ấy có Triệu Lộ Tây. Cô ta khao khát một người đàn ông như Chương Dịch, giàu có, thành công và sẵn sàng cưng chiều vợ. Dù hắn lớn tuổi hay đầu đã hói, cô ta cũng chẳng bận tâm. Cô ta đã yêu Chương Dịch từ lâu, cô ta muốn trở thành người phụ nữ của hắn, muốn được giống như ba, người yêu của hắn, công khai niềm hạnh phúc trên truyền hình và được hắn dốc lòng nâng đỡ. Cô ta tin rằng nhan sắc và vóc dáng của mình không hề thua kém ba. Nếu ba có thể khiến Chương Dịch siêu lòng, tại sao cô ta lại không thể? Vì thế, hôm nay cô ta đã dành cả buổi sáng để chuẩn bị kỹ lưỡng, trang điểm thật lộng lẫy và đến điểm hẹn. Từ Bình nói với cô ta rằng cuộc họp của Chương Dịch có thể kết thúc vào buổi chiều, cũng có thể đến tối. Thậm chí, nếu hắn bận việc, cuộc hẹn còn có thể rời sang hôm khác. Dù vậy, cô ta không hề phàn nàn, cô ta thậm chí nhịn đói, chỉ tập trung vào việc tạo dáng và chờ đợi. Đến khi Chương Dịch và Từ Bình đến, trời đã xế chiều. Trong lúc đó, tin tức hoa khôi của Thịnh Cảnh ngồi đợi ai đó ở rừng phong đã lan ra khắp trường. Và rồi, người cô gặp đầu tiên lại không phải Chương Dịch mà là một đám rắc rối. Tiểu Tây, anh tặng em sợi dây chuyền kim cương này. Kim cương là vật liệu bền chắc nhất trên thế gian, cũng như tình yêu của anh dành cho em sẽ không bao giờ phai nhạt. Tiểu Tây, bó hoa lan này là do anh tự tay trồng. Mỗi ngày anh đều tưới nước và gửi gắm tình cảm vào đó. Em xem, nó rực rỡ thế này, chính là tấm lòng của anh, hy vọng em nhận lấy. Tiểu Tây, tối nay em có rảnh không? Anh đã đặt một bàn tiệc xa hoa ở nhà hàng nổi tiếng. Hôm nay là sinh nhật anh, và điều duy nhất anh mong muốn là được cùng em dùng bữa. Xin em hãy nhận lời. Triệu Lộ Tây ngồi trên ghế đá trong lầu, xung quanh là 5-6 chàng trai đang bày tỏ tình cảm. Người đến xem náo nhiệt càng lúc càng đông, đến hàng trăm người. Với danh tiếng của mình, Triệu Lộ Tây luôn thu hút sự chú ý mỗi khi xuất hiện. Nhưng hôm nay, cô ta chỉ thấy bực bội, vì cô ta biết nếu Chương Dịch đến và chứng kiến cảnh này, cơ hội của cô ta có thể sẽ bị phá hỏng. Triệu Lộ Tây nhìn đám đông tụ tập xung quanh, trong lòng không khỏi bực bội, cô ta chỉ muốn mắng thầm. Ai cũng biết Chương Dịch vốn là người kín tiếng, không thích phô trương. Vì vậy, lúc Từ Bình liên lạc với cô ta, hắn ta đã nhấn mạnh rằng buổi gặp này phải được giữ bí mật tuyệt đối. Thế nhưng, danh tiếng của Triệu Lộ Tây tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh quá lớn. Chỉ cần cô ta xuất hiện ở đâu, lập tức sẽ có cả đám fan cuồng và những người hiếu kỳ bám theo. Ngô Phong, Thẩm Khoát Hải, Chu Lôi và các người khác. Mình chỉ đến đây để ngắm cảnh thôi, đừng làm phiền như vậy nữa được không? Thú thật, mình không thích những món quà hào nhoáng này. Nếu các cậu nghĩ mình là loại con gái đó thì chúng ta không còn gì để nói cả. Dù trong lòng cực kỳ khó chịu, nhưng để giữ gìn hình ảnh thanh cao của Hoa Khôi, Triệu Lộ Tây vẫn giữ giọng điệu nhẹ nhàng. Vừa nói, cô ta vừa khẽ vuốt lại mái tóc, để lộ đôi tai nhỏ xinh và chiếc cổ trắng ngần. Mấy chàng trai lập tức đờ đẫn, có kẻ thậm chí còn nuốt khan. Lời của nhà văn Lỗ Tấn quả không sai, chỉ cần nhìn thấy làn da trắng lộ ra bên ngoài, đàn ông sẽ nghĩ đến những hình ảnh táo bạo nhất. Nhìn cổ cô ta thôi, chắc trong đầu họ đã mơ tưởng đến việc sinh cả trăm đứa con cùng cô ta rồi. Dù nghe lời từ chối rõ ràng, mấy chàng trai không hề nản lòng mà càng bày tỏ tình cảm mãnh liệt hơn. Tiểu Tây, chỉ cần được nhìn thấy em là anh đã mãn nguyện rồi. Em thích lá phong đúng không? Anh có thể bay sang California để hái cho em những chiếc lá đẹp nhất. Lá phong ở đó to và, rất đẹp. Tiểu Tây, anh sẽ dùng vàng ròng để đúc một chiếc lá phong tặng em. Chỉ có vàng mới xứng đáng biểu đạt tình cảm của anh. Tiểu Tây, càng nghe, Triệu Lộ Tây càng cảm thấy nhức đầu. Lúc này, từ trong nhóm có một chàng trai mặc áo sơ mi trắng bước ra. Hắn ta có gương mặt xinh xắn đến mức khó phân biệt nam nữ, khiến người ta liên tưởng đến một cậu trai ngoan dịu dàng. Chàng trai ấy nhìn Triệu Lộ Tây đầy tha thiết, rồi rút từ trong túi ra một cuốn sách được ép cẩn thận, chậm rãi đưa cho cô. Tiểu Tây, có thể em không biết anh là Tô Thanh Hàn, anh đã thích em từ lâu lắm rồi. Anh biết em thích lá phong, nên đã dành cả một năm trời đi khắp thế giới để hái những chiếc lá đẹp nhất, ép thành cuốn sưu tập này dành riêng cho em. Lời tỏ tình chân thành ấy khiến mọi người xung quanh không khỏi trầm trồ cảm thán. Đó không phải là Tô Thanh Hàn, hot boy của khoa mỹ thuật sao? Hóa ra cậu ấy cũng thích Triệu Lộ Tây. Tô Thanh Hàn lãng mạn quá, âm thầm thích một người suốt một năm và còn đi khắp nơi chỉ để hái lá phong tặng cô ấy. Nếu là mình, chắc mình sẽ nhận lời ngay. Ơ kìa, anh là đàn ông, sao cũng muốn chen vào vậy? Chứ sao nữa, Tô Thanh Hàn trông giống con gái quá, mình nghĩ chắc cũng được mà. Triệu Lộ Tây nhìn cuốn sưu tập lá phong được dâng lên trước mặt, trong lòng khẽ rung động. Sinh ra trong gia đình có truyền thống học vấn, với cha là giáo sư đại học, từ nhỏ cô ta đã yêu thích văn học.
Hành động lãng mạn này khiến cô ta khó mà không cảm động. Cô ta khẽ thở dài rồi đón lấy cuốn sưu tập, mỉm cười nhẹ nhàng, "Cảm ơn cậu, Tô Thanh Hàn. Cậu là một người tốt và mình rất thích món quà này, chúng ta có thể làm bạn nhé." Đàn ông à, nếu con gái nói thích lá phong, nhiều khả năng đó chỉ là chiêu trò tạo hình tượng thôi. Thế mà cậu lại cất công hái cả đống lá phong thật rồi nghĩ cô ấy sẽ cảm động, não cậu có vấn đề à? Triệu Lộ Tây âm thầm châm chọc trong lòng, nhưng khuôn mặt vẫn giữ nguyên nét dịu dàng từ chối. Tô Thanh Hàn tái mặt, như thể vừa chịu một tổn thương lớn. Nhìn biểu cảm của hắn ta, không ít nữ sinh xung quanh bỗng dưng trỗi dậy bản năng che chở. Tô Thanh Hàn, không sao đâu, nếu cô ấy không thích cậu, mình sẽ làm bạn gái của cậu. Đừng buồn nữa, cậu vẫn còn bọn mình mà. Tô Thanh Hàn lảo đảo lùi lại vài bước, vẻ mặt lạc lõng như kẻ bị thế giới bỏ rơi. Bỗng, một giọng nói mỉa mai vang lên từ bên ngoài. Chỉ với mấy món quà này mà cũng dám tỏ tình sao, thật là nực cười. Mọi người đồng loạt nhìn về phía phát ra tiếng nói. Từ bên kia đường, một chàng trai cao ráo, điển trai bước tới, trên môi nở nụ cười kiêu ngạo. Ánh mắt hắn ta dừng lại trên người Triệu Lộ Tây, còn với những người khác, hắn ta hoàn toàn tỏ vẻ khinh thường. Đó chẳng phải Mục Thanh sao, công tử nổi tiếng trong trường. Nghe nói Mục Thanh đã chi hàng trăm triệu để theo đuổi Triệu Lộ Tây. Thật hả? Đúng là đại gia. Đúng rồi, bố cậu ấy là chủ của công ty điện ảnh Huy Hoàng ở Bắc Kinh. Trong số những người theo đuổi Triệu Lộ Tây, cậu ta là người có cơ hội nhất. Nhìn thấy Mục Thanh bước tới, những chàng trai khác đều tỏ ra lo lắng. Ai cũng biết Mục Thanh không chỉ có ngoại hình nổi bật mà còn có gia thế hơn người. Với công ty điện ảnh của bố, cậu ta nắm trong tay nhiều nguồn lực quan trọng, khiến không ít nữ sinh trong trường khao khát được kết thân. Mục Thanh đến trước mặt Triệu Lộ Tây, khẽ liếc nhìn những người xung quanh đầy khinh miệt, hai tay vẫn đút túi quần. Mấy người không thấy phiền sao, suốt ngày bám theo Triệu Lộ Tây, nghĩ mình xứng với cô ấy à, nhìn lại bản thân trong gương đi. Lời nói ngạo mạn của Mục Thanh khiến mấy chàng trai đỏ mặt tức giận. Dù Mục Thanh có gia thế hơn người, nhưng họ cũng không phải hạng xoàng. Người thì đẹp trai, người thì giàu có, ai cũng có điểm mạnh riêng. Mục Thanh, đừng quá đáng như vậy, cậu có thể giàu, nhưng chúng tôi yêu Triệu Lộ Tây thật lòng, hơn hẳn cậu. Mục Thanh bật cười khinh khỉnh, yêu à, yêu mà tặng mấy thứ rẻ tiền thế này sao, đúng là trò cười. Vừa nói, hắn ta lấy từ túi áo ra một chiếc hộp nhung màu đen. Giữa ánh mắt ngạc nhiên của đám đông, Mục Thanh quỳ một chân trước mặt Triệu Lộ Tây, mở hộp ra. Cả đám đông xôn xao. Trời ơi, cậu ta đang làm gì thế? Không lẽ là cầu hôn? Trong hộp là nhẫn sao? Trương Dịch và Từ Bình thảnh thơi bước về phía rừng lá phong. Trên đường, họ gặp không ít sinh viên đang chạy vội về một hướng, vừa chạy vừa phấn khích nói, có trò hay rồi đấy. Mau lên, mau lên. Trương Dịch cười nhạt. Có vẻ phía trước náo nhiệt lắm nhỉ? Từ Bình suy nghĩ một lúc rồi đoán. Chẳng lẽ là do Triệu Lộ Tây gây ra? Trương Dịch khẽ cười, không nói gì thêm, cùng Từ Bình đi về phía trước. Chẳng mấy chốc, họ đã đến khu vực bên ngoài một đình nghỉ chân. Trước mắt họ là cảnh tượng hơn trăm sinh viên đang tụ tập, đông nghẹt. Nhiều người còn hào hứng cầm điện thoại quay phim, chụp hình. Trương Dịch và Từ Bình chen qua đám đông để xem chuyện gì đang diễn ra. Vừa vượt qua dòng người, cảnh tượng trong đình lập tức hiện ra trước mắt họ. Trong đình, một cô gái mặc chiếc váy trắng tinh khôi đang đứng đó. Vẻ đẹp của cô ta tựa như một nàng tiên, vừa thanh tao vừa thoát tục. Ngay cả Trương Dịch, người đã gặp vô số mỹ nhân, cũng không khỏi sững sờ trước vẻ đẹp của cô. Trong khoảnh khắc, ánh mắt hắn thoáng vẻ ngạc nhiên và say mê, nhưng rất nhanh đã giấu đi, trên môi nở nụ cười đầy ẩn ý. Lão Từ, đây chính là cô Hoa Khôi mà anh nói phải không? Trương Dịch hỏi. Từ Bình nhìn cảnh tượng trước mắt, lòng không khỏi hồi hộp. Rõ ràng hắn ta định giới thiệu Triệu Lộ Tây cho Trương Dịch quen biết, nhưng sao bây giờ xung quanh cô ta lại có đám người hâm mộ vây kín thế này? Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Chắc là có chút hiểu lầm, để tôi qua gọi cô ấy. Từ Bình vừa định bước tới thì bị Trương Dịch ngăn lại, ánh mắt đầy hứng thú. Chờ đã, tôi muốn xem thử trò hay ở đây là gì. Thấy vậy, Từ Bình đành đứng yên, không nói gì thêm. Giữa vòng vây, Mục Thanh quỳ một chân xuống đất, chậm rãi mở ra một chiếc hộp nhung trong tay. Dưới ánh nắng chiều, một tia sáng dịu dàng tỏa ra từ bên trong chiếc hộp. Đám đông hiếu kỳ rướn người lên, cố nhìn cho rõ. Khi chiếc hộp được mở hoàn toàn, mọi người mới nhìn thấy rõ thứ bên trong, một viên kim cương hồng lấp lánh được đính trên chiếc nhẫn tinh xảo. Wow, tiếng hét kinh ngạc từ nhóm nữ sinh vang lên trước tiên. Một viên kim cương lớn thế này chắc chắn có giá trị không nhỏ, mà nhẫn kim cương còn thường dùng để cầu hôn. Không ngờ Mục Thanh lại to gan đến mức này, công khai cầu hôn Triệu Lộ Tây trước mặt bao nhiêu người. Viên kim cương hồng này phải tầm 7 đến 800 triệu. Cậu không biết gì rồi, đây là kim cương hồng hiếm,
phải tầm cả tỷ đồng ấy chứ. Ánh mắt của Triệu Lộ Tây cũng khẽ dao động. Dù là phụ nữ nào cũng khó cưỡng lại sức hút của kim cương, nhất là loại hiếm như kim cương hồng, có thể đánh thức khát vọng thẳm sâu trong lòng họ. Anh đang làm gì vậy? Triệu Lộ Tây hỏi với giọng điềm tĩnh. Mục Thanh nhìn cô ta đầy tình cảm, khẽ nói. Anh biết xung quanh em có rất nhiều người theo đuổi, khiến em cảm thấy phiền phức. Nhưng bọn họ chỉ muốn chiếm hữu vẻ đẹp của em, chẳng ai thật lòng muốn bên em lâu dài. Anh khác bọn họ, anh thật sự nghiêm túc, anh muốn cưới em làm vợ. Viên kim cương hồng này có giá 3 tỷ 6, anh đã đặc biệt mua từ châu Phi về, chỉ có nó mới xứng với em. Sau khi kết hôn, anh sẽ dùng mọi nguồn lực để biến em thành một ngôi sao sáng chói như viên kim cương này. Lộ Tây, làm vợ anh nhé. Mục Thanh tràn đầy tự tin. Hắn ta đã theo đuổi Triệu Lộ Tây suốt 1 năm, nghĩ rằng mình đã hiểu rõ điều cô muốn. Một cô gái như cô, được bao nhiêu người theo đuổi nhưng chưa từng nhận lời ai, hẳn là vì cô không tin vào tình yêu của họ. Vì thế, Mục Thanh quyết định dùng sự chân thành của mình để chứng minh tình cảm, cho cô ta thấy hắn ta không chỉ muốn vui chơi qua đường mà còn sẵn sàng chịu trách nhiệm cho cả đời cô ta. Hắn ta đẹp trai, gia đình giàu có, lại còn có thể giúp Triệu Lộ Tây nổi tiếng. Với những điều kiện này, chẳng lẽ cô ta còn từ chối được sao? Wow, anh ấy can đảm thật, không ngờ dám cầu hôn công khai thế này. Chiếc nhẫn 3 tỷ 6, nếu là mình thì đồng ý ngay, bảo gì cũng làm. Triệu Lộ Tây chắc cũng động lòng rồi nhỉ. Mục Thanh vừa đẹp trai, vừa giàu, còn là thiếu gia công ty giải trí. Nếu cô ấy còn kén chọn, thì đúng là có vấn đề rồi. Xung quanh, nhóm sinh viên trường điện ảnh bàn tán xôn xao. Những người đang theo đuổi Triệu Lộ Tây khác thì tái mặt. Họ cũng thích cô ta, nhưng thực tế ai mà chẳng chỉ vì nhan sắc của cô ta. Ai cũng muốn có một mối tình không hối tiếc, lại được tiếng hẹn hò với hoa khôi của học viện. Nhưng bảo họ cầu hôn như Mục Thanh, họ không dám. Trong khoảnh khắc, bọn họ cảm thấy mình đã thua, và nữ thần trong lòng họ sắp thuộc về người khác. Thế nhưng, ngay lúc này, Triệu Lộ Tây, người vẫn ngồi im lặng từ nãy đến giờ, bỗng mỉm cười. Nụ cười ấy mang theo chút bi thương và phẫn uất, tựa như một đóa hoa bạch liên trong gió. Các anh nghĩ rằng dùng cách này là có thể có được tôi sao? Mục Thanh sững người, đám đông cũng tròn mắt nhìn cô ta đầy ngạc nhiên. Lẽ ra lúc này cô ta phải vui mới đúng, sao lại có biểu cảm đau buồn thế kia? Xin lỗi, Triệu Lộ Tây đứng dậy, đôi mắt kiên quyết, nhìn thẳng xuống Mục Thanh đang quỳ dưới chân mình. Nếu các anh nghĩ tôi là kiểu người có thể bị vật chất làm lung lay, thì xin đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nữa. Đúng, các anh rất giỏi, người có thể bỏ hàng tỷ mua kim cương, kẻ có thể đi vòng quanh thế giới chỉ để hái lá phong. Các anh tự hào lắm đúng không? Thấy mình si tình đến mức đáng khâm phục lắm đúng không? Ánh mắt cô ta quét qua đám đông, khiến họ không khỏi cúi đầu xấu hổ. Không, những thứ đó không phải điều tôi cần. Triệu Lộ Tây thở dài, vẻ mặt dịu dàng như đóa sen trắng trong gió. Điều tôi mong muốn là một tình yêu thuần khiết, là sự hòa hợp của hai trái tim. Tôi muốn tìm người thật sự hiểu và đồng cảm với mình. Nếu chưa tìm thấy, tôi thà cô đơn cả đời chứ không bao giờ vì tiền bạc hay danh vọng mà từ bỏ nguyên tắc của mình. Cô ta đặt tay lên ngực, nói rõ ràng từng lời. Khoảnh khắc ấy, cả không gian chìm trong im lặng. Nhiều sinh viên đến chỉ để xem trò vui, nhưng sau khi nghe lời cô ta nói, đôi mắt họ đã đỏ hoe. Những kẻ theo đuổi cô ta, trong đó có Mục Thanh, đều cúi đầu, gương mặt tràn ngập nỗi xấu hổ. Đối diện với những lời tỏ tình từ Mục Thanh và những người khác, Triệu Lộ Tây hoàn toàn thờ ơ. Cô ta nhấn mạnh rằng mình không hề có khao khát vật chất tầm thường. Việc dùng kim cương hay những cơ hội nổi tiếng để lôi kéo cô ta không chỉ vô ích mà còn là một sự xúc phạm đối với cô ta. Mục Thanh cùng đám bạn cảm thấy vô cùng xấu hổ, nhận ra mình đã làm tổn thương nữ thần trong lòng họ. Tiểu Tây, anh không có ý như vậy. Đủ rồi, các anh đừng nói thêm gì nữa. Triệu Lộ Tây nhẹ nhàng ngắt lời, giọng nói vẫn giữ vẻ lãnh đạm, từ giờ trở đi, đừng tiếp tục đến gần tôi nữa. Sự hiện diện của các anh khiến mình cảm thấy quá rẻ mạt. Nói xong, cô ta quay lưng bước đi, để lại cho họ chỉ một bóng lưng tuyệt đẹp, đầy kiêu hãnh. Sinh viên học viện điện ảnh Bắc Kinh xung quanh không khỏi xúc động, mắt ai nấy cũng như ươn ướt. Các nữ sinh trầm trồ. Quả nhiên là Triệu Lộ Tây, không ngạc nhiên khi cô ấy khiến bao nhiêu chàng trai mê mẩn. Đẳng cấp như thế này, mình có cố gắng cả đời cũng không thể nào sánh bằng. Còn các nam sinh thì nghẹn ngào không thôi. Ôi nữ thần của tôi, quả đúng là băng thanh ngọc khiết, không chút tì vết. Những thứ tầm thường như kim cương mà cũng dám dùng để dụ dỗ nữ thần sao? Thật nực cười, chính điều đó càng làm nổi bật sự thanh cao của cô ấy. Triệu Lộ Tây đúng là đóa sen tinh khiết, dù lớn lên từ bùn nhưng không hề nhiễm bụi trần. Nhiều chàng trai không giấu nổi sự phấn khích trong ánh mắt. Nhìn kìa, Triệu Lộ Tây, một người con gái đẹp như thế còn có thể không màng tới tiền bạc và địa vị.
Ngay cả một công tử nhà giàu như Mục Thanh cũng chẳng khiến cô ta bận tâm. Chẳng phải điều này có nghĩa là những người bình thường như họ vẫn có cơ hội hay sao? Một niềm hy vọng lấp lánh nảy sinh trong lòng các nam sinh, khiến họ càng cảm thấy mình cũng có thể làm được. Từ Bình đứng bên cạnh, chứng kiến toàn bộ sự việc, quay sang Trương Dịch cười nói. Anh Trương, anh thấy sao? Cô gái này quả thật khác biệt. Trương Dịch chỉ khẽ liếc Từ Bình, giọng bình thản, cô ấy vừa nhìn về phía chúng ta trước khi nói những lời đó. Trương Dịch tinh ý nhận ra, trong khoảnh khắc Triệu Lộ Tây nhìn thấy chiếc nhẫn kim cương màu hồng, mắt cô ta đã lóe lên một tia xúc động. Nhưng ngay sau đó, ánh mắt cô ta chuyển hướng, nhận ra hai người đặc biệt giữa đám đông. Triệu Lộ Tây nhận ra Từ Bình, và với sự thông minh của mình, cô ta lập tức đoán được người đàn ông đứng bên cạnh Từ Bình chính là ai. Vì thế, Trương Dịch hiểu rất rõ, những lời thanh cao vừa rồi của Triệu Lộ Tây không phải để từ chối Mục Thanh, mà là lời tuyên bố dành cho hắn. Mục Thanh và các chàng trai khác chỉ biết đứng sững, cảm thấy mặt mình nóng ran vì xấu hổ. Dù bị Triệu Lộ Tây từ chối lạnh lùng, nhưng tình cảm của họ dành cho cô ta lại càng thêm sâu đậm. Họ nghĩ, chỉ có một cô gái như thế này mới xứng đáng để họ bất chấp tất cả mà theo đuổi. Triệu Lộ Tây quay người lại, đôi mắt đẹp ngước nhìn về phía Trương Dịch và Từ Bình, toát lên vẻ long lanh, ngỡ ngàng. Bất ngờ, cô ta đưa tay lên che miệng, như không thể tin nổi vào mắt mình. Anh là... Ánh mắt cô lộ rõ sự phấn khích không thể che giấu, dù bước chân vẫn giữ vẻ ngại ngùng, đi nhanh rồi chậm như đang đắn đo. Đôi mắt to tròn ánh lên vẻ ngây thơ, khuôn mặt nhỏ nhắn mang theo chút e ấp, nhìn Trương Dịch đầy trìu mến. Cô ta thực sự rất đẹp, đến mức Trương Dịch cảm thấy cô như một quả trứng gà bóc, khiến hắn không kìm được ham muốn nuốt chửng. Anh Từ, đây là Trương tiên sinh phải không? Cô ta nở nụ cười dịu dàng, nói với Từ Bình nhưng ánh mắt lại chăm chú nhìn Trương Dịch, không che giấu chút nào sự phấn khích và ngưỡng mộ. Từ Bình cười đáp, em đoán đúng rồi, đây chính là anh Trương Dịch. Lần này anh ấy đến đây để kết bạn với em. Câu kết bạn của Từ Bình rõ ràng hàm chứa một ý nghĩa đặc biệt. Mục Thanh và những người khác trố mắt, không tin vào những gì đang xảy ra trước mặt. Cô gái vừa mới từ chối họ một cách lạnh lùng, giờ đây lại chủ động tiến đến gần một người đàn ông xa lạ, nở nụ cười ngọt ngào. Hắn ta là ai vậy? Có phải bạn trai của cô ấy không? Không thể nào, ai mà chẳng biết nữ thần của chúng ta luôn độc thân. Những lời xì xào nổi lên khắp nơi, nhưng không ai biết rõ người đàn ông đeo kính râm và đội mũ lưỡi chai kia thực sự là ai. Chỉ với nửa khuôn mặt lộ ra, như những đường nét sắc sảo như được tạc từ đá cẩm thạch, đẹp đẽ tựa diễn viên Kim Thành Vũ. Dáng vẻ ấy khiến người ta đoán chắc rằng hắn không chỉ trẻ tuổi mà còn vô cùng điển trai. Triệu Lộ Tây càng tiến lại gần, càng cảm thấy kích động. Trong lòng cô ta, Trương Dịch từ lâu đã là một biểu tượng hoàn mỹ. Cô ta luôn mơ ước được trở thành người phụ nữ bên cạnh hắn. Trước đây, cô ta nghĩ rằng một doanh nhân xuất sắc như Trương Dịch hẳn phải là một người đàn ông trung niên, thậm chí ngoài 50. Nhưng giờ đây, khi nhìn thấy hắn còn trẻ và cuốn hút như vậy, mọi do dự trong lòng cô ta lập tức tan biến. Với cô ta, Trương Dịch giờ đây là một nam thần hoàn hảo không tì vết. Triệu Lộ Tây rạng rỡ đưa tay ra, mỉm cười nhẹ nhàng, rất vui được gặp anh, Trương tiên sinh, em là Triệu Lộ Tây. Nhìn cô ta chủ động bắt tay Trương Dịch, các nam sinh xung quanh chỉ biết đứng đó ghen tị đến đỏ cả mắt. Hắn ta là ai chứ? Sao cô ấy lại thân thiết với hắn ta như vậy? Chẳng lẽ hắn ta là bạn trai cô ấy? Không thể nào, nữ thần của chúng ta làm gì có bạn trai. Trương Dịch bình thản nắm lấy bàn tay mềm mại của cô ta. Cảm giác nơi tay hắn như chạm vào một dòng chất lỏng mịn màng, trơn tru như thể đang cầm một loại vật liệu kỳ lạ. Ở đây có vẻ náo nhiệt nhỉ, anh đến không làm phiền em chứ? Hắn hỏi với giọng trầm ấm, không để lộ cảm xúc. Cách hắn tỏ vẻ lạnh nhạt càng khiến các nam sinh tức giận. Sao hắn ta kiêu ngạo thế nhỉ? Nữ thần của chúng ta chủ động bắt chuyện mà hắn ta còn tỏ ra hờ hững. Nếu là mình, chắc cả đời không dám rửa tay nữa. Trong khoảnh khắc đó, Triệu Lộ Tây cảm giác như mọi thứ về cô ta đều bị Trương Dịch nhìn thấu. Dưới ánh mắt sau lớp kính râm, cô ta thấy mình như đang đứng trần trụi trước hắn, không gì có thể giấu giếm. Trương Dịch không phải dạng người dễ bị lừa bởi những chiêu trò, hắn đến đây chỉ để tìm chút niềm vui. Hắn biết rõ, nữ thần trong mắt đám sinh viên kia, đối với hắn, cũng chỉ là một công cụ để thỏa mãn nhu cầu mà thôi. Nhưng hắn lại nhìn thấy gì? Cô gái này, dù biết hắn đang ở đó, vẫn cố tình diễn một màn kịch trước mặt hắn. Nếu thực sự thanh cao như cô ta tỏ ra, làm sao cô ta có thể đồng ý gặp gỡ một người đàn ông xa lạ như hắn? Trương Dịch không bao giờ chiều chuộng những kẻ giả ngây. Hắn nhìn Triệu Lộ Tây đầy khinh miệt, khiến cô ta không khỏi bối rối. Không, không phải như vậy đâu, đây là một sự hiểu lầm, em và họ chẳng có quan hệ gì cả. Cô ta vội vàng giải thích, giọng lắp bắp, lần đầu tiên cảm thấy những chiêu trò của mình hoàn toàn vô dụng. Hoa khôi của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, Triệu Lộ Tây,
Nữ thần trong lòng vô số nam sinh, luôn giữ hình tượng thanh cao, thoát tục, bất chấp sự đời. Nhưng trước mặt Trương Dịch, lớp vỏ bọc hoàn hảo ấy dường như không còn tác dụng. Dù có vẻ ngoài xinh đẹp, Triệu Lộ Tây cũng chỉ là một cô gái đến từ gia đình trung lưu, còn Trương Dịch lại thuộc tầng lớp thượng lưu, ở một đẳng cấp mà cô ta khó lòng với tới. Trước sự sắc sảo và uy quyền của hắn, sự tự tin mà cô ta vẫn luôn tự hào chẳng khác nào lớp giấy mỏng manh, chỉ cần một làn gió thổi qua là tan biến. Đúng vậy, Trương Dịch từ lâu đã nhìn thấu bản chất của cô ta. Nếu thật sự trong sáng và kiêu ngạo như cô ta tỏ vẻ, thì cô ta đã không đặt chân vào môi trường đầy cám dỗ như Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Những tin đồn về việc cô ta khinh thường con nhà giàu, từ chối các đạo diễn nổi tiếng hay không chịu để đại gia bao nuôi, phần nào đúng là vì cô ta tự trọng, nhưng sâu xa hơn, đó là vì cô ta đang chờ một cơ hội tốt hơn, tìm một ông lớn đích thực để đặt cược cuộc đời mình. Vậy mà trước mặt Trương Dịch, tất cả những chiêu trò đó đều trở nên vô nghĩa. Hắn mỉm cười nhạt, ánh mắt đầy hờ hững. Không sao, tôi chỉ tò mò một chút thôi, chuyện riêng tư của cô, tôi cũng chẳng quan tâm lắm, tôi chỉ có một câu hỏi duy nhất. Hắn cúi đầu, ghé sát tai Triệu Lộ Tây, khẽ hỏi. Cô vẫn còn trong trắng chứ? Câu hỏi của hắn không lớn, nhưng một vài sinh viên đứng gần đó nghe rõ ràng. Mấy nam sinh há hốc miệng, biểu cảm như muốn hét lên. Hắn ta vừa nói cái gì? Một người đàn ông dám hỏi câu đó với Triệu Lộ Tây, nữ thần hoàn mỹ trong mắt mọi người, thật không thể tin nổi. Bọn họ đã tưởng tượng ra ngay cảnh Triệu Lộ Tây giận dữ tát thẳng vào mặt hắn. Nhưng điều khiến tất cả bất ngờ là, cô ta không làm thế. Cơ thể Triệu Lộ Tây khẽ run lên, không phải vì tức giận mà vì sợ hãi và bối rối. Cô ta từng nghĩ rằng mình đủ thông minh và khôn khéo. Cô ta đã tin rằng màn thể hiện vừa rồi sẽ khiến Trương Dịch tôn trọng mình, từ đó đối xử nghiêm túc và lịch sự. Cô ta còn mơ tưởng đến cảnh hắn theo đuổi cô ta hết mực, để rồi sau một thời gian cô ta mới miễn cưỡng nhận lời và tiến vào hào môn. Nhưng tất cả giấc mơ đó đã bị ánh mắt của Trương Dịch phá tan. Ánh mắt hắn đầy khinh bỉ, như đang xem một trò trẻ con ngây ngô. Rõ ràng, những chiêu trò nhỏ nhặt này không thể qua mắt được người đàn ông ở đẳng cấp của hắn. Cả người Triệu Lộ Tây run rẩy, đôi mắt ngân ngấn nước. Trong phút chốc, cô ta hoàn toàn không biết phải trả lời thế nào. Nếu là bất kỳ ai khác dám hỏi cô ta như vậy, cô ta đã thẳng tay tát cho hắn ta một cái và dõng dạc tuyên bố mình là người đoan chính, nhưng Trương Dịch lại khác. Cô ta vừa muốn giữ hình tượng thanh cao trước mặt các sinh viên, vừa không dám chọc giận Trương Dịch. Kết quả là chỉ đứng đó lắp bắp, chẳng thốt nên lời. Cảnh tượng ấy, trong mắt những người khác, lại giống như cô ta đang tức giận đến mức run rẩy và sắp khóc vì lời nói của Trương Dịch. Những kẻ theo đuổi cô lập tức phẫn nộ, bọn họ lao đến trước mặt Trương Dịch, sẵn sàng ra tay bảo vệ nữ thần của mình. Mày dám bắt nạt Lộ Tây sao? Tao không quan tâm mày là ai, tốt nhất biến khỏi đây ngay, nếu không tao, Mục Thanh, sẽ không tha cho mày. Tao cũng không để yên đâu, Triệu Chí Minh giận dữ lên tiếng. Nhóm nam sinh hùng hổ bước tới, ý đồ rõ ràng là muốn ra tay với Trương Dịch. Triệu Lộ Tây sợ hãi quay lại, vội vàng chặn họ lại. Dừng lại, đây không phải chuyện của các anh. Nhưng Lộ Tây, bọn anh chỉ muốn giúp em. Những người kia ngừng lại, gương mặt lộ rõ vẻ đau lòng. Họ đến để giải cứu Triệu Lộ Tây, nhưng tại sao trông cô ta lại như đang bảo vệ người đàn ông kia? Một ý nghĩ khó chịu lóe lên trong đầu họ. Chẳng lẽ, giữa hai người này có mối quan hệ gì đó không thể công khai? Sắc mặt cả đám trở nên u ám và căng thẳng. Mày với nó không phải người của học viện này. Rốt cuộc mày là ai? Mục Thanh nghiến răng hỏi. Triệu Lộ Tây âm thầm lo lắng, Trương Dịch cố tình che giấu danh tính, nếu chuyện này bị đẩy đi quá xa, hậu quả sẽ khó lường. Trương Dịch không hề nao núng, hắn khẽ mỉm cười, rồi bất ngờ vòng tay ôm chặt eo Triệu Lộ Tây kéo vào lòng. Cảm giác vòng eo mềm mại, làn da mịn màng khiến hắn khẽ nhướng mày. Nếu không bị vướng lớp quần áo, hẳn là cảm giác còn tuyệt hơn. Tôi là khách hàng của cô ấy. Hắn cười rạng rỡ, cúi sát tai cô ta, giọng nói trầm ấm phả vào tai khiến Triệu Lộ Tây rùng mình. Cô vẫn chưa trả lời tôi, cô còn trong trắng chứ? Với tôi, điều này rất quan trọng. Chưa bao giờ Triệu Lộ Tây có trải nghiệm gần gũi với đàn ông như thế này. Cơ thể cô ta mềm nhũn, khuôn mặt xinh đẹp đỏ bừng, hoàn toàn mất đi vẻ tự tin vốn có. Cô ta khẽ đáp, mặt cúi gằm xuống, như thể cánh tay hắn là nơi duy nhất cô ta có thể nương tựa. Cả đám đông chứng kiến cảnh tượng này thì sững sờ đến mức không thốt nên lời. Trời ơi, hoa khôi của học viện đang được một gã đàn ông ôm chặt mà không phản kháng gì sao? Thế giới này sụp đổ rồi, nữ thần của tao bị cướp mất rồi. Mày còn nhớ lần tao nhìn thấy mắt cá chân của cô ấy không? Đó là giây phút thanh xuân tao đã trôi đi mãi mãi. Gã này là ai chứ? Tên khốn này có biết mình vừa phạm phải tội ác tày trời không? Cả đám nam sinh như muốn phát điên, gương mặt méo mó vì đau khổ và tức giận.
Nhưng không ai đau đớn hơn những kẻ theo đuổi Triệu Lộ Tây lâu nay. Họ đứng bất động, cảm giác như trời đất đảo lộn, đầu óc quay cuồng. Mục Thanh lắp bắp, khách hàng. Trương Dịch xác nhận xong tình trạng của Triệu Lộ Tây, hài lòng gật đầu. Nếu không, chuyến đi này đúng là uổng phí, và hắn sẽ không tha cho Từ Bình. Hắn liếc nhìn Mục Thanh, nhếch môi cười. Đúng vậy, tôi sẽ ở Bắc Kinh một thời gian và thuê Triệu Lộ Tây làm hướng dẫn viên cho mình. Hắn nói với vẻ thích thú, nụ cười nhẹ nhàng nhưng khiến cả đám người chết lặng. Lời nói đầy ẩn ý của Trương Dịch khiến gương mặt Triệu Lộ Tây đỏ ửng. Khi hắn vòng tay ôm eo cô ta trước mặt bao nhiêu sinh viên, tim cô ta đập rộn ràng như có một chú nai nhỏ đang nhảy loạn trong lồng ngực. Hình tượng thanh thuần mà cô ta đã dày công xây dựng dường như có nguy cơ sụp đổ chỉ vì hành động này. Nhưng điều đó không khiến cô ta khó chịu, ngược lại, lòng cô ta còn tràn ngập vui sướng. Vì điều này đồng nghĩa với việc cô ta đã có một cơ hội quý giá để thiết lập mối quan hệ gần gũi với Trương Dịch. Nếu may mắn trở thành bạn gái của hắn, như ba trước đây, chắc chắn cô ta sẽ tận hưởng những tháng ngày hào quang rực rỡ. Ý nghĩ ấy khiến đôi mắt Triệu Lộ Tây sáng lên, cảm thấy mình đã sắp chạm đến giấc mơ. Những nam sinh của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh tròn mắt nhìn cảnh tượng Triệu Lộ Tây tựa vào lòng Trương Dịch. Khoảnh khắc này đã phá nát mọi quan niệm của họ về thế giới. Chẳng còn gì đau đớn hơn việc chứng kiến người con gái mà mình tôn thờ lại ngoan ngoãn dựa vào vòng tay của một người đàn ông xa lạ như một chú mèo con. Nhiều người tái mét, đặc biệt là Tô Thanh Hàn, chàng trai trước đó còn tỏ tình chân thành. Hắn ta không thể chịu đựng nổi cú sốc này, quỳ sụp xuống đất, khuôn mặt hiện rõ sự tuyệt vọng. Rõ ràng vừa rồi cô ấy còn tỏ ra thanh cao, lạnh lùng, không để tâm đến vật chất, sao bây giờ lại như thế này chứ? Trương Dịch khẽ siết chặt eo Triệu Lộ Tây, ánh mắt không chút ngần ngại lướt qua những đường cong tuyệt mỹ của cô ta. Triệu Lộ Tây khéo léo uốn éo một chút, để cơ thể mình càng thêm quyến rũ dưới ánh mắt của hắn. Những lời bàn tán bắt đầu râm ran trong đám đông. Anh chàng này là ai vậy? Sao lại khiến Triệu Lộ Tây ngoan ngoãn thế kia? Rõ ràng vừa nãy cô ta tỏ ra thanh thuần lắm, không ngờ lại có quan hệ với một người đàn ông khác. Có khi nào cô ấy được bao nuôi không nhỉ? Vì thế mới không dám để ai tiếp cận. Đúng là nhìn lầm người rồi. Những lời xì xào đầy cay độc vang lên, xuất phát từ những nam sinh thất vọng và các nữ sinh vốn đã ghen tị với Triệu Lộ Tây từ lâu. Nghe rõ những lời đàm tiếu ấy, nhưng Triệu Lộ Tây chỉ khẽ mỉm cười, không mảy may bận tâm. Bước vào ngành giải trí, cô ta đã chuẩn bị tinh thần đối diện với thị phi. Nếu ngay cả những lời đồn như thế này cũng không chịu được, làm sao cô ta có thể trụ vững trong giới showbiz? Và lại, họ đâu biết rằng người đàn ông đang đi bên cạnh cô ta là ai. Nếu biết, e rằng tất cả nữ sinh trong trường sẽ ghen tị đến phát cuồng. Chúng ta đi thôi. Trương Dịch nói một cách thản nhiên, rồi ôm Triệu Lộ Tây quay người rời đi. Từ Bình lặng lẽ đi sau, giữ khoảng cách vài bước, tỏ ra rất tình ý. Suốt chặng đường, Triệu Lộ Tây ngoan ngoãn dựa vào Trương Dịch, khiến ai đi ngang qua cũng phải ngoái lại nhìn. Hôm nay, tin tức hoa khôi của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh thân mật cùng một người đàn ông lạ mặt rồi bước lên chiếc xe sang trọng chắc chắn sẽ trở thành đề tài nóng hổi. Trong xe, Từ Bình đuổi tài xế xuống ngồi cùng đội bảo vệ, còn hắn ta tự mình lái xe. Khoang sau xe được dành riêng cho Trương Dịch và Triệu Lộ Tây. Ngồi bên cạnh Trương Dịch, Triệu Lộ Tây vẫn giữ chút ý tứ, không vồ vập ngay mà cố giữ vẻ dịu dàng, e ấp. Anh Trương, thực ra, em ngưỡng mộ anh từ lâu rồi. Cô ta nhẹ nhàng nói, đôi mắt ánh lên vẻ thành thật. Khi anh lập ra Taobao và đối đầu với Amazon, em đã biết anh là một người phi thường. Em không ngờ anh thực sự đánh bại được Amazon. Trong mắt em, anh chính là một thần tượng. Cô đưa tay đặt lên ngực, đôi mắt sáng lấp lánh, đầy vẻ sùng bái. Trương Dịch chỉ mỉm cười nhàn nhạt, rồi thản nhiên đặt tay lên đùi cô ta, vuốt nhẹ trên làn da mịn màng. Thật sao? Vậy thì việc chúng ta trao đổi với nhau sẽ dễ dàng hơn rồi. Em biết lý do anh đến đây tìm em là gì không? Anh nhìn cô ta với ánh mắt tinh quái, dù không nói rõ, nhưng ẩn ý trong câu hỏi rất rõ ràng. Cảm nhận được bàn tay hắn trên đùi mình, Triệu Lộ Tây thoáng sững lại. Cô ta không ngờ Trương Dịch lại thẳng thắn đến vậy, khiến kế hoạch giữ gìn chút hình tượng của cô ta sụp đổ hoàn toàn. Anh, muốn làm bạn với em, đúng không? Cô ta khẽ vuốt lại mái tóc, cố gắng níu kéo chút vẻ đoan trang. Trương Dịch cười nhạt, bạn bè à, anh không có thời gian cho mấy chuyện đó. Anh đến đây để tìm một người có thể đi cùng mình trong thời gian ở Bắc Kinh, vì thế, hãy nói rõ em muốn gì. Lời nói của hắn không chút hoa mỹ, càng không có ý định che giấu ý đồ. Trương Dịch không phải người thích tán tỉnh, nếu gặp một người phụ nữ khiến hắn hứng thú, hắn sẵn sàng chiều chuộng. Nhưng lần này, hắn đến chỉ để tìm kiếm một chút niềm vui. Tình cảm, hắn không có thời gian cho điều đó. Và ở vị trí của hắn cũng chẳng cần phải tốn công theo đuổi phụ nữ như những kẻ khác. Triệu Lộ Tây khẽ cắn môi, nhận ra mình chẳng là gì ngoài một món đồ tiêu khiển trong mắt hắn.
Cô ta không khóc lóc hay tức giận, vì biết thân phận của mình và hiểu rõ quyền lực của Trương Dịch. Cô ta không có tư cách đòi hỏi gì ở hắn. Nếu đây là một cuộc trao đổi, thì tốt hơn hết cô ta nên thẳng thắn. Hít một hơi thật sâu, cô ta nhìn Trương Dịch và nói, em muốn được vào công ty giải trí của anh, em muốn trở thành ngôi sao như ba bà. Cô ta không ngần ngại bộc lộ tham vọng của mình. Trương Dịch mỉm cười, gật đầu. Được thôi, điều đó không khó, em là một cô gái thông minh, biết mình muốn gì và khi nào nên đưa ra lựa chọn. Giờ thì để anh xem em có xứng đáng để anh nâng đỡ hay không. Hắn ngả lưng ra ghế, ánh mắt đầy ẩn ý, hướng xuống dưới như muốn nói rõ ý đồ của mình. Triệu Lộ Tây khẽ mím môi, rồi không chần chừ cúi người xuống. Với Trương Dịch, việc đến Học viện Điện ảnh Bắc Kinh hay tìm gặp Triệu Lộ Tây chỉ là để giết thời gian. Những công việc chính ở Bắc Kinh, từ các cuộc họp với những lãnh đạo như Sử Sâm Minh cho đến những buổi gặp gỡ với các doanh nhân lớn như Mã Đằng hay Đới Sâm đều chẳng qua là những nghi thức xã giao nhàm chán. Vì vậy, hắn cần tìm chút thú vui để thư giãn. Lúc này, Triệu Lộ Tây, hoa khôi của Học viện Bắc Kinh, người luôn được ngưỡng mộ như đóa hoa cao quý không vướng bụi trần, lại đang cố gắng ra sức thể hiện giá trị của mình trước mặt hắn. Trương Dịch vừa đưa tay xoa nhẹ mái tóc cô, vừa rút điện thoại từ túi ra. Trước đó, trong một buổi họp tại trung tâm hội nghị, hắn đã trao đổi số điện thoại với nhiều nhân vật quan trọng. Hắn đoán giờ này Dương Quốc Khánh, một người trong số đó, hẳn đã rời đi và có lẽ đang nguyền rủa hắn thậm tệ sau lưng. Nhưng Trương Dịch không mảy may bận tâm, với hắn, Dương Quốc Khánh chẳng là gì đáng để mắt tới. Trương Dịch bấm số, gọi cho Dương Kỳ, tổng giám đốc của nền tảng thương mại điện tử Taobao. Tổng giám đốc Trương, anh có gì chỉ đạo ạ? Dương Kỳ nhanh chóng trả lời, giọng đầy cung kính. Biết Trương Dịch đang tham dự hội nghị Internet toàn quốc tại Bắc Kinh, Dương Kỳ tưởng hắn có thông báo mới quan trọng. Không có gì lớn cả, chỉ là từ hôm nay, gỡ xuống hết các sản phẩm của tập đoàn Lý Tưởng trên nền tảng chúng ta. Chấm dứt mọi hợp tác với họ, Trương Dịch nói bằng giọng thản nhiên. Hắn không có ý định nể mặt ai cả, nếu đã đối đầu thì cứ dứt khoát đến cùng. Taobao là nền tảng thương mại điện tử lớn nhất cả nước. Quyết định này chắc chắn sẽ gây tổn thất nặng nề cho tập đoàn Lý Tưởng. Gỡ toàn bộ sản phẩm của Lý Tưởng, Dương Kỳ thoáng bất ngờ nhưng nhanh chóng hiểu ra tình hình. Có lẽ trong thời gian ở Bắc Kinh, Trương Dịch đã xảy ra xích mích với người của Lý Tưởng. Tuy nhiên, Dương Kỳ không ngần ngại đáp. Nhưng thưa anh, hợp đồng giữa chúng ta và tập đoàn Lý Tưởng còn 2 năm nữa mới hết hạn. Nếu đơn phương gỡ sản phẩm, chúng ta sẽ phải bồi thường khoản tiền phạt lên đến hàng trăm tỷ đồng. Bồi thì bồi, tôi không muốn thấy sản phẩm của họ xuất hiện trên nền tảng của chúng ta nữa, Trương Dịch cười nhạt. Đôi khi, tiền bạc chỉ là cái giá để đổi lấy sự hài lòng. Dương Kỳ cười hiểu ý. Tổng giám đốc Trương, anh nói đúng, nhưng thật ra, nếu chúng ta bồi thường tiền vi phạm hợp đồng, có khi tập đoàn Lý Tưởng lại thấy vui nữa đấy. Ồ, vậy là sao? Trương Dịch tò mò. Dương Kỳ giải thích. Mấy năm nay, tập đoàn Lý Tưởng mất uy tín nghiêm trọng. Người ta gọi họ là lương tâm của Mỹ vì những phát ngôn và hành động thiên vị đối với thị trường nước ngoài. Doanh số trong nước của họ đã sụt giảm liên tục, sản phẩm không bán được bao nhiêu. Nếu chúng ta hủy hợp đồng và bồi thường, họ có khi lại cảm thấy mừng vì kiếm được một khoản tiền lớn từ việc này. Trương Dịch nhớ lại những lùm xùm xoay quanh tập đoàn Lý Tưởng. Năm xưa, Dương Quốc Khánh từng tuyên bố rằng tập đoàn Lý Tưởng không phải là doanh nghiệp Trung Quốc, mà là một công ty toàn cầu đặt chân tại Trung Quốc. Điều này đã châm ngòi cho làn sóng tẩy chay mạnh mẽ từ cộng đồng mạng. Thêm vào đó, chính sách giá cả ưu ái thị trường nước ngoài đã khiến người tiêu dùng trong nước mất niềm tin. Doanh số của họ vì thế càng lao dốc, đến mức ngay cả cửa hàng chính thức trên Taobao cũng gần như không trụ nổi. Dù thế nào, tôi cũng không muốn thấy bất kỳ sản phẩm nào của tập đoàn Lý Tưởng xuất hiện trên nền tảng của chúng ta nữa, Trương Dịch nhấn mạnh. Dương Kỳ gợi ý đầy xảo quyệt. Nếu vậy, chúng ta không cần phải gỡ sản phẩm ngay. Chỉ cần giảm thứ hạng tìm kiếm của họ, đẩy kết quả xuống tận trang 15, 16. Như thế cũng chẳng khác gì họ bị gỡ bỏ. Trương Dịch bật cười hài lòng. Làm như vậy đi, thế mới đúng ý tôi. Sau một lúc suy nghĩ, Trương Dịch tiếp tục hỏi. Nhân tiện, tôi tò mò, nếu danh tiếng của họ tệ đến vậy, thì họ dựa vào đâu để trụ vững trên thị trường quốc tế? Dương Kỳ đáp ngay. Tập đoàn Lý Tưởng đã hợp tác với Amazon từ lâu. Mặc dù thị trường trong nước của họ sụt giảm, nhưng nhờ các đơn hàng từ Amazon, họ vẫn sống khỏe ở nước ngoài. Nghe đến đây, Trương Dịch lập tức hiểu ra. Hắn nhớ lại cuộc chiến khốc liệt với Amazon nhiều năm trước, khi hắn từng dùng mọi cách để loại gã khổng lồ này ra khỏi thị trường Trung Quốc. Nhờ sự hỗ trợ ngầm từ chính phủ, hắn đã giành thắng lợi và kiểm soát thị trường thương mại điện tử nội địa. Tuy nhiên, trên thị trường quốc tế, Amazon vẫn là một thế lực không thể bị lật đổ. Quy mô của họ lớn gấp 10 lần Taobao và luôn nằm trong top 5 doanh nghiệp hàng đầu thế giới. Không có gì lạ khi tập đoàn Lý Tưởng bám víu vào Amazon để tồn tại. Bỗng nhiên,
tất cả mọi chuyện trở nên rõ ràng. Ngay từ ánh mắt đầu tiên, Dương Quốc Khánh đã tỏ ra thù địch với Trương Dịch, và giờ hắn đã biết lý do. Dương Quốc Khánh không chỉ làm việc cho tập đoàn Lý Tưởng, ông ta còn là con rối của Amazon, kẻ sẵn sàng đối đầu với bất kỳ doanh nghiệp nào đe dọa lợi ích của ông chủ mình. Ha, bây giờ thì tôi hiểu rồi, Trương Dịch bật cười. Trước đó, tôi còn hơi áy náy vì đã nổi nóng với ông ta ở buổi họp. Giờ nghĩ lại, có khi lúc đó chưa đấm cho ông ta 2 cú là còn nhẹ tay. Sự khinh bỉ dâng trào trong lòng hắn, Trương Dịch quyết tâm hơn bao giờ hết. Hắn không chỉ muốn đánh bại tập đoàn Lý Tưởng, mà còn muốn khiến kẻ bợ đỡ như Dương Quốc Khánh phải chịu nhục nhã ê chề. Hắn sẽ chứng minh rằng công nghệ trong nước có thể vượt xa bất kỳ thứ gì mà các tập đoàn nước ngoài tung hô. Tốt rồi, tôi hiểu rõ rồi. Tổng Giám đốc Dương, anh cảm thấy hiện tại Taobao của chúng ta tiếp theo nên phát triển thế nào? Đột nhiên Trương Dịch hít sâu một hơi, cúi đầu nhìn xuống. Tần suất của Triệu Lộ Tây đã tăng lên nhanh hơn. Ở đầu kia Dương Kỳ đáp lời, thị trường trong nước đã bị chúng ta chiếm phần lớn. Tiếp theo cần làm là ổn định. Bởi trong nước còn có nhiều nhà đầu tư vẫn đang nhìn chằm chằm muốn chia một chén canh. Đương nhiên, kỹ thuật tiên tiến của chúng ta đã đi trước bọn họ quá nhiều. Chỉ cần chúng ta chuẩn bị tốt thì sẽ khiến bọn họ chẳng kiếm được xu nào. Dương Kỳ vẫn đang nói gì đó về các nhà đầu tư trong nước đang nhăm nhe chen chân vào thị trường, nhưng với Trương Dịch, tất cả chỉ là chuyện nhỏ. Hắn đã có kế hoạch, và không ai có thể ngăn cản hắn. Nghe câu trả lời của Dương Kỳ, Trương Dịch chỉ cười và lắc đầu. Nếu hiện tại anh vẫn chỉ nhìn quanh quẩn trong nước thì đúng là quá bảo thủ rồi. Dương Kỳ ngơ ngác vài giây, rồi ngạc nhiên hỏi, ý anh là tiến công ra thị trường quốc tế sao? Ông ta kinh ngạc đến mức không kiểm soát được âm lượng giọng nói của mình. Nhưng mà, thị trường quốc tế hiện giờ gần như bị Amazon thống trị, chúng ta rất khó mở rộng ra ngoài. Dương Kỳ không phải không có lý khi lo lắng. Trước đây, khi Taobao đối đầu với Amazon, cả hai đã tung hết mọi quân bài. Dù Trương Dịch có xuất sắc đến đâu, kết quả tốt nhất vẫn chỉ là chia đôi thị trường, không ai có thể hoàn toàn đánh bại đối phương. Sau cùng, Trương Dịch đã phải dùng đến những chiến lược táo bạo, tận dụng gián điệp thương mại và mối quan hệ với cơ quan chính quyền để buộc Amazon rút khỏi Trung Quốc. Nhưng đó là ở trong nước. Bước ra ngoài biên giới, Amazon vẫn là một gã khổng lồ, có nền tảng vững chắc mà Taobao, một công ty chỉ mới thành lập được 2 năm, khó lòng so sánh được. Trương Dịch mỉm cười bình thản. Dương Kỳ, để tôi hỏi anh một câu, giả sử cậu đang đi thẳng về phía trước và gặp phải một bức tường. Bức tường này cao vô tận, kéo dài không điểm dừng, từ trời cao xuống tận lòng đất. Không thể phá vỡ hay vượt qua, vậy anh sẽ làm thế nào để sang được phía bên kia? Dương Kỳ sững sờ, câu hỏi của Trương Dịch chắc chắn mang một hàm ý sâu xa, liên quan mật thiết đến chiến lược mở rộng ra nước ngoài. Bức tường này cao vô tận, kéo dài vô tận và không thể phá hủy, chuyện này thật sự là vô vọng. Ông ta suy nghĩ hơn 10 giây, trong khi Trương Dịch vẫn kiên nhẫn chờ đợi. Cuối cùng, Dương Kỳ thở dài bất lực. Thật sự tôi không tìm ra cách nào, đây đúng là một bài toán không có lời giải. Trương Dịch mỉm cười. Giải pháp rất đơn giản, chỉ cần quay lại thời điểm mà bức tường chưa được dựng lên, rồi bước qua nó. Thoạt nghe, câu trả lời này có vẻ vô lý, như một trò đùa. Nhưng Dương Kỳ, người từng học ở Học viện Kinh doanh MIT, lập tức hiểu ra điều ẩn chứa bên trong. Ý anh là tấn công theo kiểu hạ bệ tầng cấp, dùng một cách tiếp cận vượt tầm để giải quyết vấn đề tưởng như không thể. Trương Dịch gật đầu. Đúng vậy, đừng tự giới hạn mình trong luật chơi của đối thủ. Nếu cứ làm theo luật của họ, anh mãi mãi không thể thắng được. Hắn nói thêm, giọng đầy ẩn ý, cứ nhớ điều này. Khi thời cơ đến, tôi sẽ cho anh biết phải làm gì. Nói xong, Trương Dịch mỉm cười và dập máy, để lại Dương Kỳ với những suy tư miên man. Dương Kỳ như được khai sáng, ông ta hiểu rằng Trương Dịch không chỉ muốn cạnh tranh với Amazon theo cách thông thường, mà còn muốn phá bỏ toàn bộ hệ thống thương mại điện tử hiện tại. Đây chính là kiểu tấn công hạ bệ tầng cấp mà chỉ có những người dám nghĩ lớn mới dám thực hiện. Nhưng ông ta vẫn tự hỏi, Trương Dịch đang nắm trong tay loại vũ khí nào để thực hiện cú đột phá đó. Anh đúng là quá bí ẩn, Trương Dịch à. Ông ta lắc đầu, cảm thấy không thể đoán trước được bước đi của người đàn ông này. Kết thúc cuộc trò chuyện, Trương Dịch ngả người ra ghế, trong đầu đã quyết định sẵn. Hắn sẽ bắt đầu kế hoạch chinh phục thị trường quốc tế. Trung Quốc quá nhỏ bé so với tầm vóc của hắn. Để hệ thống của hắn tiến hóa lên giai đoạn tiếp theo, việc trở thành người giàu nhất thế giới là bắt buộc. Và để đạt được điều đó, hắn phải mở rộng kinh doanh ra toàn cầu. Còn về cách xử lý Amazon, với lợi thế của Nguyệt Thần và nhà máy ở Vịnh Đại Hạ, đó sẽ không phải là vấn đề lớn. Ở khoang trước, Từ Bình cũng thầm ghi nhớ những gì vừa nghe được. Hắn ta hiểu rằng việc Trương Dịch quyết tâm đối đầu với Amazon lần nữa là một thông tin vô cùng quan trọng. Nếu nắm bắt được cơ hội này, tương lai của hắn ta có thể bước sang một trang mới. Sau khi ngắt cuộc gọi với Dương Kỳ,
Trương Dịch suy nghĩ một lúc, rồi gọi thêm một cuộc điện thoại cho Mã Đằng. Lúc này, Mã Đằng đang ở trung tâm hội nghị, vừa kết thúc một buổi họp nhỏ liên quan đến tập đoàn của mình và đang nghỉ ngơi trong phòng chờ. Khi thấy điện thoại sáng lên, ông ta vô thức nhấc máy. Nhìn thấy người gọi là Trương Dịch, ông ta khẽ cười khổ. Trương Dịch, cậu đúng là gây rắc rối khắp nơi. Nhớ lại bữa tiệc hôm trước, Mã Đằng cảm thấy không mấy thoải mái, mọi chuyện đã không diễn ra như mong đợi. Ông ta còn phải dỗ dành Dương Quốc Khánh để giữ hòa khí, khiến tâm trạng ông ta thêm bực bội. Dù vậy, Mã Đằng vẫn nghe máy. Alo, Tổng Giám đốc Trương. Chào anh Mã, anh có bận không? Trương Dịch cười hỏi. Tôi vừa kết thúc một cuộc họp, một lát nữa sẽ thảo luận tiếp về hệ thống đánh giá Ami3, nhưng hiện tại có chút thời gian rảnh. Anh có chuyện gì sao? Tôi chỉ muốn xin lỗi anh, chuyện giữa tôi và Dương Quốc Khánh là vấn đề cá nhân, nhưng đã gây khó xử cho anh. Bữa tiệc là do anh tổ chức, và tôi rất xin lỗi vì đã làm anh mất mặt, xem như tôi nợ anh một ân tình. Lời xin lỗi của Trương Dịch rất chân thành. Dù giàu có và quyền lực đến đâu, những người như hắn cũng rất coi trọng danh dự và thể diện. Trương Dịch biết mình đã làm Mã Đằng khó xử, nên việc xin lỗi là điều cần thiết. Nếu tình huống ngược lại, hắn cũng sẽ không tha thứ cho ai làm mình mất mặt như vậy. Nghe được lời xin lỗi và cam kết từ Trương Dịch, tâm trạng Mã Đằng cũng dịu đi. Thật bất ngờ khi một người như anh lại tranh cãi với Tổng Giám đốc Dương ở một sự kiện như vậy. Chắc vì tôi còn trẻ, thấy ông ta làm bộ, tôi không nhịn được. Nhưng nếu có lần sau, tôi vẫn sẽ làm vậy. Nếu không nể mặt anh, tôi đã cho ông ta 2 cú đấm rồi. Trương Dịch cười khẽ, giọng thoải mái như thể mọi chuyện chỉ là trò đùa. Mã Đằng khẽ thở dài, dù Dương Quốc Khánh có gây khó chịu, nhưng ông ta vẫn là nhân vật có tiếng tăm trong giới kinh doanh. Anh công khai làm mất mặt ông ta, sau này có thể sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng của mình đấy. Trương Dịch bình thản nói, những người thân thiết với loại người như thế không bao giờ cùng đường với tôi được, để họ muốn nói gì thì nói. Khuôn mặt vuông vức của Mã Đằng khẽ nở một nụ cười bất đắc dĩ. Đây chính là sự khác biệt giữa thế hệ sinh sau những năm 70 và thế hệ 9X. Thế hệ của Mã Đằng quen với việc nhẫn nhịn và chơi trò đâm sau lưng. Dù có thù hận sâu sắc đến đâu, họ vẫn giữ bề ngoài hòa nhã, coi đó là đạo lý, cho rằng chuyện nhỏ không nhịn thì hỏng chuyện lớn. Nhưng cách thẳng thắn của Trương Dịch khiến những người cùng thế hệ với Mã Đằng cảm thấy khó thích nghi. Tuy nhiên, vì Trương Dịch đã chủ động gọi điện xin lỗi và hứa sẽ nợ ông ta một món ân tình, Mã Đằng cũng bớt đi phần nào sự khó chịu trong lòng. Trong thế giới kinh doanh, một món ân tình có giá trị vô cùng lớn. Đôi khi, chỉ cần một thông tin mật cũng đủ mang về hàng trăm tỷ lợi nhuận. Mã Đằng trầm ngâm một lát rồi nói, Tổng Giám đốc Trương, tôi có một thắc mắc. Ông ta đã suy nghĩ về chuyện này suốt từ hôm đó và rất muốn biết câu trả lời. Nhân cơ hội này, ông ta quyết định hỏi thẳng. Chuyện anh đánh cược với Dương Quốc Khánh, nói rằng trong vòng 7 ngày sẽ cho ra mắt máy quang khắc tiên tiến nhất, chẳng phải chỉ là lời nói đùa thôi sao? Lúc Trương Dịch tuyên bố điều đó trong phòng tiệc, mọi người đều sốc. Ai cũng hiểu rằng công nghệ quang khắc tiên tiến nhất hiện nay chỉ nằm trong tay một số quốc gia phương Tây. Đây được xem là công nghệ chiến lược, quyết định sức mạnh công nghệ của một quốc gia. Nếu Trương Dịch thực sự có thể sản xuất ra loại máy này, nó sẽ thay đổi hoàn toàn cục diện công nghệ toàn cầu và gây ra một cuộc cách mạng trong thế giới kinh doanh. Khi đó, mọi lĩnh vực từ chip, phần mềm, điện tử đến thương mại điện tử sẽ bị đảo lộn. Và Trương Dịch sẽ trở thành một trong những nhân vật quyền lực nhất trong giới kinh doanh. Thậm chí, Mã Đằng cũng sẽ phải theo sau hắn làm đàn em. Ban đầu, ai cũng nghĩ rằng lời tuyên bố của Trương Dịch chỉ là bốc đồng trong lúc say, nhưng Mã Đằng thì không chắc. Ông ta đã quan sát Trương Dịch rất kỹ khi hắn nói ra điều đó, và ánh mắt tự tin của Trương Dịch khiến ông ta phải suy nghĩ lại. Có thể nào, Trương Dịch đã âm thầm phát triển công nghệ này từ trước? Nghe câu hỏi của Mã Đằng, Trương Dịch chỉ mỉm cười, nụ cười mang chút bí ẩn. Dù hiện tại hai người không phải đối thủ trực tiếp, nhưng nếu tập đoàn của Trương Dịch tiếp tục lớn mạnh, xung đột với những doanh nghiệp hàng đầu khác là điều không thể tránh khỏi. Câu hỏi của Mã Đằng rõ ràng là một phép thử. Nhưng Trương Dịch không quan tâm, khi đã nắm trong tay sức mạnh tuyệt đối, mọi tính toán đều trở nên vô nghĩa. Hắn cười nhạt, tôi đã hứa với Dương Quốc Khánh trong vòng 7 ngày. Rất nhanh thôi, anh sẽ biết chuyện đó là thật hay không. Nói xong, Trương Dịch kết thúc cuộc gọi, để lại Mã Đằng với mớ nghi hoặc chưa có lời giải. Mã Đằng nhíu mày, ông ta không biết liệu Trương Dịch có thực sự làm được như lời hắn nói hay không. Nhưng ngay cả khi biết được sự thật, ông ta cũng chẳng thể làm gì. Công ty của ông ta không hoạt động trong lĩnh vực chip hay công nghệ cao, nên dù Trương Dịch có thành công, ông ta cũng chỉ có thể đứng ngoài nhìn. Lần đầu tiên, Mã Đằng cảm nhận được sự bất lực sâu sắc. Ở phía bên kia, Dương Quốc Khánh lại đang bừng bừng tức giận. Ban đầu, ông ta rất phấn khởi khi tham dự hội nghị Internet toàn quốc. Đây là cơ hội tuyệt vời để quảng bá rằng tập đoàn Lý Tưởng sẽ trở lại vị thế hàng đầu. Trong bối cảnh các doanh nghiệp công nghệ cao bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm vận của Mỹ,
ông ta tin rằng mình sẽ có lợi thế. Vì đã từ lâu, ông luôn dựa vào các tập đoàn Mỹ và có quan hệ thân thiết với các tập đoàn như Qualcomm. Nhờ mối quan hệ này, các lệnh cấm chip không ảnh hưởng đến tập đoàn Lý Tưởng. Dương Quốc Khánh kỳ vọng rằng công ty của mình sẽ nhanh chóng chiếm lại thị phần và trở lại thời hoàng kim. Ông ta còn tưởng rằng những hãng điện thoại và máy tính trong nước sẽ phải thông qua mình để mua linh kiện từ Qualcomm. Nhưng khi đang đắc ý với viễn cảnh tươi đẹp ấy, Trương Dịch đã bất ngờ xuất hiện và phá tan mọi kế hoạch của ông ta. Trong khi các doanh nhân khác đều giữ vẻ ngoài lịch sự và kiêng dè Dương Quốc Khánh, Trương Dịch lại thẳng thừng chỉ trích ông ta, thậm chí còn gọi ông ta là bán nước. Bán nước? Tôi mà là bán nước à? Dương Quốc Khánh giận dữ gầm lên khi trở về khách sạn. Tôi đã có thẻ xanh Mỹ, giờ tôi là người Mỹ chính hiệu, Mỹ mới là quê hương của tôi. Ông ta vừa lẩm bẩm vừa tức tối đi đi lại trong phòng, không thể nguôi giận. Trương Dịch, anh tưởng mình là ai? Nghĩ làm giàu nhanh thì có thể kiêu ngạo à? Những kẻ nổi lên rồi chìm nghỉm như anh thiếu gì, rồi anh cũng sẽ nhanh chóng sụp đổ thôi. Nhưng dù tức giận thế nào, Dương Quốc Khánh cũng hiểu rằng mình không thể làm gì được Trương Dịch. Tập đoàn Lý Tưởng kinh doanh máy tính, trong khi Trương Dịch lại hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực thương mại điện tử và dược phẩm. Mối liên hệ duy nhất giữa hai bên là việc tập đoàn Lý Tưởng có cửa hàng trên nền tảng Taobao. Nhưng thực tế, tập đoàn Lý Tưởng phụ thuộc vào Taobao nhiều hơn là ngược lại. Và giờ, Trương Dịch đã ra tay trước, hạn chế hiển thị sản phẩm của Lý Tưởng trên nền tảng. Tôi sẽ rút toàn bộ sản phẩm khỏi Taobao, không có chúng tôi, họ sẽ mất mặt trong ngành hàng điện tử. Dương Quốc Khánh nghiến răng quyết định. Ông ta gọi ngay cho giám đốc thị trường của công ty, ra lệnh gỡ toàn bộ sản phẩm khỏi Taobao. Nhưng giám đốc thị trường lại nói giọng đầy lo lắng. Chủ tịch, Taobao đã giới hạn toàn bộ lưu lượng của chúng ta rồi. Sản phẩm của Lý Tưởng giờ bị đẩy xuống tận trang 15, 16. Người tiêu dùng thậm chí còn không tìm thấy chúng. Cái gì? Họ dám làm thế sao? Dương Quốc Khánh tức giận hét lên. Họ nghĩ không có Lý Tưởng, họ còn đứng vững được à? Giám đốc thị trường chỉ biết im lặng. Lý Tưởng đã mất lòng tin từ người tiêu dùng trong nước từ lâu. Doanh số gần đây chỉ khởi sắc đôi chút nhờ hợp tác với Taobao. Nhưng giờ, vì mâu thuẫn cá nhân, Dương Quốc Khánh đã tự tay chặt đứt con đường sống duy nhất còn lại của mình. Dương Quốc Khánh không ngờ Trương Dịch lại hành động nhanh đến vậy. Việc Taobao đột ngột gỡ sản phẩm của Dương Quốc Khánh khỏi nền tảng chẳng khác nào khiến ông ta mất 90% thị trường thương mại điện tử trong nước. Sự sụt giảm doanh thu đã đủ khiến Dương Quốc Khánh khó chịu, nhưng điều khiến ông tức giận hơn cả là việc Trương Dịch đã ra tay trước, chiếm thế thượng phong. Thằng nhãi này, tao nhất định bắt mày trả giá. Dương Quốc Khánh trầm ngâm, tìm cách trút giận, nhưng trong lúc này, ông ta cũng phải thừa nhận rằng Trương Dịch giờ đã ở một đẳng cấp hoàn toàn khác, từ danh tiếng đến tài sản đều vượt xa ông ta. Dù có không phục, Dương Quốc Khánh cũng không biết làm cách nào để xoay chuyển tình thế. Nhưng rồi ông ta chợt nhớ đến vụ cá cược trong phòng tiệc giữa hai người. 100 cái lạy và 100 tỷ tiền cược. Cả hai đều hiểu rằng đây chỉ là lời thách đố không thể thực hiện, vì chẳng ai thực sự muốn quỳ lạy đối phương. Nhưng trước mặt những doanh nhân hàng đầu cả nước, ai thua trong vụ cá cược này sẽ trở thành trò cười. Và người thắng sẽ không ngại quảng bá chiến thắng của mình, khiến kẻ thua mất mặt hoàn toàn. Dương Quốc Khánh nảy ra một ý tưởng. Chẳng phải Trương Dịch đã mạnh miệng tuyên bố chế tạo máy quang khắc tiên tiến nhất sao? Đúng là trò hề, nếu mày đã liều mạng như thế, tao sẽ cho mày thân bại danh liệt. Ông ta lập tức ra lệnh cho bộ phận truyền thông của tập đoàn Lý Tưởng liên hệ với báo chí và các kênh truyền thông để đưa tin rầm rộ về vụ cá cược. 7 ngày tới, nếu Trương Dịch không thể trình diễn được sản phẩm như đã hứa, hắn sẽ phải trả giá bằng cả danh tiếng. Sau khi trở về khách sạn cùng Triệu Lộ Tây, Trương Dịch nhanh chóng bảo Từ Bình rời đi. Hắn biết mình còn nhiều việc phải làm vào tối nay. Dậy sớm nhé, mai đi họp tiếp, hắn dặn Từ Bình trước khi tạm biệt. Dù hội nghị Internet quốc gia bao gồm rất nhiều phiên họp nhỏ, không phải tất cả đều quan trọng. Tuy nhiên, những phiên thảo luận liên quan đến lĩnh vực thương mại vẫn yêu cầu Trương Dịch, với tư cách người dẫn đầu ngành thương mại điện tử, phải có mặt. Sau ngày đầu tiên gặp gỡ các doanh nhân lớn, Trương Dịch nhận ra bộ mặt thật của nhiều người, đằng sau vẻ hào nhoáng là những con buôn chỉ quan tâm đến lợi ích của mình. Trong các phiên họp, họ thường nói những lời hoa mỹ, khiến khán giả truyền hình và các doanh nghiệp nhỏ ngưỡng mộ. Nhưng những bí quyết thật sự có thể tạo ra tiền thì luôn bị giấu kín, chỉ để lộ một vài thông tin nhỏ không đáng kể. Trương Dịch không bận tâm quá nhiều đến những buổi họp kiểu đó. Đối với hắn, đó chỉ là những màn trình diễn hình thức. Các cuộc gặp thật sự quan trọng đã được hắn hoàn tất trước đó. Trong phòng tổng thống của khách sạn, Triệu Lộ Tây vừa vui mừng vừa hồi hộp. Cô ta biết đêm nay sẽ đánh dấu sự thay đổi lớn trong cuộc đời mình. Vào tắm đi, lát ra ăn tối, Trương Dịch thản nhiên nói, ngồi xuống ghế sofa và bật tivi. Triệu Lộ Tây hơi thất vọng, nếu là người đàn ông khác, họ đã chẳng để cô ta yên mà lao vào ngay. Nhưng Trương Dịch tỏ ra không mấy hứng thú, khiến cô ta cảm thấy thiếu tự tin. Cô ta không biết rằng,
đối với Trương Dịch, những cô gái xinh đẹp như cô ta chẳng thiếu. Nếu hắn không đến Thiên Hải lần này, bên cạnh hắn cũng đã có vài người tương tự. Dù thất vọng, cô ta vẫn vào phòng tắm, quyết tâm làm mình thật thơm tho, hy vọng có thể nắm giữ trái tim và tương lai bên cạnh hắn. Trong lúc Triệu Lộ Tây đang tắm, Trương Dịch ngồi trên sofa, suy tính về kế hoạch ra mắt máy quang khắc và hệ điều hành điện thoại. Máy quang khắc không khó, một chiếc đã trị giá cả tỷ USD. Nhưng hệ điều hành thì sao? Chẳng lẽ tôi phải lập ra một thương hiệu điện thoại mới? Tốn thời gian và công sức mà lợi nhuận chẳng đáng là bao. Đúng lúc đó, giọng nói của Nguyệt Thần vang lên trong đầu anh. Thưa ngài, máy in chip Hải Âu thế hệ 3 mà ngài yêu cầu đã được chuyển đến Bắc Kinh. Trương Dịch nhướng mày, nhanh vậy sao? Nguyệt Thần điềm nhiên đáp, lắp ráp một thứ đơn giản như bộ đồ chơi trẻ em thì không cần nhiều thời gian. Trương Dịch bật cười, đúng là với Nguyệt Thần, những công nghệ cũ kỹ này chẳng khác gì trò chơi con trẻ. Được rồi, mang đến đây cho tôi xem. Trong vòng chưa đầy 1 tiếng, chiếc máy được vận chuyển bằng trực thăng từ Thiên Hải đến Bắc Kinh. Đội bảo vệ tinh nhuệ của Trương Dịch, các thành viên của công ty an ninh Chiến Long đã mang theo chiếc hộp đến khách sạn. Khi nhận được chiếc hộp, Trương Dịch nghe thấy tiếng nước chảy trong phòng tắm. Hắn không bận tâm, ngồi xuống bàn trà và mở chiếc hộp. Bên trong là một chiếc hộp kim loại hình chữ nhật, sáng bóng như bạch kim, tỏa ra vẻ sang trọng và hiện đại. Khi Trương Dịch chạm vào bề mặt hộp, nó tự động mở ra với một tiếng xì nhẹ. Nhưng điều bất ngờ là bên trong lại có thêm một chiếc hộp nhỏ hơn. Trương Dịch bật cười, đúng là trò lồng hộp đây mà. Nguyệt Thần giải thích, đây chính là máy in chip Hải Âu thế hệ 3 mà ngài yêu cầu. Trương Dịch nhìn kỹ chiếc hộp bên trong, nó được thiết kế như một thiết bị tương lai, với bàn phím và màn hình tròn tích hợp bên cạnh. Trông giống như một chiếc máy tính thu nhỏ được bọc trong lớp kim loại sáng loáng. Hắn khẽ gật đầu, cảm thấy hài lòng với thiết kế và chất lượng của sản phẩm. Cuộc chơi lớn giờ đây chỉ vừa mới bắt đầu. Trương Dịch nhớ lại lần đầu tiên nhìn thấy chiếc máy in chip này tại nhà máy Vịnh Đại Hạ. Hình dáng của nó thật đơn giản, một khối hình chữ nhật, cao khoảng 1 mét, rộng và dài chưa đến 50 cm, trông giống một chiếc máy nước hơn là máy quang khắc phức tạp. Cái này dùng thế nào nhỉ? Hắn sờ cằm, tò mò hỏi. Để tôi gửi hướng dẫn cho ngài. Nguyệt Thần đáp, ngay lập tức truyền một luồng thông tin trực tiếp vào não Trương Dịch qua liên kết thần kinh. Hắn nhắm mắt lại trong giây lát, rồi bất ngờ thốt lên, dễ vậy sao? Theo bản năng, Trương Dịch luôn nghĩ rằng sản xuất chip là một quá trình cực kỳ phức tạp và đòi hỏi kỹ thuật cao. Nhưng sau khi đọc hướng dẫn, hắn phát hiện ra việc vận hành chiếc máy này không khó hơn dùng lò vi sóng là bao. Đó là lý do tại sao nó là máy gia dụng, Nguyệt Thần bình thản đáp. Ngay lúc đó, cánh cửa phòng tắm bật mở với tiếng cạch. Triệu Lộ Tây bước ra, trên người khoác một chiếc khăn tắm màu hồng, mái tóc còn ướt rũ xuống vai. Đôi chân thon dài của cô ta ánh lên sắc hồng dịu nhẹ, toát ra vẻ hấp dẫn đầy mê hoặc. Cô ta khẽ cắn môi, rụt rè hỏi, anh Trương, em tắm xong rồi, anh có muốn tắm không? Trương Dịch gấp hộp lại, đứng lên. Triệu Lộ Tây đứng trước cửa phòng tắm, dáng vẻ e thẹn. Khăn tắm chỉ che đi một phần cơ thể, để lộ xương quai xanh mảnh mai và vòng một căng tràn ẩn dưới lớp vải mềm mại. Được thôi, hắn mỉm cười nhàn nhạt, cả ngày làm việc cũng mệt rồi, nhưng em phải giúp anh kỳ lưng đấy. Nói xong, hắn nắm lấy dây buộc của khăn tắm và khẽ giật. Chiếc khăn rơi xuống, để lại cô ta trần trụi trước mắt hắn. Sau đêm dài cuồng nhiệt, Trương Dịch tỉnh dậy, khoan khoái mặc vào bộ đồ thường ngày. Triệu Lộ Tây nằm trên giường, nhìn hắn với ánh mắt ngưỡng mộ xen lẫn e ấp, đôi má ửng hồng.